Bạn đã nghe đến thất tinh đại tội chưa? Mỗi người khi sinh ra đều mang trong mình những tội hài trả nghiệp theo quy luật mới xóa được. Xem trên Kitô tập dài nhé. Tên phó bản, sinh ra đã có tội. Giới thiệu ngắn gọn về phó bản. Mọi người sinh ra đều có tội, tất cả sau khi trưởng thành sẽ phải chịu án tù hàng ngàn năm. Chỉ thông qua lao động không ngừng mới có thể giảm án. Lao động, hiến tặng, hy sinh đây là tín ngưỡng cả đời của người Phú Ngói. Chỉ có như vậy mới có thể trục tội. Điều kiện thông quan: 1. Cấp độ hoàn hảo, thành công giải mã sự thật đằng sau thành Phú Ngói, tiêu diệt những điều không thể diễn tả. 2. Cấp độ ưu tú, trở thành công dân hạng nhất của thành Phú Ngói trong vòng 1 tháng. 3. Cấp độ bình thường, trở thành công dân hạng 2 của thành Phú Ngói trong vòng 1 tháng. Cố Nghị mở mắt ra, lại một lần đưa đến với thế giới kỳ lạ. Đây là lần thứ 4 Cố Nghị đến thế giới kỳ lạ, sống sót qua 3 phó bản liên tiếp. Một kỷ lục như vậy thế giới đã rất là hiếm, đủ để đi vào sử sách. Lúc này anh ấy đang đứng trước một tấm gương. Trong phần giới thiệu tóm tắt của phó bản xuất hiện tên địa danh Phú Ngói này. Cái phó bản này chắc là tiếp tục thế giới quan của phó bản lần trước. Và người chủ trì phó bản lần này vẫn là tiến sĩ W. Lần trước tôi đóng vai một học sinh vị thành niên, bây giờ đóng vai người lớn trong nhà ngói. Cố Nghị xem xét nhìn bốn phía. Đây hẳn là nhà vệ sinh, không khí hơi đục, có mùi lạ, giống như vớ hôi thối. Đã 1 tuần rồi vẫn chưa giặt. Không có gì nguy hiểm trong nhà vệ sinh, cũng không có manh mối nào. Cố Nghị đặt tay lên tay nắm cửa nhà vệ sinh, nhắm mắt lại, bắt đầu suy diễn. Đẩy mà xông ra. Bên ngoài là một căn phòng nhỏ chưa đến 10 mét vuông, chỉ đủ để đặt một chiếc giường gỗ. Trên tường treo đồng phục của trường trung học cơ sở một Phú Ngói. Trên đó có chữ ký của Trần Trạch Vũ. Đúng như bạn dự liệu, phó bản lần này tiếp tục thế giới quan của phó bản trước, ngay cả mối quan hệ nhân vật cũng được giữ lại. Bạn tìm kiếm manh mối trong phòng. Dưới giường có một cái túi, bên trong không có gì ngoài quần áo. Bạn tạm thời không có thu hoạch. Bạn mở phòng cửa, bạn ngửi thấy không khí trong lành. Bạn tìm thấy một tấm biển trên tường. 1. Tài sản cá nhân là bất khả xâm phạm. 2. Nhà ngói không nuôi người nhàn rỗi. Nếu bạn không tìm được việc làm trong vòng 1 tháng, bạn sẽ trở thành chất dinh dưỡng cho cây ngói. 3. Xin vui lòng tuân thủ quy tắc công dân. Nếu có 6 phạm, bản án của bạn sẽ được tăng lên. Bạn nhăn mặt và chưa kịp suy nghĩ thì một con robot đến trước mặt bạn. Bạn đã 6 phạm quy tắc công dân số A001. Bản án của anh tăng thêm 10.000 năm. Hiện tại bản án của anh là 10,01 triệu năm. Bạn sẽ bị đưa đến nhà tù để cưỡng chế thi hành án. Ý ngươi là sao? Tôi đã 6 phạm điều gì? Án tù sao mà lâu thế? Bạn đã 6 phạm quy tắc công dân số A đến 001. Bản án của bạn tăng thêm 10.000 năm. Hiện tại bản án của bạn là 10,01 triệu năm. Bạn sẽ bị đưa đến nhà tù cưỡng chế thi hành án. Robot lặp lại những gì vừa nói. Bạn thấy robot không thể giao tiếp. Vì vậy, bạn ngay lập tức sử dụng ám hiệu tâm lý đối với robot. Robot cố gắng bắt bạn. Bạn trực tiếp làm một động tác. Bạn đã không tiếp tục nghe những điều vô nghĩa của robot. Bạn muốn ra khỏi hành lang và tìm manh mối khác. Đột nhiên ba robot xuất hiện trước mặt bạn. Bạn hai tay khỏi đánh 4 tay. Bạn bị robot bắt rồi. Robot lấy ra một cái túi, đặt nó lên đầu cậu. Bạn tiếp tục đấu tranh, cố gắng làm hỏng túi. Túi hoàn toàn không thoáng khí. Một lát sau bạn cảm thấy đầu mình nóng lên. Mắt nhìn thấy sao kim. Bạn bắt đầu nghẹt thở. Bạn dần mất ý thức. Bạn đi chầu ông bà và suy diễn kết thúc. Cố Nghị mở mắt suy nghĩ cẩn thận tình huống vừa rồi. 1. Quy tắc số A đến 001 là gì? 2. Sổ tay công dân ở đâu? 3. Làm thế nào để rời khỏi phòng ngủ một cách an toàn? Cố Nghị nới lỏng tay nắm cửa, suy nghĩ cẩn thận một lúc. Vấn đề của 1 và 2 có thể được rút gọn thành một vấn đề, miễn là bạn có thể tìm thấy sổ tay công dân. Có lẽ nguyên nhân robot tự bắt được mình sẽ rõ ràng. Vấn đề 3 là một vấn đề cần giải quyết ngay bây giờ. Nhưng nếu không giải quyết vấn đề thứ nhất và thứ hai, vấn đề thứ ba sẽ không thể giải thích được. Nó gần như là một vòng tròn chết. Cố Nghị sờ sờ mũi của mình. Nếu đã không thể giải quyết vấn đề, vậy trước tiên hãy liệt kê ra thông tin đã có. Đây là một thế giới khoa học viễn tưởng, robot thông minh ở khắp mọi nơi. Theo phần giới thiệu của phó bản, tù nhân sẽ phải chịu án tù khi trưởng thành. Phải thông qua các biện pháp cụ thể mới có thể giảm án. Dựa trên bối cảnh được thiết lập của bản sao trước đó, có thể suy đoán, phó bản này rất có thể là trận chiến giữa mái ngói và sự kỳ lạ, nhưng cuối cùng lại rơi vào thế giới tận thế. Dựa robot thông minh đã gợi ý trước đây, bản án của bạn là 10 triệu năm. Đây hẳn là một cột mốc quan trọng, một khi vượt quá 10 triệu năm, nó sẽ bị cưỡng chế thi hành. Lý luận đến đây, Cố Nghị cuối cùng phát hiện ra một chỗ mâu thuẫn. Robot đã nói, bạn sẽ bị đưa đến nhà tù và cưỡng chế thi hành án. Dựa vào chữ mà suy ra nghĩa đen, robot không có quyền thực thi pháp luật. Cho dù chính mình đáng chết, cũng nên được gửi đến nhà tù để thực thi trước, thay vì giết mình ngay tại chỗ. Ngoài ra, cách robot giết mình cũng rất lạ. Theo sức mạnh của robot, bọn chúng thay vì bóp chết mình, lại bọc mình bằng túi. Rắc rối như vậy, mục đích của việc này là gì? Có phải là để bảo vệ tính toàn vẹn của thi thể không? Hoặc là để mình không bị thương? Hay là để giữ cho hành lang ngăn nắp? Không phải vì những lý do này. Cố Nghị lắc đầu. Hắn bỗng nhiên nhớ ra dưới giường cũng có một cái túi. Mặc dù túi đó hơi vàng, nhưng ngoại hình rất giống với túi của robot. Cố Nghị nảy ra một ý tưởng táo bạo. Hắn đẩy cửa ra, tìm thấy cái túi dưới gầm giường.
Lại lần nữa suy diễn bắt đầu. Bạn đến bên cửa, đặt túi lên đầu và bước ra khỏi cửa. Túi rất kín khí. Nó cản trở tầm nhìn của bạn, nhưng bạn không bị robot tấn công. Bạn sử dụng ám hiệu tâm lý cho chính mình, làm cho hơi thở của bạn trở nên ổn định hơn, sẽ không tiêu thụ quá nhiều oxy. Bạn sờ vào tường và đi về phía trước. Bạn tìm thấy một cánh cửa lớn phía trước, bỏ túi ra, bịt mũi lại, bạn chạm vào công tắc cảm ứng. Đây dường như là một tòa thị chính, có cả con người và robot. Một số người đeo túi như bạn, một số người thì không. Người đeo túi bọc rất nhanh sẽ không thể nín thở được nữa, sẽ đến một góc. Đây là một thiết bị giống như máy uống nước. Họ lấy một ống nước từ máy uống nước, bỏ vào túi. Túi đột nhiên phồng lên. Bạn học theo cách của anh ta. Đến trước bình uống nước, đặt ống vào túi, nhấn công tắc. Khuôn mặt của bạn rơi vào hôn mê. Cái ống phun ra là một mùi hôi thối, giống như đôi tất hôi thối trong phòng tắm. Bạn giữ chặt túi che mặt, thôi miên bản thân. Đây là nước hoa có mùi. Cảm xúc của bạn cuối cùng đã ổn định. Những khí này tuy có mùi hôi, nhưng ít nhất nó sẽ giúp bạn không bị ngạt thở. Bạn đoán rằng bản thân 6 phạm quy tắc A đến 001. Đó là quy tắc không được hít thở không khí trong lành. Hiện tại bản án của mình là 10 triệu năm. Có lẽ là tầng lớp công dân thấp nhất hạng 3. Bạn đến cửa sổ văn phòng. Bạn đến đây để kinh doanh cái gì? Tôi muốn tìm việc làm. Hãy xuất trình căn cước công dân của bạn. Bạn học theo cách của người khác, đưa cổ tay phải ra, nhưng cũng dùng dụng cụ quét cổ tay của bạn một chút. Bản án hiện tại của bạn là 10 triệu năm. Hãy nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ, nếu không, bạn sẽ bị cưỡng chế hành hình. Sau khi được giảm án, hãy đến khu vực hàng rào ngay lập tức để thuê robot công việc. Như vậy bạn có thể rời khỏi nơi trú ẩn và đến thành phố sống. Cảm ơn. Hóa ra là nơi mình đang ở là một trạm tạm trú. Những người có túi để thở đều giống như chính mình, là công dân cấp bậc thấp nhất. Những người không đeo túi, đó là nhân viên trong trạm trú ẩn. Bạn làm theo hướng dẫn của nhân viên, rời khỏi phòng làm việc. Bạn tìm thấy sổ tay công dân. Bạn mở ra xem, trên đây đều là quy tắc bắt đầu bắt bằng Anh, có hàng trăm quy tắc. Trông còn phức tạp hơn cả sách luật. Bản án 10 triệu năm và 9 triệu năm là công dân hạng 3, từ 9 triệu năm đến 6 triệu năm là công dân hạng 2, từ 6 triệu đến 1 triệu là công dân hạng nhất. Các công dân khác nhau cần tuân thủ các quy tắc khác nhau. Trong số đó, công dân hạng 3 cần tuân thủ nhiều quy tắc nhất. Ví dụ, 1. Bạn không thể chạy ở khu vực công cộng. 2. Không thể chơi bời lêu lổng. 3. Không thể nói chuyện với những công dân cao cấp hơn bạn. 4. Không được phép ở một mình với nhiều công dân hạng 3 trong một không gian kín. 5. Không được thảo luận hoặc chất vấn quy tắc công dân trong bất kỳ trường hợp nào. Những quy tắc này căn bản không thể nào viết từng cái một. Tại những nơi khác nhau phải dùng những bàn chân khác nhau. Nếu phạm sai lầm thì bị phạt nặng hơn. Điều khiến bạn ngạc nhiên hơn là cái gọi là lấy quy tắc đòn bẩy A đến 001 làm tài sản cá nhân, bất khả xâm phạm. Ngay cả không khí trong lành cũng là tài sản cá nhân. Vậy tại sao những người khác có thể thở tự do? Có phải vì họ đều là công dân cao cấp? Bạn không thể xác minh, bởi vì trong quy tắc quy định bạn không thể nói chuyện với những công dân cao cấp, cũng không thể thảo luận về quy tắc công dân trong bất kỳ trường hợp nào. Bạn cho phỏng đoán quy tắc công dân sẽ có những phần khác, chỉ có sau khi lên cấp mới có thể hiểu được. Bạn định giữ một người công dân có cấp thấp như bạn, đối phương đã từ chối bạn. Tôi phải đi làm, không có thời gian nói chuyện với cậu. Bạn nạp thêm một chút không khí vào túi của bạn, làm theo hướng dẫn của nhân viên để rời khỏi nơi trú ẩn, đi đến đích. Điểm đến là một ngôi nhà nhỏ, không có ai ở cửa. Bạn đẩy cửa vào. Chưa đầy 1 phút, một con robot đến và đè bạn xuống đất. Bạn 6 phạm quy tắc số A đến 001. Bản án của bạn tăng thêm 10.000 năm. Hiện tại bản án của bạn là 10,01 triệu năm. Sẽ bị tống vào tù và tiếp nhận cưỡng chế hành hình. Bạn bị robot bắt đi, bạn đã đến tù. Bản án của bạn hơn 10 triệu năm. Bạn không thể trả hết bản án của mình. Bạn sẽ bị cưỡng chế hành hình. Cậu bị ném vào lò đốt xác, bạn biến thành phân bón, bạn đã chết. Suy diễn kết thúc. Mẹ kiếp. Đây là tại sao nữa? Không thể thở tự do cũng được thôi. Sao vừa vào phòng lại bị bắt? Và vẫn kích hoạt quy tắc A001 chết tiệt đó. Phó bản trước đó, điểm ban đầu của mỗi nhà thám hiểm đều giống nhau, nhưng lần này có 3 điểm sinh. Tương ứng là nơi trú ẩn, căn hộ và nhà tù. Trước tiên là nơi đầu tiên. Như chúng ta thấy, điểm sinh của Cố Nghị là nơi trú ẩn. Nhưng bởi vì hắn có năng lực biết trước và có thói quen suy nghĩ rất lâu, vì vậy, cho đến nay vẫn chưa rời khỏi nhà vệ sinh. Bên ngoài nhà vệ sinh là một phòng ngủ. Bất cứ kẻ mạo hiểm nào rời khỏi phòng ngủ sẽ chết vì 6 phạm quy tắc A001. 2. Căn hộ. Môi trường của hộ là tốt nhất. Những nhà thám hiểm được sinh ra trong phòng tiện ích. Nhưng sau khi họ rời khỏi phòng tiện ích, tạm thời không gặp nguy hiểm gì, các nhà thám hiểm ở đất nước huyện rời khỏi căn hộ chưa đầy 3 phút sau khi ra ngoài, cũng vì 6 phạm quy tắc A001 mà chết. 2. Nhà tù. Nơi này dường như là môi trường tồi tệ nhưng lại có được nhiều thông tin nhất, và trong 3 điểm sinh thì nhà tù an toàn nhất. Có thể mượn sổ tay công dân trong nhà tù. Tổng cộng có 3 quyển ABC, mỗi quyển có hơn 50 trang. Đội tình báo của chúng tôi đang phân tích các điều mục trên. Ước tính phải mất 1 tuần mới có thể hoàn thành phân tích đầy đủ. Khúc Khang Bình cau mày. Bây giờ điều duy nhất mọi người có thể xác nhận là người chủ trì phó bản này là tiến sĩ W. Phó bản mà ông ấy thiết kế rất giống một trò chơi mô phỏng, nhưng trong đó ẩn chứa sát khí. Không ít phó bản sao kim,
Các nhà thám hiểm làm việc và học tập trong đó có vẻ dễ chịu, nhưng ông ấy luôn vô tình dẫn bạn tới vực thẳm. Lần cuối cùng Kojisi chọn tự do, trực tiếp khiến cả thế giới rơi vào khủng hoảng. Nếu không phải là cố nghị đạt được điều kiện thông quan hải quan một cách hoàn hảo, ngôi sao xanh hiện tại đã biến mất từ lâu rồi. Hy vọng cậu có quan điểm như thế nào? Quan điểm của tôi là thế giới này chúng ta căn bản không tìm được nguyên mẫu thực tế, hoặc nguyên mẫu thực tế chính là toàn thể xã hội loài người chúng ta. Ông đã từng nói thế giới kỳ lạ và thế giới thực có mối quan hệ phóng. Theo suy nghĩ trước đây, chúng ta chỉ cần loại bỏ nguyên mẫu của thế giới thực, độ khó phó bản của thế giới kỳ lạ sẽ giảm xuống. Nhưng lần này chúng ta không làm được. Nói cụ thể đi. Sự khác biệt về điểm sinh đã nói lên tất cả. Nhà tù có nhiều thông tin nhất, dễ nhất để bắt đầu. Nơi trú ẩn có ít thông tin nhất, thậm chí ra khỏi cửa phòng ngủ thì đã phải chết. Căn hộ cũng không có nhiều thông tin, nhưng an ninh cao hơn nhiều so với nơi trú ẩn. Ông có biết điểm sinh của một mạo hiểm giả được quyết định dựa trên điều gì không? Phúc Khang Bình đã đoán được câu trả lời là 7788, nhưng hắn vẫn là đem cơ hội thể hiện này cho hy vọng. Cô ấy là con gái và cũng là người lính không quân. Cô ấy cần thay thế vị trí của anh Kiện. Đây là một cơ hội tốt để xây dựng niềm tin. Nhóm Jedoshi không xem giới tính, không xem xuất thân, chỉ nhìn vào sức mạnh. Nếu bạn đủ can đảm và thông minh, mọi người sẽ tôn trọng bạn. Hatoshi Kenan đến từ quốc gia Hoa Anh Đào, tài năng Nhật Bản, diễn viên nổi tiếng. Có rất nhiều người có quan hệ với cô ấy. Điểm sinh của cô ấy là trong tù. Có một ít tiền. Điểm sinh trong căn hộ. Giấc đến từ quốc gia Kaji, thuộc tầng lớp đa lớt ở địa phương, cũng là loại đáy xã hội. Điểm sinh tại nơi khó khăn nhất đó là hầm trú ẩn. Mọi người có thấy quy luật nào không? Nhà càng giàu, càng có địa vị xã hội, càng nổi tiếng, độ khó của điểm sinh càng thấp. Khởi đầu của người khác đã là điểm kết thúc mà bạn sẽ không bao giờ đạt được. Rõ ràng là cố nghị của chúng ta sinh ra trong một gia đình bình thường, cho nên cậu ta chỉ có thể bắt đầu từ độ khó cấp địa ngục. Nói không sai. Vậy chúng ta nên làm gì tiếp theo? Chúng ta không có gì để làm cả. Tiếp tục bắt anh hùng bàn phím. Những trò bộ này coi như mạo hiểm giả không nhìn thấy. Chúng ta nhìn thấy cũng cảm thấy phiền phức. Cuộc họp của đặc vụ đã kết thúc. Rời khỏi phòng họp, Cố Nghị vẫn đang trầm ngâm trong nhà vệ sinh, hy vọng cảm thấy hơi chán. Chuyển sang kênh khác. Kenan, cô gái nhỏ của đất nước Hoa Anh Đào, đã ra khỏi tù an toàn, đi đến nơi làm việc tiếp theo. Có một chiếc mũ bảo hiểm đặc biệt trên đầu cô ấy. Từ biểu cảm của Kenan không khó đoán ra, mũ bảo hiểm này khi đội trên đầu không thoải mái một chút nào. Nhà thám hiểm đất nước Kaji liều lĩnh rời khỏi phòng ngủ. Chưa đầy 3 phút đã bị robot bắt đi. Cho đến giờ, không một nhà mạo hiểm nào rời khỏi nơi trú ẩn thành công. Tại sao robot lại bắt anh ta? Có phải vì anh ta gây ô nhiễm không khí? Có thể không phải. Cậu thấy đấy, sau khi đi ra ngoài, câu đầu tiên trên tường: tài sản tư nhân là bất khả xâm phạm. Không khí bên ngoài phòng ngủ, nếu đó là tài sản cá nhân thì sao? Phúc Khang Bình nhìn hy vọng. Ý nghĩ này ngay cả hắn cũng không nghĩ tới. Hy vọng tiếp tục chuyển kênh khác. Điểm sinh của nhà mạo hiểm lần này vẫn ở hầm trú ẩn. Mặt hắn hơi nhợt nhạt, dường như vẫn chưa bị sốc khi ra vào thế giới kỳ lạ. Phục hồi theo dữ liệu hiển thị, tên anh ta là Denisi, một quốc gia nhỏ ở Bắc Âu. Denisi bước ra khỏi nhà vệ sinh, tìm kiếm manh mối trong phòng ngủ như những người khác, nhưng không có gì. Cuối cùng, anh ta chỉ có thể bỏ tất cả quần áo vào túi xúc miệng. Tôi rời khỏi phòng ngủ với tất cả đồ đạc. Này, lại là một người chịu chết. Nhưng điều khiến mọi người ngạc nhiên là Denisi bình tĩnh rời khỏi phòng ngủ và không có robot nào ngăn cản anh ta. Hắn thành công đến cửa sổ làm việc, nhận một công việc mới. Sau đó rời khỏi nơi trú ẩn. Denisi dường như có một vấn đề nghiêm trọng về sự sạch sẽ. Hắn luôn cẩn thận đi vòng qua vũng nước trên mặt đất và đất không bao giờ chạm vào chỗ bẩn. Mức độ êm ái trên đường đi này có thể so sánh với phim khoa học viễn tưởng. Làm sao hắn làm được? Tôi sẽ xem thông tin của anh ta trước. Denisi bề ngoài là một nhân viên, nhưng anh ta đã từng làm nghề giết người 10 năm trước và đã ám sát thành công nhiều người nổi tiếng. Hắn giỏi nhất sử dụng tai nạn giao thông và sự cố ám sát mục tiêu. Tên thật của Denisi là Yamato. Quê hương anh ấy là đất nước Hoa Anh Đào. Để tránh bị truy nã nên đã thay đổi diện mạo, dành phần lớn số tiền mà cuộc đời hắn tiết kiệm chạy trốn đến một quốc gia nhỏ ở Bắc Âu để xin tị nạn. Nghe nói anh ta đang trên đường đi làm, bị triệu tập đột ngột. Hắn còn gây ra một vụ tai nạn giao thông. Nhà tư bản nổi tiếng địa phương chết trong vụ tai nạn giao thông này. Thông tin này ngay cả tôi cũng không có. Cậu lấy nó ở đâu? Tôi có nguồn tin riêng. Tuyệt vời. Sự nghiệp của anh ấy, nó dường như không giải thích tại sao anh ta không chết. Có thể là bởi vì anh ta đã mở khóa một khả năng tài năng nào đó. Dù sao hắn cũng là lần đầu tiên đi vào thế giới quỷ dị, chắc hắn đã mượn sức mạnh của thiên phú, tránh được cái chết khẩn cấp đầu tiên. Thế giới quỷ dị, Cố Nghị cố ý lại một lần nữa bắt đầu suy diễn. Trước khi bạn đến đích, bạn đứng ở cửa, cởi giày ra, nhẹ nhàng lau bụi trên giày. Sau đó lại dùng móng tay từng chút đất trong khe hở đế đào ra và ném xuống đất. Làm xong hết rồi, cậu vừa bước vào cổng. Cô đợi ở cổng một lúc, không có robot nào đến bắt anh cả. Nó được gọi là căn cứ không gian.
tương đương với trạm xe buýt đường dài trên Blue Star. Chỉ là trạm xe buýt đường dài này thôi. Để du hành giữa các vì sao, bạn tìm thấy nhân viên, gửi tài liệu của bản thân, nhân viên hành chính, thiết bị bạn cần vào tay bạn. Đây là thiết bị thờ cậu cần. Nơi cậu đi không có Axi. Giá thuê thiết bị là 1 giờ 1 năm tù. Thanh toán phí sau khi bạn hoàn thành nhiệm vụ và trở về. Hiểu rồi, bạn đã làm theo hướng dẫn đến trạm trung chuyển. Bạn bước lên trạm dịch chuyển. Trước mắt bạn hoàn toàn không có gì. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cuối cùng cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Cố Nghị bất đắc dĩ thở dài. Bây giờ anh ta cơ bản đã hiểu rõ toàn bộ thế giới quan. Đây là một thế giới tương lai phát triển cao. Trong thế giới này, con người được chia thành 3 cấp bậc. Cấp bậc càng thấp, tự do càng thấp, sự lựa chọn công việc càng nguy hiểm. Quy tắc số A001 mặc dù nói tài sản cá nhân bất khả xâm phạm, nhưng định nghĩa về tài sản cá nhân lại rất bất thường. Đất, không khí, nước vốn là nguồn tài nguyên chung của tự nhiên, bây giờ là tài sản cá nhân. Ngay cả xác chết của công dân cũng thuộc về tài sản tư nhân thật không thể giải thích nổi. Công dân hạng 3 không được thở tự do. Họ chỉ có thể hít thở khí xe, khí thối và khí ô nhiễm. Không chỉ vậy, họ thậm chí không thể mang đất ra ngoài. Trước khi vào bên trong tòa nhà, phải làm sạch bụi bẩn trên đế giày. Ngay cả trong thế giới thực, nhà tư bản vô nhân tính nhất cũng không thể làm được như vậy. Nếu điều kiện hoàn hảo của phó bản là những nhà tư bản lớn đứng sau cái thế giới chết tiệt này, vậy thì đây gần như là một nhiệm vụ bất khả thi. Cho đến giờ, tất cả kết luận của tôi chỉ là suy đoán thôi. Phó bản cho tôi thời gian 1 tháng. Điều này đủ để tôi từ từ tìm hiểu thế giới quan những điểm yếu không thể nói ra. Cố Nghị đã tìm ra tất cả các cảnh báo chết trên đường đi này, an toàn vô sự đến trạm chuyển không gian. Thiết bị thở nặng khoảng 20 cân, cõng trên người còn hơi nặng. Nhưng bản thân nhân vật Cố Nghị đóng có thể lực rất tốt, hơn nữa hắn còn có thể không giới hạn sử dụng tín hiệu tâm lý cho chính mình. Thiết bị này chẳng là gì cả. Nhân viên dẫn Cố Nghị đến trạm trung chuyển, trước đây liên tục nhấn mạnh lưu ý, bạn phải nhớ rõ, bộ thiết bị thở phía sau bạn rất đắt. Dù bạn có chết thì thiết bị này không thể hỏng được. Cố Nghị muốn mở miệng hỏi vì sao, nhưng khi nghĩ rằng nhân viên là công dân hạng 2, bản thân không có quyền nói chuyện với họ, vì vậy chỉ có thể ngậm miệng lại. Hiểu rồi. Vậy bạn vào đi. Nhiệm vụ của bạn là thu thập khoáng sản T091. Đi qua đó, bạn sẽ có thể nhìn thấy đồng nghiệp của mình. Chúc may mắn. Cố ý đặt chân lại trên mặt đất. Hắn nhìn quanh. Đây là một hầm mỏ dưới lòng đất, phía xa đầy tiếng len keng khai thác mỏ. Hắn không cố chấp đi vào sâu, mà là ở trong hầm nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Bạn đi vào mỏ, bạn phát hiện ra tất cả công nhân bên trong đều giống bạn, là công dân hạng 3, người duy nhất không làm việc, một công dân hạng 2. Bên cạnh hắn có một robot kích thước bằng bàn tay. Robot bay lơ lửng bên cạnh anh ta, đóng vai trò giám sát viên. Bạn đoán đây là robot giao dịch được đề cập trước đó. Bạn đi đến chỗ công dân hạng 2. Tôi là người mới. Đi thẳng, rẽ trái vào hầm mỏ bên trong. Bạn đi theo hướng dẫn. Bạn đến đích. Làm việc theo yêu cầu của công dân hạng 2, bạn phát hiện ra cái gọi là khoáng chất T091. Đó là nguyên liệu thô để tạo ra những mảnh vỡ của giấc mơ. Bạn suy nghĩ một lúc, lén lút giấu một ít T091 trong củ cầu ánh sáng màu đen. Mỗi lần bạn sử dụng của bóng ánh sáng màu đen sẽ tiêu hao 5 đến 10 điểm tinh thần lực, khác nhau tùy thuộc vào kích thước của các mặt hàng. Cậu làm việc chăm chỉ, bạn trong vòng 1 tiếng đã thu thập hơn 20 kg T091. Hiệu suất của bạn gấp đôi so với tất cả công nhân. Bạn thấy rằng bạn làm việc của bạn nhìn bạn không thân thiện. Bạn đi giao khoáng sản, cậu được giảm 15 năm. Nhưng thiết bị thở của bạn 1 giờ sẽ tăng thêm 10 năm tù. Lợi nhuận 1 giờ của bạn chỉ là 5 năm. Nhưng nếu bạn muốn nâng cấp từ công dân hạng 3 lên công dân hạng 2, cần 1 triệu năm giảm án. Nói cách khác, bạn cần phải làm việc 200.000 giờ mà không ăn uống, tổng cộng 22 năm. Công dân hạng 2 thấy bạn khai thác hiệu quả nhất. Vì vậy, đưa ra yêu cầu mới cho tất cả mọi người. Sau này, mọi người phải khai thác 20 kg mỗi giờ, giảm một nửa lợi nhuận khai thác nếu dưới mức này. Đám đông nghe thấy tiếng, thở dài thất vọng nhưng lại không dám nói gì. Một đồng nghiệp đi đến bên cạnh bạn, cố tình đánh bạn bằng vai. Mày là mẹ mày à? Màn suy diễn đã kết thúc. Lần trước tôi biểu diễn quá xuất sắc. Công nhân trực tiếp tặng tôi một câu nói tinh hoa dân tộc. Lần này đổi cách khác, biểu hiện tầm thường một chút, quan sát xem người khác làm như thế nào. Bắt đầu suy diễn. Suy diễn bắt đầu. Bạn đến mỏ của bạn, lấy dụng cụ khai thác, bắt đầu làm việc nghiêm túc. Bạn nhìn xung quanh, mọi người đều làm việc chậm rãi và nhịp nhàng. Bạn học theo cách khai thác của họ, nhưng vẫn không quên lén lấy một ít khoáng sản giấu trong không gian của cầu đen. Các bạn đã làm việc 1 tiếng, xếp hàng để gửi khoáng sản cho công dân hạng 2. Công dân hạng 2 thao tác robot, kiểm tra tình hình công việc của mọi người. Trọng lượng khai thác của mọi người đều là 9 đến 12 kg. Tối đa chỉ có thể đổi lấy 1 năm giảm án mà thôi. Bạn thấy rằng số lượng các phép trừ không phải là một sự tăng đều. Số lượng khai thác càng nhiều, lợi nhuận giảm giá càng ít. Chỉ có khai thác 12 cân quy ngơ mới là tiết kiệm lợi nhuận. Nếu số lượng khai thác quá cao, người giám sát sẽ cải thiện đường truyền. Trong ngắn hạn, có lẽ lợi nhuận của bạn đã tăng lên, nhưng về lâu dài, điều này sẽ làm cho khối lượng công việc của mọi người tăng lên, nhưng nó sẽ không làm tăng thu nhập của mọi người nhiều. Đầu lười biếng các ngươi, dựa vào các ngươi thì làm sao có thể giảm án thành công? Chỉ có nỗ lực mới có thể được giảm án, mới có thể tự do. Ngươi biết không? Tôi cũng từng là một thợ mỏ, nhưng tôi mất 1 năm để trở thành người giám sát. Ngươi nghĩ ta dựa vào cái gì? Là nỗ lực, là niềm tin.
Các công nhân khoáng cúi đầu lắng nghe. Một số người phía sau vẫn đang thì thầm với nhau, có vẻ như không để mắt đến người giám sát chút nào. Bạn phát hiện các công nhân khoáng có rất nhiều người ở độ tuổi 40 và 50. Bạn đến bên cạnh họ thì thầm trao đổi, đại ca, anh có bao nhiêu năm tù? 9,8 triệu, anh làm việc bao lâu rồi? Làm việc trong mỏ này 20, 30 năm. Tôi không nhớ. Cậu là người mới á? Cha mẹ nhà cậu chắc cũng là công dân bình thường. Thấy thằng nhóc trên sân khấu không? Khi còn là một thợ mỏ, anh ấy mỗi ngày đều câu cá. Nhưng bởi vì cha mẹ là công dân hạng nhất, giao nộp đủ sự hy sinh, đây mới đổi được thành tựu của hắn hôm nay. Cha mẹ anh ấy đã hy sinh điều gì? Cái này thì tôi không biết. Chuyện của người ở trên không phải là điều cậu và tôi có thể đoán được. Tôi chỉ nghe nói về nó. Nơi công dân hạng nhất sinh tồn, ngay cả không khí cũng thơm. Khi ăn mì, có thể thêm 2 quả trứng. Thật là xa xỉ. Một quả trứng đáng giá ít nhất 1 tháng tù. Bạn im lặng gật đầu. Lời nói của công nhân khoáng mỏ là một nguồn thông tin tốt. Điều này gợi ý một con đường thăng tiến, miễn là bạn có thể tìm cách để kết bạn với người giám sát. Bạn sẽ được giảm án. Trong khu mỏ này, các thợ mỏ đến khu vực sinh hoạt, đồ ăn ở đây đều phải mua trong thời hạn tù nếu muốn no bụng. Một ngày ít nhất phải tăng thêm nửa năm tù giam. Đây là một chi phí hoàn toàn không thể tránh khỏi. Bạn ăn xong rồi, lại tăng ca làm thêm một chút. Kết thúc công việc, bạn đã rời khỏi khoang mỏ. Trước mắt bạn không có gì cả. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Lần suy diễn này, mặc dù đã hiểu toàn bộ quá trình khai thác, nhưng vẫn chưa tìm được kênh thăng chức. Nếu không thể lên hạng 2 trong vòng 1 tháng, nếu nhiệm vụ thất bại thì sao? Phải làm sao? Lúc trước khi nói chuyện với các đồng nghiệp đã đề cập, cha mẹ của người giám sát là công dân hạng nhất. Nếu có thể kiểm soát người giám sát, vậy thì có thể thu được rất nhiều thông tin hữu ích. Quay lại suy diễn. Quy lại suy diễn bắt đầu. Bạn ăn xong rồi, cố gắng giao tiếp với người giám sát. Bạn sử dụng ám hiệu tâm lý cho người giám sát. Người giám thị đi về phía bạn, robot giao dịch bên cạnh lao đến trước. Bạn đã xáo phạm quy tắc C034. Bản án của bạn tăng 10.000 năm. Bạn sử dụng quả bóng cầu để hút con robot vào. Giám sát viên bị dọa, phục hồi ngay lập tức từ trạng thái ám thị tâm lý. Một lúc sau, rất nhiều robot tràn vào hầm mỏ, bắt bạn lại. Bạn đã xáo phạm quy tắc A đến 001. Bản án tăng 10.000 năm. Bạn bị robot đưa vào tù. Bạn kết thúc đi suy diễn thêm một quy tắc C đến 034. Các nhân vật trong phó bản này đều không mạnh về mặt tinh thần, dễ bị thôi miên, nhưng robot rất nhạy cảm. Và có mối liên hệ giữa những con robot. Phá hủy một robot, nó sẽ thu hút rất nhiều robot khác, có vẻ như phải tìm cách chặn robot. Hoặc trên tiền đề không sử dụng khả năng tìm thấy điểm yếu của người giám sát. Người mới, người đứng đó làm gì? Đi làm việc ở mỏ phía trước. Cố Nghị tiếp lấy công cụ làm công việc. Để kiểm tra chức năng và giới hạn của robot, Phạm Sáo cảm ứng, Cố Nghị sử dụng năng lực bẩm sinh một lần nữa. Suy diễn bắt đầu. Cậu đã đánh cắp khoáng sản bằng của cầu đen. Robot giao dịch không có phản ứng gì. Tiếp tục đến gần, chỉ cách robot giao dịch 2-3 mét. Bạn lại khởi động chức năng bóng đen sau lưng robot. Đầu giò của robot nhìn về phía bạn, vẫn không phát hiện ra. Đúng như bạn mong đợi, miễn là bạn không biểu diễn trước mặt robot, sẽ không có chuyện gì xảy ra. Robot không thể phát hiện sự bất thường. Bạn cố gắng tránh xa robot. Bạn đã sử dụng ám thị tâm lý cho nhân viên giám sát. Robot đến ngay lập tức. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. 6 phát hiện của robot rất rộng, ít nhất là trong toàn bộ mỏ. Bạn không thể thoát khỏi sự giám sát của robot. Nhưng may mắn thay, của cầu đen là một lỗi trên thế giới này. Đây là cái duy nhất có thể thông qua sự giám sát của robot. Cố Nghị tiếp tục làm việc đàng hoàng. Này, tôi thấy Cố Nghị trộm mấy cái khoáng thạch. Sao cậu ta lại bắt đầu đi làm ăn trộm? Quy ngơ này trông có vẻ đáng giá. Nếu ai đó nhìn thấy thì sao? Hắn dám làm thế, có nghĩa là anh ta chắc chắn 100% sẽ không bị phát hiện. Các ngươi còn cố ý không hiểu sao? Sao rồi, tôi đoán đúng chứ? Trong thế giới này ngay cả không khí cũng thuộc về tài sản cá nhân. Đó là điều không thể nói ra đằng sau pô bản này. Nói rất đúng. Đội trưởng Hy thật cao kiến, anh thật là một vị thần. Đội trưởng Hy dự liệu như thần. Hy vọng lấy điện thoại ra đăng nhập vào web đen, trên đó có người mở cửa cho các mạo hiểm giả, đặt cược xem họ có thể sống được bao nhiêu ngày. Phúc Hoàng Bình tò mò nhìn một cái, không thể không thất giọng hỏi, cậu làm thế nào để làm những thứ này? Tôi chỉ xem thôi. Không cá, tôi đã thấy cấp độ VIP 7 của cô rồi. Haha, đây là số tôi mượn, có rất nhiều tình báo trên mạng. Đây là cách tôi thu thập thông tin. Là một đặc công, chúng ta không thể đánh bạc. Đó là quy cũ, lần đầu tiên là cảnh cáo, lần sau là đình chỉ xử phạt. Buổi tối sau khi tan làm viết một bản kiểm điểm, gửi đến văn phòng của tôi. Khúc Khang Bình trực tiếp giúp Hy vọng hủy tài khoản, Hy vọng chết lặng. Một mặt ngạc nhiên nhìn Khúc Khang Bình, Hy vọng bĩu môi cũng không tiện nói gì cả. Khi cậu ta làm việc ở địa phương, có rất nhiều người xung quanh đang đánh bạc, cậu ta cũng không cẩn thận mắc phải thói quen xấu này. Bình thường thì xem một cách cởi mở, đến nơi làm việc mới cũng không quản được cái tay của mình nữa. Vốn dĩ Hy vọng còn tưởng Khúc Khang Bình rất dễ nói chuyện, không ngờ hắn lại vô tình như vậy. Hy vọng miệng thì lẩm bẩm,
Tiếp tục nhìn vào màn hình, trong phó bản lần này còn có 2 mạo hiểm giả khác thu hút sự chú ý của hy vọng. Một là Denisi từ Bắc Âu, còn một cái nữa là Hatoshi Kenan đất nước Hoa Anh Đào. Chuyển sang kênh của Denisi, nghe thấy những lời vô cùng bất ngờ của Denisi. Denisi đến trạm chuyển tiếp không gian. Khi nhân viên đưa cho anh ta thiết bị thở, Denisi trực tiếp từ chối. Cậu không cần thiết bị thở sao? Phải, nơi cậu làm việc, không khí rất độc. Không có trang bị, cậu sẽ bị đầu độc và chết. Máy thở quá đắt, rất lãng phí. Được rồi, vì cậu đã nói vậy, tôi cũng không phí lời nữa. Nhân viên thở dài. Tôi nghĩ Denisi không muốn sống nữa. Trời đất thật bất công. Coi vạn vật như con chó. Là người mới, đúng vậy. Người giám sát lắc đầu và đưa công cụ cho Denisi, không quan tâm gì nhiều nữa. Loại người này không sống được 1 giờ trong hầm mỏ. Hắn chỉ muốn Denisi chết càng xa càng tốt. Tại sao người mới này không đeo mặt nạ? Có thể hắn muốn chết. Nếu không thì mở đĩa đi. Tôi cá là anh ta chết trong 30 phút nữa. Cộng 1 năm tù. Nhìn anh ta kìa, tôi chặn anh ta 1 tiếng rồi chết. Cộng 1 năm tù. Thì ra án tù cũng có thể giao dịch. Vậy cách giảm án không chỉ bằng cách làm việc. Nghĩ đến đây, Denisi lập tức đứng thẳng người. Hắn tiến lại trước mặt các đồng nghiệp, đưa ra 3 ngón tay ra, thêm ta một cái. Nếu tôi không sống quá 30 phút, ta cho mỗi người các ngươi 3 năm. Nếu tôi sống quá 30 phút, các ngươi một người cho ta 1 năm là đủ rồi. Sao rồi? Có tổng cộng 5 công nhân tham gia đặt cược. Ván bạc này xem thế nào đều là bên mình bên này có lợi. Được rồi, chúng tôi chấp nhận ván cược này. Công nhân làm chứng cho nhau, lập lời thề. Nếu Denisi không sống đến 30 phút, thì công nhân cũng có cách chuyển bản án của mình cho Denisi. Vì vậy, họ không sợ Denisi vỡ nợ. Denisi bắt đầu làm việc. Mọi người vừa làm việc, vừa xem câu chuyện cười của Denisi. Điều khiến mọi người không ngờ là Denisi không chỉ không có bất kỳ sự khó chịu, ngược lại càng làm càng hăng hái. Sau 10 phút, mọi người cuối cùng cũng phát hiện ra Denisi thế mà không hít thở. Sắp hết 30 phút rồi. Đồ quái vật. Ngươi là người cải tạo. Làm sao cải tạo sao có thể là công hạng cấp 3? Denisi quan sát kỹ chuyển động của mọi người. Trên cổ tay có vẽ ký tự Si. Sau đó đặt cổ tay của họ dán vào nhau. Sau đó, bản án của cậu ta được giảm 1 năm. Denisi học theo hình dáng của họ, vẽ một cái Si trên cổ tay của mình. Cuối cùng cũng nhìn rõ bản án còn lại của mình. Hiện tại bản án của bản thân là 9.995 năm. Này, rốt cuộc cậu có phải là người cải tạo không? Đúng vậy, cậu có phải là công dân hạng nhất không? Hạ cấp xuống công dân cấp 3. Công dân hạng nhất Khian. Có phải đều thêm 2 của trứng không? Denisi phớt lờ câu hỏi của mọi người, tiếp tục làm việc. Trước khi tìm hiểu thêm về thế giới quan, cậu ta không dám nói thêm gì. Các công nhân thấy Denisi không chịu nói, chỉ có thể quay đầu lại và tiếp tục làm việc. Denisi có chỗ dựa nên dựa vào tài năng đặc biệt của mình. Thiên phú thể chất Zombie hạng Anh. Thể chất này có thể cải thiện đáng kể sức bền của cơ thể con người. Có thể 3 ngày 3 đêm không ngủ và miễn dịch, nhịn thở, miễn dịch độc tố, nhưng không thể ăn thức ăn bình thường. Chỉ có thể ăn thực phẩm thô. Đó là lý do Denisi không thở được và không sợ chất độc trong hầm mỏ. Hầu hết các mạo hiểm giả sau khi nhận được công việc đầu tiên, tất cả đều chạy thẳng đến mỏ và bắt đầu làm việc. Một số nhà thám hiểm bất cần vì đế giày dính bùn, với một chiếc lá trên đầu, bị kết án tù vì 6 phạm quy định. Ngay cả buổi trưa ngày đầu tiên cũng chưa qua, còn lại chưa tới 20 người. Trong khi mọi người đang mệt mỏi, Hatoshi Kenan là người duy nhất có thời gian đi chơi. Hatoshi Kenan tìm thấy 3 quyển sổ tay công dân ABC trong nhà tù. Công dân hạng 3 phải sổ tay công dân ABC, công dân hạng 2 chỉ cần tuân thủ BC, công dân hạng nhất chỉ cần tuân thủ trị. Ngoài ra, Hatoshi Kenan cũng rất may mắn khi được rút được các tư duy tổ ong. Khả năng của tài năng này là có thể liên thông cùng với các mạo hiểm giả của các để có thêm thông tin. Nhưng khả năng này có vẻ mạnh. Nhưng trong phó bản Nene có vẻ như có vô dụng, bởi vì điều kiện sử dụng của tư duy tổ ong phải có mạng internet hoặc mạng khoa học tương tự, là một danh hiệu hạng 3. Kenan không có quyền sử dụng internet. Trước đó, cô ấy phải tìm cách thăng tiến nhanh chóng. Hatoshi Kenan không cần phải giống như những người trên đầu. Cô ấy chỉ cần đội mũ bảo hiểm là được. Thứ này có thể cung cấp liên tục cho cô ấy không khí đục, nhưng tối đa chỉ dùng được 1 ngày. Đây là lợi ích thứ 2 của điểm sinh ra trong tù. Kenan lần đầu tiên tìm được nơi trú ẩn. Xin chào, tôi muốn tìm việc làm. Xuất trình bản án của bạn. Kenan học dáng vẻ của người khác, đưa tay phải ra. Nhân viên lấy công cụ kiểm tra, nói bạn là công dân hạng 3. Chỉ có thể đến khu vực khai thác quy ngơ làm việc. Khai thác quy ngơ à? Bạn xem tay chân nhỏ của tôi kéo quy ngơ như thế nào được? Xin lỗi, tôi cũng lực bất tòng tâm. Kenan lắc đầu và rời khỏi nơi trú ẩn. Bán sức mạnh thể chất thì chắc mình không làm được. Và chỉ bán sức mạnh thể chất cũng không thể chỉ trong 1 tháng. Hoàn thành mục tiêu nhiệm vụ phải có một cách tốt hơn. Trong quy tắc anh yêu cầu công dân hạng 3 không thể giao tiếp với công dân cao cấp hơn. Vì vậy, ngay cả khi Kenan gặp công dân cao cấp cũng không thể tiến lên bắt chuyện, mất đi thông tin liên lạc, mất đi kênh liên lạc. Kenan suy nghĩ một lát, cô ấy không tin vào thế giới này, chỉ có một con đường này. Thế là cô ấy đi lang thang trong thành phố, cuối cùng cũng ở một con hẻm, tìm thấy điều gì đó bất thường. Không có bất kỳ robot tuần tra trong khu vực này, chỉ có một thứ, chính ra robot bay trên đường phố. Nó có ngoại hình đẹp,
Mỗi chuyến bay một khoảng cách sẽ phát ra âm thanh có két. Ở đây đều là công dân hạng 3, nhưng Kenan lại rất nhạy cảm phát hiện làn da của những người này tinh tế hơn nhiều, ngay cả vết chai hình bàn tay cũng rất ít. Rõ ràng họ không phải là lao động chân tay. Có lẽ từ miệng của họ, bản thân sẽ có cách làm. Kenan đến sâu trong hẻm, tìm thấy một người đàn ông với đôi mắt lạnh lùng. Hắn ta là người duy nhất không đeo túi trên đầu hay mũ bảo hiểm. Hắn nhìn chăm chăm vào mình, như thể muốn ăn mình. Cô ấy có chút hơi sợ, nhưng trong quy tắc Anh có quy định, công dân hạng 3 không được sử dụng bạo lực trên đường phố. Còn robot Hoa Âm không có gì phải sợ. Khuôn mặt xa lạ, lần đầu đến phố đen sao? Nhà của bạn chắc đã xảy ra chuyện rồi đúng không? Có phải là tạo phản không? Nếu đã đến phố Phên, người đàn ông tên là Nhị Cậu là một tên côn đồ trên đường phố đen. Nhị Cậu mặc dù là côn đồ nhưng mắt không tệ. Người phụ nữ trước có làn da trắng, không giống như dáng vẻ của công dân hạng 3. Các nữ công dân hạng 3 cái nào không phải là vòng eo lớn, trông giống đàn ông. Loại người này thường là trong nhà xảy ra chuyện lớn, cha mẹ chỉ có thể hy sinh cuộc sống của mình đổi mạng con gái. Loại này đại tiểu thư này khó mà có thể lao động, cho nên căn bản không thể ở trong mái ngói. Vì vậy tìm việc làm để tồn tại chỉ có thể nghĩ đến tìm một cánh cửa khác. Trong lúc tuyệt vọng, bán thân thể cũng không ít. Kenan không biết hai Nhị Cậu rốt cuộc đang nói gì. Cô ấy chỉ vào đầu đối phương. Tại sao anh có thể hít thở không khí ở đây? Cô quản được không? Bản án của ông nội ta đây ít hơn, đủ để tôi thở đến chết. Sao anh làm được vậy? Nếu anh nói cho tôi biết, tôi có thể đáp ứng bất kỳ yêu cầu nào của anh. Cô không xứng đáng được biết. Nhị Cậu lắc đầu. Loại phụ nữ này rất ngu ngốc, ngữ khí cứ vẫn kiêu ngạo. Lúc đầu cô ấy nghĩ có thể kiếm được lợi ích gì từ đây, không ngờ cô ấy lại không biết nói như vậy. Nhị Cậu đứng dậy bỏ đi. Kenan đưa tay ngăn hắn lại. Tôi đã nói rồi, tôi có thể đáp ứng bất kỳ yêu cầu nào của bạn. Kenan nhíu mày, cởi một cái khóa áo ra. Nhị Cậu rõ ràng là mặt dày ra. Hắn cười lạnh một tiếng xin lỗi. Anh rõ ràng còn đang nhìn chăm chăm vào đùi của tôi. Cô có bệnh không? Trong môi trường này, ai còn hứng thú làm việc đó? Cô vẫn nghĩ bản thân mình là công dân hạng nhất à? Công dân hạng 3 của chúng tôi sống đã rất mệt mỏi, không có năng lượng để lãng phí vào bụng phụ nữ đâu. Nhị Cậu đẩy Kenan ra một bên, quay người rời đi. Kenan cắn răng. Cô ấy tin chắc người đàn ông trước mặt là một nhân vật khổng lồ cực kỳ đặc biệt, bản thân nhất định có thể tìm ra thông tin hữu ích từ anh ta. Hiện tại cô ấy chỉ là thiếu một cơ hội mà thôi. Nghĩ đến đây, Kenan không chút do dự đi theo. Cô ấy nhất định phải biết mong muốn của người đàn ông đó là gì. Cố Nghị tan làm rời khỏi mỏ quy ngơ trả lại thiết bị thở. Sau khi thanh toán, Cố Nghị chỉ được giảm án 10 năm. Thà có còn hơn không? Cố Nghị nhìn đồng nghiệp bên cạnh, mỗi kẻ đầu trên cùng đều mang theo một cái mũ bảo hiểm gì xét. Với thứ này, họ có thể đi bộ trên đường phố mà không bị cản trở. Sau khi hỏi vài câu, Cố Nghị lấy cái giá 8 năm bản án đổi thành một cái mũ bảo hiểm vớ vẩn hơn nữa. Thứ này vẫn cần nạp năng lượng. Một lần xạ kéo dài tối đa 24 giờ. Sau một lần tăng thêm 5 năm án tù. Tất cả những gì được cung cấp trong mũ bảo hiểm đều là làm người ta chóng mặt, nhưng Cố Nghị không thể không đeo. Nếu không, cô ấy không thể khám phá thành phố trong một thời gian dài. Cố Nghị tự thôi miên, ngụ ý rằng bản thân mình đang ngửi nước hoa. Để không lãng phí thời gian, Cố Nghị đứng ở cửa phòng không gian, tiến hành suy diễn. Suy diễn bắt đầu. Bạn đã rời khỏi trạm cơ sở. Bạn đi dọc đường. Đây là giờ cao điểm khi mọi người tan làm. Công dân hạng 2 hầu hết là từ các tòa nhà chính phủ đi ra. Họ đều là nhân viên bên trong. Bạn đi về phía trung tâm thành phố. Càng đi về phía trước, bạn thấy rằng càng ít robot cảnh vụ ngày càng nhiều robot giao dịch. Nhưng robot cảnh vụ luôn để mắt đến bạn, giống như lo lắng bạn sẽ làm điều gì đó bất hợp pháp. Đi thêm một tiếng nữa, bạn thấy những công dân hạng 3 ở đây gần như là một diễn viên. Khắp nơi đều là công dân hạng 2. Họ chạy đi chạy lại với những chiếc cặp, vẻ ngoài bận rộn không khác gì ngôi sao xanh. Trên đầu của mọi công dân hạng 2, tất cả đều có một robot giao dịch. Rõ ràng là một trong những điều kiện để trở thành công dân hạng 2 đó là có một robot giao dịch của riêng bạn. Bạn vẫn muốn đi tiếp. Robot cảnh vụ đã vây quanh bạn rồi. Theo quy tắc số B003, hãy rời đi ngay lập tức. Nếu tiếp tục đi vào, sẽ bị phạt tù 10.000 năm. Bạn quay lưng bỏ đi. Bạn đoán các quy tắc bi, chỉ sau khi nâng cấp mới có thể hiểu được. Bạn tiếp tục đi xuống đường về phía rìa thành phố. Bạn đang ở góc đông nam của thành phố, tìm thấy một con phố kỳ lạ. Ở đây hầu như không có robot cảnh sát, chỉ có một robot giao dịch trôi nổi trên thành phố. Bạn đi ra đường và đi dạo xung quanh. Bạn ở trên đường phố, tìm thấy một người đàn ông lạ trong hẻm. Anh là công dân hạng 3 duy nhất không đội mũ bảo hiểm. Bạn ngạc nhiên. Bạn đi lên và bắt chuyện. Xin chào, tôi có thể hỏi anh làm như thế nào không? Cái gì? Tại sao anh có thể thở tự do ở đây? Và cũng không cần đội mũ bảo hiểm. Cậu muốn biết? Được, nếu cậu chơi với tôi cả đêm, tôi sẽ cho bạn biết cùng anh chơi cái gì. Người đàn ông đến và động tay động chân với bạn. Bạn đấm vào mũi người đàn ông. Bạn không ngờ mình lại bị một người đàn ông chơi đùa rồi. Ông trời ơi, có người bạo lực. Tiếng hét của đàn ông thu hút robot. Robot đã nhìn thấy bạn và gọi thêm robot cảnh vụ. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Chết tiệt, đây đều là những thứ quái quỷ rắn thần gì vậy? Thế mà gặp phải gai. Cô ấy sờ sờ mông mình.
Tâm có chút sợ hãi. Người đàn ông đó nhất định có tác dụng đặc biệt. NPC cố ý nghĩ đi nghĩ lại, quyết định đối mặt với người đàn ông này một lần nữa. Suy diễn bắt đầu. Bạn đứng trước người đàn ông lạ lùng đó. Bạn và anh ta luôn giữ khoảng cách 1,5 mét. Bạn hỏi anh ta tại sao anh ta không đội mũ bảo hiểm. Anh ấy đề nghị bạn cùng anh ta một đêm. Bạn cười lạnh, sử dụng ám thị tâm lý cho người đàn ông. Người đàn ông đứng tại chỗ, chống lại tinh thần của bạn. Người đàn ông cuối cùng thất bại, hắn cúi đầu đứng trước mặt bạn. Bạn nhìn lại những thứ trên bầu trời, robot, nó quả nhiên không đến làm phiền bạn. Đúng như bạn đoán, đàn ông có khả năng che chắn mọi thứ khỏi robot. Hãy cho tôi biết anh đã làm thế nào. Tại sao bạn có thể chặn cảm ứng của robot giao dịch hàng ngày từ 7 giờ tối đến 11 giờ tối? Robot giao dịch ở đây sẽ bị chặn nhận thức. Do đó tôi mới có thể ở đây. Hít thở không khí trong lành. Đại ca, xin đừng báo cáo tôi nữa. Tôi sẽ cho anh 10 năm tù. Làm ơn để tôi đi. Bạn kết thúc phép thuật. Người đàn ông khóc hu hu. Tác dụng ám thị tâm lý cuối cùng cũng hết hiệu lực. Hắn nhanh chóng cúi đầu bỏ chạy, biến mất ở cuối phố. Bạn nhìn xung quanh, cuối cùng cũng tìm thấy một viên gạch lát sàn rỗng ở góc tường. Bạn mở gạch lát sàn ra, tìm thấy một vòng kéo bên trong. Bạn kéo vòng kéo lên, một dòng điện lóe lên. Bạn bị điện giật hóa thành tro. Bạn đi chầu trời. Suy diễn kết thúc. Cố Nghị mở mắt nhìn về phía góc đông nam của thành phố. Nơi đó tên là phố tối, một nơi giấu bí mật. Nhưng khó khăn là làm thế nào để khám phá bí mật. Hắn trầm tư một lát, vì nơi đó không có robot giám sát. Vậy chính mình có thể làm điều gì đó khoa trương hơn không? Người đàn ông nói, thời gian cố định mỗi ngày, phố tối sẽ chặn giám sát. Ngay cả khi bạn nghĩ bằng ngón chân, tất cả, đó là nơi tốt để bọn tội phạm tụ tập. Bản thân nên quan sát thêm một thời gian nữa, không vội điều tra. Nghĩ đến đây, Cố Nghị nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Bạn đã đến phố tối, bạn trèo lên mái nhà của tòa nhà gần đó để lén quan sát. Người đàn ông ngồi xổm ở góc cho đến 8 giờ tối, hắn bắt đầu hành động rồi, đi dạo trên phố một lúc rồi bỏ đi. Bạn bắt đầu theo dõi hắn, bạn thấy người đàn ông này có ý thức chống trinh sát rất mạnh, hắn cứ đi vòng tròn. Bạn đoán, lần trước dùng gợi ý tâm lý với anh ta là anh ta giả vờ. Hắn chỉ tiết lộ một phần, tình báo rất rõ ràng, không nói toàn bộ sự thật. Ngay cả những chiếc vòng kéo điện ở nơi đó cũng có thể là hắn cố ý dẫn bạn chạm vào. Người bình thường không thể làm được trình độ này. Phải giống như các đặc vụ của đội Zedasi, được đào tạo tâm lý chuyên nghiệp mới có khả năng kháng cự nhất định. Người đàn ông đi đường vòng nửa ngày cuối cùng cũng về nhà. Bạn không dám tới gần, chỉ có thể nhìn trộm từ xa. Người đàn ông không bật đèn, nhưng bạn có thể nghe thấy, có vẻ như anh ta đang nói chuyện điện thoại với ai đó. Theo hệ thống quy tắc Anh, công dân không đủ điều kiện sử dụng bất kỳ CC công cụ liên lạc nào vào ngôi nhà mà người đàn ông sống thật rõ ràng là không thể mua được điện thoại. Bạn suy đoán, đàn ông là tội phạm trên thế giới này và rất có thể là một kẻ cầm đầu nhỏ. Bạn quyết định trước khi tìm hiểu hết về anh ta, đừng có xung đột trực tiếp với anh ta. Bạn nghe thấy tiếng bước chân, bạn nhanh chóng lật người và trốn trong thùng rác. Tiếng bước chân dừng lại, ngay sau đó là tiếng gõ cửa. Bạn nhấc nắp thùng rác lên và nhìn trộm ra ngoài. Một thân hình nóng bỏng, cô gái ăn mặc hở hang đứng trước cửa nhà người đàn ông. Bạn không thể không cau mày. Đàn ông nói mình là gay, nhưng thực ra anh ta là một gã đàn ông thích phụ nữ, đêm tối không nhịn được cô đơn. Người đàn ông mở cửa, sau khi nhìn thấy cô gái rõ ràng là bị sốc. Cô còn có mặt mũi trở về, đây là nhà tôi, sao không quay lại? Tôi không có đứa con gái như cô. Bạn bị sốc. Người đàn ông đẩy cô gái ra, vội đóng cửa lại. Cô gái đứng ở cửa một lúc, quay đi. Bạn rời khỏi thùng rác, lén theo sau cô gái. Cô gái rời phố tối, đến một con phố sạch sẽ hơn một chút bên cạnh. Cô ấy dựa vào từng châm thuốc lá. Anh đi lên đây đi, tôi muốn nói chuyện với anh. 5 năm, tôi không muốn điều đó. Vậy thì đừng trì hoãn công việc kinh doanh của tôi. Được rồi, 5 năm. 5 năm thì 5 năm thôi. Cậu có chỗ nào không? Không có nơi nào thì đi với tôi. Không, cô đi theo tôi. Anh đưa cô gái đến phố tối. Ở đây bạn có thể tự do sử dụng kỹ năng. Trời tối quá, bạn không thể nhìn rõ vẻ mặt của cô gái. Bạn đã bí mật sử dụng ám thị tâm lý với cô gái. Bạn thấy cô gái tiến gần bạn hơn một chút. Ám hiệu tâm lý có tác dụng. Sao cô lại làm việc này? Tại sao đàn ông của anh đều thích hỏi câu hỏi này? Hỏi thôi. Người nhà bị bệnh, điều này cần thêm 1 triệu năm nữa. Nếu tôi lại tăng 1 triệu năm nữa, tôi sắp thành phân bón rồi. Tôi không còn cách nào khác, chỉ có thể ra ngoài bán. Vậy tại sao cô không tìm một công việc tốt hơn? Tôi là một công dân hạng 3, tôi có thể chọn công việc gì? Đào quy ngơ ngơ à, nhân viên dọn dẹp, nhân viên tẩy rửa. Có thể giảm xuống 3 năm tù là không tệ. Vậy tôi có thể nuôi sống tôi và gia đình không? Sẽ luôn có cách. Cơ hội rất nhiều. Nếu cô cố gắng, đừng nói nhảm nữa. Khuôn mặt của bạn giống như những công dân hạng 2 khác, luôn dùng những lời nói dối này để lừa chúng tôi. Các bạn luôn nói nhẹ nhàng như vậy để lừa người khác. Nhưng cuộc sống đâu có đơn giản như vậy. Nếu tôi có thể tìm thấy công việc vừa nhẹ nhàng vừa giảm nhiều, tại sao tôi lại bán phẩm giá của mình ở đây? Ít nhất thì bố cô cũng đang cố gắng. Anh chắc là người do bố tôi cử đến đây thuyết phục tôi. Việc làm ăn của anh tôi không làm nữa. Tôi không hiểu. Anh có biết mẹ tôi chết như thế nào không? Bà ấy đã ở trong mỏ quá lâu, không muốn đổi mặt nạ thở mới, cuối cùng bị bệnh phổi rồi chết. Trước khi chết, phổi của bà ấy đã đen hết rồi. Khi làm phân bón, phổi cứng đó thậm chí không thể bị đốt cháy. Lúc đó tôi đã thề, tôi thà là eber hơn là đeo mặt nạ thở nặng nề kia. Đôi khi tôi thích làm ăn với công dân hạng 2, họ rất hào phóng. Chỉ tiếc, đôi khi tôi phải phục vụ nhiều người một lúc, quỳ xuống đất và vẫy đuôi như một con chó. Bởi vì quy tắc Anh có quy định, chúng ta không thể ở một mình với những công dân cao cấp.
Phục vụ họ mặc dù mệt mỏi nhưng ít nhất cũng không giống như anh. Phí lời nhiều như vậy, cô gái bỏ đi. Bạn đứng đó không biết phải nói gì. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Mị đứng tại chỗ, chìm trong suy nghĩ. Lần đầu tiên nhìn thấy con gái của một người đàn ông, Cố Mị nghĩ rằng cô con gái này sẽ là một bước đột phá. Nhưng sau đó lại phát hiện, bản thân không biết bắt đầu từ đâu. Bởi vì cậu ấy lại một lần nữa phát hiện không thể thuyết phục con gái. Mặc dù thời gian giao tiếp của cậu ấy với cô chưa đầy 3 phút, nhưng cậu ấy cho đến bây giờ không thể phục hồi sau cú sốc đó. Đúng như người giám sát nói, danh công hạng 3 cả đời là danh công hạng 3. Có thật vì họ lười biếng không? Không, công dân hạng 3 là công dân hạng 3. Là bởi công dân cấp cao đã đóng tất cả các kênh đi lên. Hãy để họ chỉ có thể làm việc ở tầng trên. Không, sử dụng nỗ lực để miêu tả có thể không phù hợp, nên gọi là đấu tranh thích hợp hơn. Thợ mỏ đã là công việc kiếm tiền nhiều nhất nhưng rồi. Có rất nhiều công dân hạng 3 đào mỏ 20, 30 năm vẫn không thể thoát khỏi danh hiệu công dân hạng 3. Có lẽ cuối cùng cuộc sống cũng có chút màu sắc. Cuối cùng cũng sẽ chết vì bệnh tật, cho đến khi trở thành nguồn dinh dưỡng của thành phố. Khi chết, người ta bị đẩy vào lò đốt. Ngay cả nhiệt độ cao ngọn lửa cũng Cố Mị phát hiện cảm xúc của mình có gì đó không ổn. Hắn lập tức dùng ám hiệu tâm lý cho mình, loại bỏ những cảm xúc tiêu cực đó. Phố tối là một nơi tốt để đóng quân. Mình nên tìm cách thuê một căn nhà ở đó. Từ từ khám phá, hạ quyết tâm, Cố Nghị đi về phía phố tối. Đồ lười biếng các ngươi như thế này thì làm sao mà có thể giảm án thành công? Chỉ có nỗ lực mới có thể được giảm án, mới có thể tự do. Người có biết không? Tôi cũng từng là một thợ mỏ, nhưng tôi mất 1 năm để trở thành người giám sát. Khuôn mặt nói chuyện của người giám sát này giống như ông chủ của công ty chúng tôi. Không biết tại sao, tôi cảm thấy phó bản này trở nên hơi quá thật. Thật đến mức tôi cảm thấy các mạo hiểm giả không thể hoàn thành nhiệm vụ. Rõ ràng phó bản này không có sức mạnh kỳ lạ nào, nhưng tôi cảm thấy đây có lẽ là phó bản tuyệt vọng nhất. Bởi vì tôi không nhìn thấy một tia hy vọng lật ngược thế cờ. Bây giờ mới là ngày đầu tiên phó bản bắt đầu, đã có những mạo hiểm giả từ hơn 10 quốc gia thất bại. Hầu hết mọi người đều là sau khi ra khỏi điểm sinh rồi chết. Sức mạnh kỳ lạ từng xâm chiếm thực tế, tất cả đều có vật chất. Và lần này sức mạnh kỳ lạ, đó là áp lực tinh thần vô hình. Nó sẽ làm cho người dân của các nước thất bại hoàn toàn mất đi tính tích cực đối với cuộc sống. Nó cũng sẽ hoàn toàn hủy diệt kỳ vọng của nhân loại đối với cuộc sống. Càng nhiều người sống dưới đáy, càng không thể chống lại áp lực này. Lực lượng kỳ lạ này sẽ không chỉ làm xói mòn những người ở phía dưới, ngay cả cái gọi là giới thượng lưu cũng không được tha. Giới tinh hoa xã hội trở nên cáu kỉnh hơn, tỷ lệ tội phạm tăng đáng kể. Lúc này ở ngôi sao xanh, tổng cộng có 13 quốc gia rơi vào tình trạng vô chính phủ. Mặc dù bây giờ vẫn còn hàng chục mạo hiểm giả còn sống, nhưng cả thế giới đang chìm trong biển lửa. Một cuộc chiến tranh quy mô lớn có thể nổ ra bất cứ lúc nào. Đội Lang quốc Jedi lúc này cũng thành một mớ hỗn độn. Không ai ngờ lực lượng quỷ dị lần này lại khó khăn như vậy. Tôi nói không sai chứ? Nếu thế giới này có nguyên mẫu, vậy nguyên mẫu là toàn bộ xã hội loài người chúng ta. Tôi cược 5 hào, mẹ tôi ơi đừng nhắc đến chuyện cá cược nữa. Được. Vừa rồi thủ lĩnh đại nhân gọi điện thoại cho tôi rồi. Hiện nay cả thế giới đang trong thời kỳ bất thường. Chúng tôi đã đưa ra tuyên bố chung với các quốc gia Hải Đăng, cố gắng hết sức để đảm bảo hòa bình thế giới. Theo tiến độ chiến lược hiện tại, quốc gia Ngọn Hải Đăng rất có thể sẽ thất bại. Vậy, chúng ta cần gửi một phần nhân lực đến đất nước Ngọn Hải Đăng. Khi chủ nhân, họ tìm cách chống lại cuộc xâm lược kỳ lạ. Nếu đất nước Ngọn Hải Đăng cũng vì cuộc xâm lược kỳ lạ và rơi vào tình trạng vô chính phủ, chiến tranh thế giới rất có thể nổ ra. Đến lúc đó sẽ thật sự là ngày tận thế. Bởi vì cuộc xâm lược kỳ lạ, con người đã phát minh ra nhiều vũ khí mạnh mẽ. Cố ý sau khi thông quan hải quan lần trước trở về, kèm theo rất nhiều tài liệu trong thư viện mái ngói. Điều này làm cho trình độ lý thuyết công nghệ của con người đi lên một bậc thang lớn. Chiến tranh trong thời đại kỳ lạ sẽ đáng sợ gấp 10 lần thời đại chiến tranh. Mọi người nghe được lời của Khúc Khang Bình, tất cả đều cảm thấy bầu không khí trang nghiêm. Kể từ cuộc xâm lược của thế giới kỳ lạ, con người đã có mấy chục năm không có một cuộc chiến tranh quốc tế nào. Hầu hết các trận chiến đều là trận chiến giữa các niềm tin. Khi bóng tối của chiến tranh lại đến, mọi người không còn khuôn mặt tươi cười như trước nữa, hy vọng nở nụ cười, giơ tay lên. Các anh em đừng căng thẳng như vậy, sao chúng ta không đặt cược? Ý định của chúng ta nhất định có thể thành công. Tôi phải đi họp video với sếp. Các cậu tiếp tục làm việc. Trưởng nhóm luôn như vậy, không thể đùa được. Hay là cố ý hạ uy của tôi? Tại sao tôi nghĩ anh ta kỳ lạ? Hắn trước đây không như vậy. Có lẽ đó là sự hy sinh của anh Kiện, đả kích cậu ta quá lớn. Phía trên trừng phạt hẳn cũng rất lớn. Hiện tại cậu ta cũng là trở lập công trục tội. Cho khoảng thời gian này trôi qua có lẽ sẽ tốt hơn một chút. Anh Kiện là ai? Là cựu đội trưởng đội hành động, đồng thời cũng là người kế nhiệm tốt nhất của đội trưởng Khúc. Thì ra là vậy. Denisi làm việc trong hầm đã làm được 10 tiếng đồng hồ mỗi giờ hắn. Giảm được khoảng 10 năm bản án và không cần phải trả tiền thuê thiết bị thở. Vì vậy, hôm nay anh ta đã được giảm án hơn 100 năm chỉ trong một ngày. Tuy nhiên phó bản yêu cầu mạo hiểm giả trong vòng 1 tháng đã được ít nhất công dân hạng 2 1 triệu năm tù. Có nghĩa là Denisi không ăn không uống, đào 10.000 ngày trong hầm mỏ. Theo xu hướng này, Denisi hoàn toàn không thể thông quan. Denisi nhìn đồng nghiệp của mình. Người anh em ơi, tôi hỏi anh một việc. Có chuyện gì? Có gì thú vị quanh đây không? Nơi vui vẻ. Cậu muốn làm gì? Denisi giơ tay lên và lắc đầu. Lời trong miệng mô phỏng âm thanh của xúc sắc. Hôm nay cậu mới kiếm được 100 năm. Liên muốn đi chơi xúc sắc rồi. Làm việc cả ngày mệt quá. Vừa vặn tìm một chỗ để xóa.
Vậy lát nữa tôi sẽ đưa cậu đến một nơi tốt để chơi. Có một sòng bạc ở phía nam thành phố, ở đó không tệ. Ngay cả công dân hạng 3 cũng được phép vào và đánh bạc. Bên trong đánh bạc cũng không lớn, 100 mấy chục là có thể lên bàn. Rất tốt, rất hợp ý tôi. Sòng bạc không có tên, cửa chỉ có một cái rẻ rách làm rèm cửa. Toàn bộ căn phòng rất đơn giản. Dennis đến quầy để đổi bản án 100 năm, đổi lấy một con chip. Nhưng anh ta không vội vàng đánh bạc, mà là lang thang giữa các bàn chơi game. Nếu thế giới này có sòng bạc, phải có những người trong vùng xám. Có lẽ bên trong có kẻ buôn tình báo. Bây giờ mắt anh ta hoàn toàn đen, chỉ có thể mò mẫm ở nơi này. Người anh em ơi, tôi thấy cậu không đặt cược nửa ngày rồi. Cậu thấy những thứ ở đây không vui sao? Ồ, tiện xem thôi. Cậu muốn tìm người phải không? Sao anh biết? Tôi đã để ý đến cậu từ khi cậu bước vào. Cậu cứ nhìn chằm chằm vào những kẻ đánh bạc, không bao giờ nhìn vào bàn. Cậu không đội mũ bảo hiểm trước khi vào sòng. Có nghĩa là cậu có thể là một công dân cao cấp. Nhưng anh và cậu đã nói chuyện ở đây nửa ngày rồi. Chưa có robot cảnh sát nào đến thêm bản án cho tôi. Có nghĩa là tôi đoán sai rồi. Đây là một mâu thuẫn rõ ràng. Con mắt của cậu toàn màu xám đen. Mặc dù cậu lau rất sạch sẽ, nhưng tôi vẫn có thể thấy cậu là một thợ mỏ. Công dân hạng 3 không đội mũ bảo hiểm, cũng là một thợ mỏ. Đồng thời còn tìm người trong sòng bạc. Để tôi đoán, cậu từng là công dân hạng nhất, và cũng là một người cải tạo. Cậu có thể nín thở trong thời gian dài. Tôi vừa đứng bên cạnh cậu một lúc rồi. Khó có thể nghe thấy tiếng thở của cậu. Ngay cả ngực cũng không lên xuống. Dennis không nói gì. Người đàn ông cười và đưa tay phải ra. Bạn có thể gọi tôi là nhị cẩu. Tôi sống ở phố tối. Tên tôi là Dã Khuyển. Xem ra chúng ta thật sự có duyên. Cậu muốn biết gì? Tôi muốn trở thành công dân hạng nhất trong vòng 1 tháng. Phải mất rất nhiều chi phí. Tôi có thể trả bất cứ giá nào. Cậu biết quy ngờ không chỉ S1 không? Tôi biết, nếu cậu có thể giúp tôi lấy loại quy ngờ này, thì tôi sẽ giúp cậu. Ngày mai 10 giờ tôi đến phố tối tìm tôi. Tôi chỉ đợi cậu 3 phút. Đúng rồi. Tôi vô tình ghi lại những gì cậu vừa nói. Cậu nói lung tung ở chỗ của ta không sao? Nếu những lời này rơi vào tai người khác, chuyện gì sẽ xảy ra? Tôi không biết nữa. Dennis suy nghĩ một lúc. Đối với nhị cẩu luôn duy trì 7 điểm nghi ngờ. Ánh mắt của gã này luôn né tránh. Thật sự không biết trong lời hắn nói có mấy phần chân thật. Hắn là sói đơn độc sao? Vẫn còn đội. Không có thông tin gì cả. Hơn nữa, người giám sát kiểm tra thợ mỏ mỗi ngày, để không ai giấu quy ngờ à. Nếu bạn thực sự ăn các thứ này, bị phát hiện nhất định sẽ chết thảm. Nhị cẩu để mình trộm mỏ, có phải là để mình giao tên của mình ra sao? Bản thân liệu có thể mạo hiểm vì thông tin này không? Cố Nghị đến phố tối, hỏi một vòng. Hóa ra ở đây không có tiền thuê nhà nào. Dưới 2.000 năm tù và tiền thuê nhà phải được đặt cọc và thanh toán bằng bạc. Thật sự bất đắc dĩ, cô ấy chỉ có thể tìm thấy một số thùng cát tông từ đống rác. Đột nhiên Cố Nghị nghe thấy một chuỗi tiếng bước chân. Cậu ấy vừa lục rác, vừa quan sát. Người đàn ông kỳ lạ trên phố tối hướng bên ngoài đi ra. Cố Tình trầm tư một lát. Trước đây trong suy diễn, đàn ông luôn ở trong ngõ hẻm, sợ là đang chờ ai đó, nhưng anh ta không chờ người đó đến. Thế là anh ta bỏ đi. Tôi đã gắng hết sức theo dõi, chắc anh ta đã phát hiện. Vì vậy, tạm thời thay đổi hành trình mà rời khỏi phố tối, mà bây giờ chính mình ẩn giấu rất tốt. Nam nhân tiết lộ tung tích thật sự của mình. Nghĩ đến đây, Cố Nghị không khỏi có chút phấn khích, lập tức nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Bạn đèn theo lên đó. Bạn đèn theo lên đó. Đàn ông có sự bảo vệ tâm lý nhất định, gợi ý tâm lý không ảnh hưởng nhiều đến anh ta. Vì vậy, bạn chỉ có thể theo dõi theo cách ngu ngốc này. Bạn rẽ vào một góc phố, phát hiện người đàn ông mất tích. Người có chút hối hận quay đầu lại, tìm thấy người đàn ông đang đứng phía sau mình. Cậu đang theo dõi tôi? Không, tôi đi dạo thôi. Người đàn ông gật đầu rời đi. Bạn đột nhiên cảm thấy đau nhói ở ngực. Bạn nhìn xuống, người đàn ông không biết khi nào đã đâm con dao găm vào ngực bạn. Trước mắt bạn tối đen. Bạn đi chầu ông bà. Cái này hung người sao lại lợi hại như vậy? Cố Nghị cau mày phàn nàn. Cậu ta suy nghĩ một lúc, lại tiến hành suy diễn. Quay lại suy diễn bắt đầu. Lần này theo dõi bạn xa hơn. Ở góc đường, bạn đã chui thẳng vào thùng rác. Bạn nghe tiếng bước chân bên ngoài. Người đàn ông nhìn xung quanh, thậm chí còn mở thùng rác. Bạn đang trốn dưới đáy thùng rác. Người đàn ông lấy tay ra và đâm vài nhát vào tủ rác. Bạn cắn môi không dám lên tiếng. Âm thanh vừa rồi có phải là chuột không? Con chó này, để đối phó với mình, thanh kiếm lớn đã được rút ra hết rồi. Bạn lại đi ra ngoài. Bạn nhặt một mảnh thủy tinh lên, dựa vào tường, quan sát đàn ông qua ánh sáng phản chiếu của kính. Kỹ năng theo dõi của bạn ngày càng tốt hơn. Nửa sau của hành trình, người đàn ông của nhiên không phát hiện ra bạn. Người đàn ông cuối cùng bước vào một sòng bạc. Bạn đã đi theo. Vừa rồi là cậu theo dõi tôi.
Tôi không có. Bạn đã sớm phòng bị, đưa tay ra trước ngực, chống lại phát kích chết người của đàn ông, nhưng ngọn dao vẫn cắm tay vào cánh tay của bạn. Bạn sử dụng ám hiệu tâm lý với đàn ông do dự, không dám ra tay. Bạn đẩy người đàn ông ra. Cậu làm gì vậy? Tại sao lại đâm tôi? Xin robot giúp đỡ. Robot đi tới. Người ở sòng bạc cũng ra rồi, họ giữ robot ở ngoài, đồng thời vây quanh bạn ở giữa. Bạn đang hoảng loạn. Hóa ra sòng bạc này là phạm 6 ảnh hưởng của đàn ông và địa vị rất cao. Giết cậu ta, bạn bị đám đông hội đồng. Trước mắt người đỏ như máu, bạn đi trầu trời. Suy diễn kết thúc. Cố Nghị mở mắt. Theo dõi và thôi miên không phải là một hành động thân thiện, cho nên đàn ông mới không chút do dự mà giết người. Ngay cả khi canh các robot cũng dám công khai xáo phạm quy tắc. Tất nhiên, cũng có thể là hắn có thể bỏ qua các quy tắc. Điều này càng cho thấy hắn rất không đơn giản. Sức chiến đấu của hắn đã vượt xa người bình thường. Ngay cả những nhà thám hiểm nhanh nhẹn, em rằng cũng không phải đối thủ của hắn. Sức mạnh ý chí, nhanh nhẹn, hơn nữa còn thường xuyên chơi một chút nói dối thông minh. Quan trọng nhất là hắn còn có robot chặn. Cảm nhận sức mạnh của công dân, nhưng cố ý bây giờ cũng không cần phải theo dõi hắn nữa. Bạn chỉ cần đến sòng bạc của đàn ông, đi điều tra một chút là được rồi. Chào anh cẩu. Chào anh cẩu. Mê mơn, nhị cẩu gật đầu, chào hỏi những người trong sòng bạc. Rất nhiều người đánh bạc sẽ chủ động chào hỏi nhị cẩu. Trong mắt mọi người, nhị cẩu là một huyền thoại. Không ai biết anh ta phải chịu bao nhiêu án tù. Hắn rõ ràng là một cái công dân hạng 3, nhưng có thể mở sòng bạc hợp pháp cao cấp như vậy. Điều này đủ để chứng minh danh tính của nhị cẩu không đơn giản như vậy. Người vừa đi qua là ai vậy? Trông lợi hại đấy. Ông ấy là ông chủ của chúng tôi, tên là nhị cẩu. Cậu không biết tên thật của anh ta sao? Đùa à? Không ai ở đây dùng tên thật cả. Tiếp theo Cố Nghị bắt đầu đi lang thang ở các cực lớn, vô hạn suy diễn. Bên trong giống như mở cửa vậy. 7 lần liên tiếp, Cố Nghị lần nào cũng đoán đúng chỉ trong vòng mười mấy phút. Cô ấy đã kiếm được 10.000 năm tiền cược, và khi cậu ấy vừa vào sòng bạc, mới chỉ lấy 100 năm tiền cược mà thôi. Chúng tôi nghi ngờ anh gian lận. Không. Nhẹ một chút. Cố Tình bị đưa đến một căn phòng kín, sử dụng lại khả năng suy diễn. Suy diễn bắt đầu, bạn sử dụng ám hiệu tâm lý với hai tên canh cửa. Tên côn đồ hoảng hốt, không còn quan tâm đến bạn nữa. Nhân tiện, bạn đã lấy đi gậy điện trên hai bàn tay to. Bạn ngồi trên ghế sofa và đợi một lúc cho đến khi kỹ năng kết thúc. Không có robot nào đến bắt bạn. Rõ ràng là có thứ gì đó để chặn robot ở đây. Bạn rời khỏi phòng và nhìn xung quanh. Cậu đi vòng qua cửa sau của sòng bạc. Trong một con hẻm nhỏ, cậu tìm thấy một cánh cửa bí mật. Bạn đã cố gắng mở cánh cửa bí mật, tìm thấy hai người đàn ông mạnh mẽ ở đó đang làm việc bên trong. Cậu nghe thấy tiếng nhị cẩu trong phòng sau. Hắn dường như đang đánh mắng hai con thủ đánh của mình. Kích hoạt ám thị tâm lý, bạn phát hiện bản thân không thể sử dụng kỹ năng với hai người đàn ông to lớn, bởi vì cả hai đều là robot. Bạn sử dụng ám hiệu tâm lý cho chính mình. Bạn dùng gậy điện trong tay chế ngự thành công hai robot. Bạn đẩy cửa vào, phát hiện bên trong đều là quy ngơ thạch ti đến không chí n. Bạn cũng tìm thấy một số công cụ chuyên nghiệp trong đó, dường như chúng được dùng để tạo ra những mảnh vỡ của mộng cảnh. Tiếng bước chân ngoài cửa truyền vào. Bạn nhanh chóng tăng tốc độ tìm kiếm. Bạn tìm thấy một số sản phẩm hoàn chỉnh ở góc phòng, nó gần giống với mảnh mộng cảnh. Bạn lấy ra một mảnh vỡ của mộng cảnh và nếm thử nó. Không bị tương tự như các mộng cảnh đích thực, nhưng khác. Trong thế giới này, ngay cả không khí cũng là vật dụng cá nhân. Nhị cẩu giấu rất nhiều quy ngơ ở đây. Chế biến sản xuất những thứ này rốt cuộc là để làm gì? Bạn tiếp tục khám phá trong nhà. Bạn tìm thấy một cuốn sổ ghi chép trên bàn. Trên trang bay có người dùng tâm cờ viết một đoạn văn. Con người sinh ra không có tội, mọi người sinh ra đều bình đẳng. Tiếng gõ cửa càng gấp. Cánh cổng đã được mở. Nhị cẩu xông vào phòng trước. Đây không phải là nơi cậu có thể đến. Mấy thứ này là đồ gì vậy? Cậu không cần phải biết. Cậu bị hai con chó bắt. Trước mắt người đỏ như máu. Cậu đi chầu ông bà. Suy diễn kết thúc. Cố Nghị mở mắt ra suy nghĩ. Căn phòng phía sau chắc là bí mật lớn nhất của nhị cẩu. Chỉ là trộm mỏ quy ngơ ti không chỉ một thôi. Đủ để nhị cẩu bị phán 10 triệu năm tù nữa rồi. Để không để tin tức bị dò dỉ, nhị cẩu không nói hai lời đã tay giết mình. Có thể thấy anh ta coi trọng phòng mỏ đến mức nào. Muốn có được sự tin tưởng của nhị cẩu, chắc chắn cần phải từng bước một. Bạn không thể làm những thứ lớn lao ngay khi bắt đầu. Ngoài ra Cố Nghị có thể xác định, thứ mà nhị cẩu tạo ra không phải là các mảnh mộng cảnh. Đó là một thứ xa lạ. Cố Nghị không tiến hành khấu trừ nữa, mà là nhắm mắt dưỡng thần, khôi phục sức mạnh tinh thần. Không lâu sau, nhị cẩu đi vào. Cậu muốn làm gì? Tôi chỉ chơi hai cái xúc xi cười tươi. Cậu thật không tệ. Có thể thắng liên tiếp nhiều như vậy sao? Tôi nghĩ cậu nhất định có chỗ đặc biệt. Tự giới thiệu đi. Tên tôi là nhị cẩu. Chào anh cẩu, tôi tên là Cố Vấn. Nhị cẩu hài lòng gật đầu. Rõ ràng, Cố Nghị là một cao thủ cờ bạc ẩn danh. Nhân tài như vậy mà không tóm lấy, thật sự là bạo liến thiên vật. Đến cậu là thợ mỏ. Một ngày chỉ có thể kiếm được 10 năm tù thôi. Gần như vậy, làm ăn với tôi đi. Ở chỗ tôi, một ngày có thể giảm án 100 năm. Một ngày 100 năm, phải mất 10.000 ngày để tiết kiệm được 1 triệu năm. Quá chậm, cậu vẫn còn chê ít. Thêm cho bạn 20 năm nữa. Anh cậu, như này quá chậm. Tôi muốn trở thành công dân hạng nhất trong vòng 1 tháng. Haha, có phải đầu óc cậu có vấn đề không? Làm sao có thể? Tôi không muốn mang tên tù nhân nữa. Những ngày không tự do này, tôi không thể sống thêm một ngày nữa.
Đoạn đối thoại cuối cùng, Cố Nghị cố tình đọc nó bằng ngôn ngữ giữa các vì sao. Như cậu ấy mong đợi, nhị cậu lập tức trừng mắt, đồng tử mắt hơi giãn ra. Cậu đến từ trường trung học mái ngói. Tôi nên được coi là một người đã tối nghiệp. Tốt hơn tôi một chút. Tôi chỉ học vài ngày thôi. Thì ra là vậy. Vậy bạn có biết Trần Trạch Vũ không? Hắn là một công dân hạng nhất. Anh có biết anh ta ở đâu không? Đã chết. Chuyện gì vậy? Thành tích của anh ấy luôn đứng đầu trong trường. Anh ta chết để thực hiện niềm tin của mình. Quên đi, câu chuyện này không có gì để nói. Gã đó chỉ là một tên ngốc, không đáng được thông cảm chút nào. Đối với phương châm mà cậu nói, tôi luôn nghe như một trò đùa. Cố Nghị không bị thuyết phục khi nghe lời này. Cậu ấy nhắm mắt lại suy diễn một chút, lúc này mới xác nhận nhị cậu là thật lòng. Ít nhất là bây giờ, hắn không có ý hại mình. Cậu ấy không chủ động hỏi nhị cậu chuyện căn phòng đằng sau, bởi vì điều này chắc chắn sẽ khiến nhị cậu cảnh giác. Ngược lại sẽ bị phản tác dụng. Cô Vân, tôi hỏi cậu có thực sự tin rằng tất cả mọi người đều được tạo ra bình đẳng? Cố Nghị không biết trả lời như thế nào. Nhị cậu bĩu môi và nói tiếp đi. Chắc là cậu không quên trường đã dạy chúng ta những gì rồi phải không? Phàm có cho đi đều có thu hoạch. Nhưng hãy xem sau khi cậu tốt nghiệp, cậu không phải là công dân hạng 3 như tôi sao? Tôi đã từng hy sinh gia đình mình. Tôi luôn nghĩ đó là một thỏa thuận tốt, bởi vì nó cho phép tôi có được quyền lực và địa vị xã hội mạnh mẽ hơn. Tôi có thể dùng sức mạnh và địa vị này thay đổi hiện trạng xã hội. Nhưng sự thật thì sao? Tôi không thể làm gì cả. Trở thành công dân hạng nhất, tôi cũng không thể thay đổi hiện trạng của thế giới này. Dù tôi đang làm gì, tôi đều làm việc cho anh ta. Tôi là nô lệ của hắn. Cho đến khi tôi rời trường, tôi mới phát hiện ra giáo dục ở trường đều sai. Ông ấy đã truyền cho chúng tôi những giá trị sai lầm. Đã chúng ta nuôi dưỡng chỉ nói về lợi ích, không nói về nhân loại. Sau khi chúng tôi rời trường, tin vui có thể yên tâm. Con người và con người không bao giờ có thể bình đẳng. Cho công dân ngồi trong văn phòng, 1 giờ có thể giảm án 100 năm. Cậu đào một ngày trong hầm mỏ, giảm án 10 năm. Công dân hạng nhất nằm trên giường, chỉ cần cử động miệng, 1 phút có thể giảm án 1000 năm. Bản án chỉ là một con số đối với họ, là một biểu tượng, một trò đùa. Nhưng công dân hạng 2 và công dân hạng nhất, làm thế nào nó đến được đó? Họ đã hiến tế mẹ của họ. Sau khi tốt nghiệp trường Mai Phố, trở thành một người hoàn toàn không biết nhân gian khổ sở, đồ ngốc. Và hắn có chúng ta. Có không khí, có đất, có thời gian. Ngoại trừ mặt trời không phải của hắn, mọi thứ trên đời đều thuộc về hắn. Theo quy tắc của hắn, chúng ta đâu có bình đẳng. Vậy cậu còn tin câu đó không? Bài phát biểu của nhị cậu rất khiêu khích. Cố Nghị từng cảm thấy mình bị lực lượng kỳ lạ ảnh hưởng rồi. Ngay cả khi sử dụng ám hiệu tâm lý cho chính mình, cũng không thể loại bỏ một miếng lớn đè lên ngực. Anh nói với tôi những chuyện này là vì cái gì? Là để cậu nhận ra thực tế. Bạn của tôi ơi, dù sao chúng ta cũng là cựu sinh viên. Tầm nhìn của cậu nên dài hơn một chút so với người bình thường. Cậu sẽ không thực sự tin đào đá trong mỏ cả đời có thể trở thành công dân hạng 2. Tất nhiên là không tin. Được rồi, thế giới ngày hôm nay muốn vượt qua bằng cách làm việc bán thời gian, điều đó là không thể. Tôi có thể giới thiệu cho cậu một công việc, miễn là cậu làm theo lời tôi nói. Tôi có thể giúp bạn thực hiện vượt cấp học càng sớm càng tốt. Những gì tôi cần ti không chỉ N1, càng nhiều càng tốt. Ngày mai lúc 10 giờ tối, tôi sẽ đợi cậu ở phố đen. Tôi sẽ chỉ cậu bạn 3 phút. Đưa tôi những hòn đá đó. Tôi sẽ cung cấp cho cậu một mức giá hài lòng. Nói lời giữ lời. Ngoài ra hôm nay tôi nói với cậu hơi nhiều rồi. Tôi vô tình ghi lại tất cả. Cậu có thể nói bất cứ điều gì bạn muốn trong lãnh thổ của tôi, nhưng ở nơi khác, cậu phải cẩn thận. Cố Nghị rời khỏi sòng bạc dưới sự giám sát của nhị cậu. Nhị cậu cuối cùng cũng lấy bút ghi âm ra, chỉ là một lời cảnh báo. Nếu Cố Nghị quyết định đi theo con đường này của nhị cậu, vậy thì nhất định phải chấp nhận sự kiềm chế của nhị cậu. Vừa rồi Cố Nghị nói chuyện với nhị cậu, rõ ràng là xáo phạm một loạt quy tắc. Nếu hai con chó phát bản ghi âm này ra ngoài, chắc chắn sẽ bị robot bắt đi. Nhưng nhị cậu có bị trừng phạt không? Vậy thì không biết. Trở lại phố đen, Cố Nghị tìm thấy chiếc giường thùng cắt tông mà mình vất vả làm thành đã biến mất rồi. Con mẹ nó, thùng giấy bị kẻ khác trộm mất rồi. Sau này ngươi lại tiếp tục như này, đừng để làm việc nữa. Thật là đáng ghét. Con gái vốn là sức lực nhỏ. Ngươi không biết thương Hướng Tiếc Ngọc sao? 10 giờ đêm, Kenan đã làm xong công việc hôm nay. Cô ấy chưa bao giờ làm việc chân tay. So với những lão già đó, không có bất kỳ lợi thế nào cả. Người khác có thể hoàn thành công việc trong 10 giờ, cô ấy phải làm thêm 2 tiếng để hoàn thành. Rời khỏi mỏ, Kenan trả lại thiết bị thở. Làm việc 12 tiếng, cô ấy chỉ được giảm án 9 năm. Điều này quá bóc lột phải không? Chết tiệt, đây không phải là cuộc sống của con người. Kenan ngồi trên đường phố, buồn ngủ đến nỗi ngủ thiếp đi lúc nào. Hôm nay hắn buồn muốn tiếp tục theo dõi nhị cậu, nhưng mà tên kỳ quái kia trực tiếp làm mình ngất xỉu.
Hóa ra rốt cuộc mình vẫn nhìn nhầm người. Nhị cậu là một cao thủ, với sức mạnh thể chất kém và thân thủ của mình, không có cơ hội theo dõi hắn. Kenan ngồi xổm ở bên đường ủy khuất khóc lên. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha. Anh ơi ha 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 ha. Ha ha. Giọng nói phía sau Kenan có tiếng động lạ. Cô ấy nhanh chóng đứng thẳng người trốn dưới chân tường. Thân hình của cô ấy rất nhỏ, trốn sau cây không ai có thể nhìn thấy. Cậu ca, đến rồi. Không tệ, nhưng hơi nhỏ. Con cần không? Anh có bao nhiêu thì tôi muốn bấy nhiêu. Gần đây giám sát viên kiểm tra tương đối nghiêm ngặt, tôi chỉ có thể mang đến chừng này. Tất cả đều là tôi giấu dưới móng tay, từng chút một đánh dấu ra. Mặc dù số lượng không nhiều, nhưng tất cả đều là hàng cao cấp. Buồn cười. Bạn thực sự nghĩ rằng tôi không thể nhìn thấy? Làm thế nào ngươi mang nó ra? 10 năm là quá ít. Năng lượng trong Quy Ngơ Ngơ đã được người hấp thụ rất nhiều rồi. Chất lượng quá kém, chỉ đáng giá vậy thôi. Thêm một chút, không cần thảo luận về giá. Quy Ngơ Ngơ ti không chỉ em một anh còn muốn không? Ngày mai tôi sẽ mang cho anh một ít. Vẫn là thời gian này, được. Tiếng bước chân chuyển đến, Kenan nín thở nhìn từ trong góc. Một thợ mỏ rời đi và không thấy bản thân mình. Cô ấy nhìn kỹ hơn, người thợ mỏ đó là đồng nghiệp trong mỏ của mình. Kenan gật đầu đầy suy nghĩ. Một kế hoạch táo bạo trỗi dậy trong trái tim. Kênh hiện tại đang chiếu về Denisi. Cá này lợi dụng bốn phía không có người. Sau cậu ta nhét Quy Ngơ Ngơ vào miệng mình, nuốt nó xuống một cách lạnh lùng. Trên màn hình có một sự náo động. Việc làm này rất quen thuộc. Đây này không phải là học Cố Nghị chứ? 66.666. Còn bên kia, Cố Nghị cũng làm chuyện giấu Quy Ngơ Ngơ đi. Chỉ là động tác của cậu ấy có chút tao nhã. Nếu không phải có thể phát lại nhiều lần tốc độ tiến hành, căn bản không thể nhìn thấy cách cậu ấy giấu đồ. Tài năng của Cố Nghị ưu tiên cao như vậy sao? Cậu lấy like có thể trộm Quy Ngơ Ngơ trước mặt người giám sát. Thật điên rồ. Màn hình đạn trên toàn thế giới đều là những lời nói xấu. Chỉ có màn hình đạn của Long Quốc đều là tích cực. Không chỉ vì Long Quốc không gặp phải cuộc xâm lược kỳ lạ nào, hơn nữa là bởi vì đội Jedasi hành động nhanh, bắt được một đống anh hùng bàn phím. Lúc này lại đến lúc tan ca. Người giám sát nhìn tất cả các thợ mỏ với ý định xấu, lạnh lùng nói: gần đây trên mỏ của chúng tôi xuất hiện vụ trộm. Vì vậy, bắt đầu từ hôm nay, mọi người trước khi rời đi, tất cả đều cần cởi hết quần áo, tiếp nhận kiểm tra. 3 ngày sau, máy dò Quy Ngơ Ngơ chính xác cao sẽ được gửi đến. Sau này mỗi ngày khi làm việc, mọi người phải đi qua máy dò này. Hiểu chưa? Giáo. Chắc tiếc, mình sẽ không cho cả thế giới thấy hết chứ. Trong tuyệt vọng, cố tình cởi hết quần áo. Trên màn hình xuất hiện một hàng dấu hỏi. Mẹ kiếp, tại sao những màn hình đạn này đột nhiên tăng lên nhiều như vậy? Người ngoan ngoãn như tôi, nhìn cái mông này xem. Cơ mông này thật khiến người ta bỏng mắt. Không xem nữa, không xem nữa. Vậy tại sao cô lại che miệng và mắt lại? Bởi vì nó không phải là việc của anh. Cố Nghị mặc quần áo, Tâm có chút sợ hãi sờ mông của mình. Người giám sát có vẻ bình thường. Không ngờ anh ta lại nói đâm liền đâm. Càng không ngờ tới là có thợ mỏ thật sự giấu một viên Quy Ngơ Ngơ trong mông. Nếu không trang bị máy dò có độ chính xác cao, dựa vào robot rất khó để tìm thấy Quy Ngơ Ngơ ẩn trong cơ thể người. Cho nên giám sát viên chỉ có thể ra tay kiểm tra. Kiểm tra này trực tiếp bắt được 2 thợ mỏ xáo phạm quy định. Các người đã xáo phạm quy tắc A001. Tài sản cá nhân là bất khả xâm phạm. Tôi đã gọi robot cảnh sát đến rồi. Đợi ở đây đi. Không quá 3 phút, robot cảnh sát đến khu vực khai thác, đưa công nhân giấu Quy Ngơ Ngơ đi. Cố Nghị nhìn kỹ đồng nghiệp của mình. Ánh mắt của một số người luôn lấy sáng, tinh thần lực siêu cao nói cho cậu ấy biết người này chắc chắn đã ăn cắp Quy Ngơ Ngơ. Nhưng phương pháp của họ lại tinh xảo hơn, cho nên tạm thời không bị ai phát hiện. Cố Nghị đoán, rất có thể họ đã lén nuốt Quy Ngơ Ngơ vào trong bụng. Người nhà ngói đều có thể nuốt sống những mảnh vỡ của giấc mơ. Có lẽ ăn nguyên liệu thô cũng sẽ không gây hại lớn cho bọn họ. Chỉ cần rời khỏi khu vực khai thác, tìm nôn ra, hoặc sáng hôm sau tìm nó trong bồn cầu là được rồi. Nhưng Cố Nghị không có bất kỳ lo lắng nào. Vỏ cầu ánh sáng của hắn có ưu tiên rất cao, thứ giấu bên trong NPC tuyệt đối không phát hiện được. Sau khi ta làm cố tình vội vã đến thế chấp, để không bị người khác cướp mất vị trí tốt, cô ấy nhanh chóng tìm thùng cắt tông làm xong một cái giường, chuẩn bị cho giấc ngủ tối nay. Sắc trời đã dần tối, để đảm bảo cho mọi trường hợp, cố ý ngồi ở chân tường, nhắm mắt lại bắt đầu suy diễn bắt đầu. Bạn nghỉ ngơi một chút cho đến 10 giờ tối. Nhị cầu đã đến rồi. Bạn lấy ra một cái túi, bỏ tất cả các Quy Ngơ Ngơ vào đó. Tổng cộng nặng 20 cân. Đây là thứ anh muốn. Tất cả đây đều là cậu lấy. Đúng vậy, tiền chết tiệt nhà cậu. Sao cậu có nhiều thế?
Anh trả bao nhiêu cho cái này? Quá nhiều, điều này chắc chắn sẽ thu hút những gã khác. Đột nhiên bạn nghe thấy xung quanh có một tiếng bước chân lộn xộn. Nhị cầu sắc mặt tái nhợt, quay lại và chạy. Cậu không biết chuyện gì đang xảy ra, đặt túi vào không gian của cầu đen, sau đó chạy theo nhị cầu. Một đám robot cảnh sát chặn đường bạn. Bạn không thể thoát khỏi vòng vây của robot. Bạn đã xáo phạm quy tắc A đến 001. Ngươi có bằng chứng gì không? Robot lập tức phát hình ảnh bạn giao dịch với nhị cầu. Đây là bằng chứng. Bạn giấu Quy Ngơ Ngơ ở đâu? Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Chuyện gì vậy? Lúc giao dịch lại bị bắt hiện trường. Chẳng lẽ tôi bị nhị cầu bán đứng? Không, nhìn vẻ mặt hắn khi chạy trốn. Nhị cầu dám giao dịch ở đó, cũng chắc chắn đã làm tốt công việc chống điều tra. Chẳng lẽ là bởi vì hàng hóa quá nhiều, vậy trả ít hơn một chút có an toàn không? Thử lại xem. Hồi tưởng suy diễn. Bạn nghi ngờ vì lấy số lượng Quy Ngơ Ngơ quá nên mới bị người ta theo dõi. Vì vậy, bạn chỉ lấy ra một chút Quy Ngơ Ngơ và giấu nó trong túi của mình. Bạn tìm thấy nhị cầu kiểm tra một chút. 20 năm, một viên đá quý lớn như vậy chỉ được 20 năm. Gã này có bắt nạt tôi không biết. Quá ít, tôi đã tốn rất nhiều công sức và có nguy cơ xáo phạm pháp luật. Bạn xem chất lượng của những khoáng chất này tốt như thế nào. Nó giống như cái vừa được hái. Cho 20 năm có phải không thích hợp lắm không? Được rồi, 25 năm. Ít nhất là 10.000 năm. 10.000 năm, vậy thì tìm người khác đi. Xem có ai dám nhận của cậu không? Bán hoặc là không bán. Trên thế giới này có rất nhiều người đến tìm tôi giao dịch. Bạn im lặng một lúc, cuối cùng vẫn là thỏa hiệp thêm một chút. 30 năm nhiều nhất là những kẻ này. Các bạn đã hoàn tất giao dịch. Bạn muốn nói chuyện nữa? Nhị cầu lại với tay. Đi, tôi còn có việc khác. Tôi có chuyện muốn hỏi anh. Lúc này bên ngoài đường phố truyền đến tiếng bước chân. Hai con chó nhanh chóng nhét Quy Ngơ Ngơ vào tay bạn, quay lại bỏ chạy. Bạn chạy trốn cùng hướng với nhị cầu. Tốc độ và thân thủ của nhị cầu vượt xa bạn. Bạn không thể đuổi kịp. Bạn rất nhanh bị robot bắt. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Nghị trầm ngâm lắc đầu. Tự mình bị bắt không liên quan gì đến số lượng Quy Ngơ Ngơ, hoàn toàn bị ai đó hãm hại. Nhị cầu có thể chặn sự kiểm tra của robot, nhưng nếu bọn họ giao dịch trước mặt robot, vậy cho dù Thiên Vương lão tử đến cũng không cứu được. Ngoài ra cái đó ra, nhị cầu cũng là người không có nghĩa khí, gặp phải vấn đề chạy nhanh hơn bất cứ ai. Muốn hắn giúp mình thuần khiết thật quá khó. Ngoài ra, vì sòng bạc là phạm 6 ảnh hưởng của hai con chó, xưởng chế biến cũng ở gần sòng bạc. Tại sao anh ta không giao dịch trong sòng bạc? Sòng bạc của hai con chó và trạm cảnh sát cách nhau một con phố. Nhị cầu có lòng can đảm cực tại nơi đó để giao dịch. Làm sao có thể sợ robot cảnh sát? Tại sao anh ta lại bỏ chạy nhanh như vậy, làm rất nhiều việc phức tạp như vậy? Cố ý lắc đầu. Tạm thời không nghĩ ra được đáp án thì đừng nghĩ. Cách an toàn nhất bây giờ, tối nay không giao dịch với nhị cầu nữa. Nhưng nếu luôn có người làm phiền mình, vậy làm thế nào để tiếp tục thúc đẩy tiến trình? Cố Nghị suy nghĩ một lát, một lần nữa nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Bạn đang quan sát xung quanh phố tối, không tìm thấy điều gì khả nghi. Nhị cầu bây giờ cũng không ở nhà mình. Vì vậy, bạn đã đến sòng bạc. Bạn phát hiện ra hai con chó cũng không có ở sòng bạc. Bạn quay lại phố tối. Nhị cầu sẽ không đến sớm cũng không đến muộn. Cũng không biết nhị cầu trước khi giao dịch hoàn tất rốt cuộc đã đi đâu. Bạn nhớ đến hai robot ở cửa phòng sửa. Hai robot đó có vỏ ngoài sinh học. Nếu bạn không sử dụng ám hiệu tâm lý cho họ, bạn sẽ không bao giờ nhận ra chúng là hai con chó robot. Nhị cầu để giữ bí mật, hắn không chỉ dùng cửa ngầm, thậm chí còn sử dụng robot làm công nhân. Chi phí này cao hơn 30 lần, chỉ là không thể giữ lửa nữa. Nhị cầu có thể đã bị phản bội từ lâu rồi không? Bạn đang lang thang gần phố tối cho đến khoảng 9 giờ tối. Bạn phát hiện ra rằng thực sự có rất nhiều robot đó đến từ mọi hướng. Họ có ngụy trang quang học, có thể hoàn hảo trốn ở góc tường, mắt thường không thể phát hiện ra nếu bạn không đến sớm hơn. Bạn không biết chúng nó luôn trốn trên đường phố bên cạnh mình. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Nghị mở mắt lại. Bây giờ đã biết rồi, thời gian cụ thể khi robot đến, thay vì phòng thủ thụ động, tốt hơn là chủ động tấn công, tìm nhị cậu trước khi anh ta trở về phố tối và thông báo tình hình phố tối. Nhưng cái gã này rốt cuộc sẽ đi đâu? Cố Nghị suy nghĩ một lát, thấy mình còn một nơi chưa đi qua. Suy xuất bắt đầu. Bạn đã đến khu đèn đỏ của con gái nhị cầu. Bạn tìm kiếm xung quanh, không tìm thấy hai nhị cầu. Bạn đột nhiên cảm thấy lạnh ở lưng. Bạn nhanh chóng xoay người lại, trong tiềm thức ấn tay xuống. Cậu đã đỡ thành công nhát đâm sau lưng của nhị cầu. Cậu dám theo dõi ta? Không muốn sống nữa sao? Bình tĩnh, có robot cảnh sát ở đây. Tôi không muốn xung đột với anh. Cậu dọa ai thế? Cậu có nghĩ là tôi sẽ tin lời cậu không? Anh muốn giết người trước mặt con gái anh sao? Bình tĩnh đi. Chúng ta tìm một nơi yên tĩnh nói chuyện được không? Đi với tôi. Cô theo hai con chó vào sòng bạc. Bạn phát hiện trên cổ tay của hai con chó có một số phù văn màu tím kỳ lạ. Phong cách nghệ thuật của phù văn rất gần với phong cách nghệ thuật phong ấn của cầu đen. Rõ ràng là cùng nguồn gốc với của cầu đen. Bạn nhanh chóng sử dụng ám thị tâm lý cho chính mình. Đừng quá phấn khích để lộ chân ngựa. Ở đây cậu có thể nói chuyện thoải mái, nhưng tôi cũng có thể giết cậu. Anh có chắc là không có ai nghe trộm ở đây không? Ý cậu là sao?
thể biết tại sao không? Nhị cầu viết ra lệnh đuổi khách, bạn quay lưng bỏ đi, kết thúc suy diễn. Nỗi nghi ngờ của nhị cầu ngày càng nhiều. 1. Mục đích của việc thu thập quy ngờ ngờ không chỉ N1 là gì? 2. Tại sao nhị cầu lại sở hữu sản phẩm công nghệ của Inbeba giống bản thân mình chứ? 3. Lý do nhị cầu không muốn hoàn thành giao dịch tại sòng bạc là gì? 4. Nhị cầu ám chỉ mình là người bị đuổi khỏi nhà ngói, nhưng anh ta nói rằng anh ta đã từ bỏ gia đình mình. Đây là mâu thuẫn rõ ràng. Đã từ bỏ gia đình rồi, ít nhất anh ta cũng là người hoang dã. Tại sao anh ta phải nói dối học? Ở trường trung học cơ sở Mái Ngói, lời của Nhi cầu có chút tin được, một số không thể tin được. Hắn nói Trần Trạch Vũ chết rồi, thật sự là chết rồi sao? Từ sự tiếp xúc ngắn ngủi từ phó bản trước, Trần Trạch Vũ loại người ích kỷ đến cực điểm này tuyệt đối sẽ không dễ dàng chết. Bạn suy nghĩ một lúc 1 dấu trừ 2 dấu trừ 4, nghi ngờ tạm thời không thể giải quyết được, nhưng 1 đến 3 đã để lộ một số manh mối. Bạn đoán là Nhị cầu không muốn hoàn tất giao dịch ở sòng bạc. Có 2 lý do chính. 1. Sợ có người báo cáo. Nhìn từ thế giới của phó bản, các phiến mộng cảnh phải là một nguồn tài nguyên cực kỳ quan trọng trong thế giới này, ngay cả hít thở không khí cũng là phạm pháp. Tôi ăn cắp và buôn bán tài nguyên quan trọng chỉ nặng hơn, sẽ không thấp hơn. Sức mạnh của nhị cầu có thể mở sòng bạc gần phòng cảnh sát, nhưng không có nghĩa là anh ta có thể trắng trợn giao dịch quy ngờ không chỉ em một gần phòng cảnh sát, cho nên mỗi lần hắn giao dịch đều là tự tay ra tay, không bao giờ thất bại. 2. Phố tối có gì đặc biệt? Nhị cầu viết trên ghi chú phải hoàn thành giao dịch trên phố tối, đây là thủ tục cần thiết. Nhị cầu sau khi hoàn thành giao dịch sẽ ở lại phố tối làm việc gì? Bạn hồi tưởng lại một chút, trong lần suy diễn cuối cùng, sau khi bạn đạt được thỏa thuận thành công, nhị cầu thực sự có vẻ bất thường hơn, không ngừng thúc giục bạn rời đi. Có phải anh ta sẽ sau khi hoàn tất giao dịch không? Làm thủ tục gì đó tại chỗ. Cố Nghị chớp mắt to. Lần này cuối cùng cũng có tiến triển mới, có được một số thông tin quan trọng hơn. Thủ tục của nhị cầu rất có thể bao gồm thời gian, yêu cầu tương đối khắc nghiệt như địa điểm và phương thức giao dịch. Để có thể hiểu cái gọi là thủ tục là gì đó, Cố Nghị quyết định đổi cách khác cùng nhị cầu giao dịch. Suy diễn bắt đầu. Bạn đến điểm giao dịch lúc 9 giờ. Bạn bỏ một phần nhỏ của quy ngờ vào túi, trốn trong thùng rác. Hiệu quả của máy dò không tốt lắm. Nếu để quá nhiều quy ngờ rất dễ dàng để thu hút robot cảnh sát trước. Bạn đã rời khỏi địa điểm giao dịch, trốn trên lầu gần đó. Đến 10 giờ, bạn nghe thấy tiếng bước chân của nhị cầu. Bạn trốn trên mái nhà để quan sát. Hai con chó sốt ruột chờ một lát. Hắn lục lọi khắp nơi, quả nhiên tìm thấy túi sau thùng rác. Hắn mở túi ra, không chỉ tìm thấy quy ngờ và tìm thấy ghi chú mà bạn để lại. Nó ghi số ID công dân của bạn. Với ID, ngay cả khi hai người không gặp nhau, bạn cũng có thể giao dịch thông qua nhân viên. Hai con chó sửng sốt một chút. Anh ta hướng robot giao dịch trên trời, bóp ngón tay. Robot ngoan ngoãn bay đến bên cạnh anh ta. Hóa ra robot giao dịch là của anh ta, nhưng theo một loạt các quy tắc Anh, sau khi sở hữu robot giao dịch chắc là được thăng cấp công dân hạng 2 rồi. Nhưng tại sao nhị cầu vẫn là công dân hạng 3? Xem xét nhị cầu có thể bỏ qua rất nhiều quy tắc, bạn cũng thấy không có gì lạ. Nhị cầu nhấn vài lần trên bảng điều khiển của robot, hoàn thành giao dịch rồi. Nhị cầu quay lại, đến góc phố, di chuyển viên gạch rộng đó đi, tìm thấy một tay kéo cửa. Nhị cầu không vội vàng kéo, mà là nắm cổ tay phải thì thầm cái gì đó. Trong khi nhị cầu đang chuẩn bị kéo, robot chạy tới. Hai con chó vội vàng đặt viên gạch lại, nhanh chóng chạy trốn. Toàn bộ phố tối vang lên tiếng bước chân của robot cảnh sát. Bạn đợi sau khi tất cả robot rời đi, lúc này mới đi xuống mái nhà. Khi bạn di chuyển viên gạch một lần bạn nữa, suy nghĩ một lúc, bạn đoán lý do tại sao nhị cầu có thể bỏ qua các quy tắc là bởi vì trong tay sở hữu sản phẩm công nghệ Inbeba. Nếu dùng của cầu đen của mình, có phải cũng có thể mở vòng kéo không? Bạn truyền tinh thần vào của cầu đen xuất hiện, vòng kéo trên mặt đất phát ra tiếng sấm, nhưng vòng điện không thể làm tổn thương bạn. Bạn đưa của cầu đen về tay kéo cửa, có một giọng nói lạnh lùng bên tai bạn: xin hãy nói mật khẩu. Bạn chợt nhận ra, thảo nào nhị cầu tự nhủ trước khi kéo. Hóa ra là để nói mật khẩu. Chỉ tiếc là bạn cách nhị cầu quá xa, không nghe rõ giọng anh ta. Bạn quyết định đoán mò. Con người sinh ra không có tội, ai ai cũng bình đẳng. Lỗi mật khẩu, bật chế độ bảo vệ. Bạn đi chầu ông bà. Suy diễn kết thúc. Cố Nghị chớp mắt, sờ vào cằm của mình, lại ngủ lại lần nữa hồi tưởng lại thời khắc sờ vào tay kéo. Cậu ấy đã thử mọi mật khẩu có thể tưởng tượng được. Sinh ra có tội, mọi người đều bình đẳng và các kết hợp khác vẫn không có hiệu quả. Không được, đoán như vậy là không đoán được. Cố Nghị lắc đầu bỏ cuộc. Trước khi hoàn toàn nhận được sự tin tưởng của nhị cầu, bí mật của tay kéo cửa và bí mật của Ti không chỉ N1 đều không có cách nào hiểu được. Quyết định đến khu đèn đỏ tìm nhị cầu, bảo anh ta hủy giao dịch đi. Đây là cách xử lý hoàn hảo nhất cho đến nay. Có manh mối nào trong đống rác không? Làm sao có thể có manh mối trong đống rác? Tôi thấy Cố Nghị cậu ta là muốn bán đồ phế liệu ở thế giới quỷ dị làm giàu đi. Ha ha ha. Tiểu thuyết của tôi đột nhiên có cảm hứng. Họ gọi tôi là nhặt rác trong thế giới kỳ lạ. Tôi hiểu rồi, tôi đoán là Cố Nghị, giường hôm qua của cậu ta bị trộm. Hôm nay phải làm lại một cái giường khác. Đúng vậy, có vẻ như có một chút sự thật trong những gì anh nói. Sau khi Dennis tan làm, đi thẳng đến sòng bạc ở Nam Thành. Hôm nay anh ta có thêm hơn 100 năm bản án nữa, nhưng anh ta không tiêu tiền sau khi đến sòng bạc, chỉ là đi dạo quanh đó mà thôi. Anh yêu, thực ra tôi đã thích anh ngay từ cái nhìn đầu tiên. Thật sao? Nhân tiện, anh trai, anh tên gì? Tôi tên là Lý, cứ gọi tôi là Thiết Trụ. Đi làm trọng hầm mỏ, ngay cả tay phụ nữ cũng chưa từng chạm vào. Kenan vừa lên đã ôm cánh tay hắn.
ngược lại làm cho hắn không được nữa. Hắn cứ lùi lại, cúi cổ lại, trông có vẻ sợ hãi. Sao anh cứ lùi lại? Tôi sẽ không ăn thịt anh đâu, như vậy không tốt. Mọi người đang nhìn đây. Công nhân xung quanh đều tò mò nhìn họ. Điều này làm cho người khiêm tốn Thiết Trụ không biết phải làm gì. Anh còn lại sao? Vậy thì tôi thích anh hơn. Thiết Trụ sắp ngất xỉu, nhút nhát sờ sờ sau đầu. Hắn không biết mình lại hấp dẫn như vậy. Kenan xoa xoa bụng mình nói, anh Thiết Trụ à, bụng em đói rồi. Đói thì phải làm sao? Cái này còn cần em dạy anh sao? Ồ, tôi biết. Thiết Trụ bắt đầu một nhà hàng ruồi, cả nhà đầy vớ hôi thối. Kenan tháo mũ bảo hiểm ra, suýt chút nữa bị mùi hôi thối trong khách sạn thổi chết. Nhưng cô ta nhanh chóng khống chế được vẻ mặt của mình, không dám lộ ra một tia căm ghét. Ha, đây là khách sạn tốt nhất gần đây. Ồ thế á? Anh thật hào phóng, một người đàn ông tốt. Hi. Kenan là tên thật của em phải không? Ừ. Chẳng lẽ Thiết Trụ không phải tên thật của anh? Thiết Trụ sửng sốt một chút, có chút ngại ngùng, sờ sờ phía sau đầu mình. Người kia đều tự nói tên thật của mình, nhưng chính mình lại giấu. Xin lỗi vì đã nói dối em. Thực ra anh tên là Lý Ngư. Sao anh lại giấu tên thật của mình? Em không biết sao? Em vừa đến. Thành thật mà nói, em không biết chuyện gì đang xảy ra ở đây. Thiết Trụ không để ý lỗ hổng trong lời nói của Kenan. Thay vào đó, hãy giải thích cho Kenan. Nếu em nói tên của mình cho người khác, những điều khủng khiếp sẽ xảy ra. Đây là truyền thuyết chúng ta lưu truyền qua nhiều thế hệ. Đó là một phong tục mê tín. Ngoại trừ người thân, người nhà của mình, không ai được nói cho người khác biết tên thật của mình. Em đã cho anh biết tên thật của mình. Điều này cho thấy cô đã coi tôi như người thân của mình rồi. Ồ, vậy là vậy sao? Kenan nhầm lẫn đánh trúng được sự tin tưởng của Thiết Trụ, nhưng Hoa Âm cũng ít nhiều để lại một tay. Hắn chỉ nói tên mình, không nói họ của mình. Nếu như truyền thuyết mê tín trong miệng Thiết Trụ là thật, Kenan cũng không cần sợ. Cảm ơn em đã tin tưởng. Tôi chưa bao giờ thấy một cô gái nào tốt như em. Sao chúng ta không uống chút rượu? Được rồi. Kenan nâng ly rượu lên không ngừng rót rượu cho Thiết Trụ. Lúc vào cửa, Kenan đã xem thực đơn rồi. Lúc đầu cô ta chỉ gọi một số bữa ăn giá rẻ, nhưng chờ Thiết Trụ uống gần say, hắn bắt đầu gọi rượu đắt tiền. Không chỉ có vậy, Kenan chỉ uống bia thôi, nhưng lại cho Thiết Trụ bia, rượu trắng, rượu vang đỏ trộn lẫn. Như vậy có thể làm cho Thiết Trụ say nhanh hơn. Sau 3 lần uống rượu, Thiết Trụ đã uống đầy miệng chạy táo hóa, ngay cả lời cũng thắt nút. Kenan, anh yêu em cũng yêu anh. Em cũng yêu anh. Ha. Kenan ngồi bên cạnh Thiết Trụ, đặt tai lại gần Thiết Trụ. Mọi người đều nghĩ họ là một đôi, vì vậy không ai quan tâm nhiều. Anh có thể nói nhỏ được không? Anh nói như vậy làm em sợ. Anh biết mà, anh làm thế nào để ăn cắp được Quy Ngơ Ngơ à? Ăn trộm Quy Ngơ Ngơ à? Sao em biết anh ăn trộm Quy Ngơ Ngơ à? Anh say rồi à? Đó không phải là những gì anh vừa nói với em sao? Thiết Trụ bối rối liền thừa nhận, cười hỏi lại. Vậy em cũng muốn làm với anh phải không? Đúng vậy, anh có thể cho em biết không? Tất nhiên. Miễn là em nuốt Quy Ngơ Ngơ à? Về nhà rồi kéo ra là được rồi. Anh đã từng tập môn này, bây giờ đã rất thành thạo rồi. Nếu em vô tình không thể nôn ra cũng không sao. Sáng hôm sau tìm trong nhà vệ sinh là được rồi. Này, anh uống quá nhiều phải không? Thứ đó làm sao có thể ăn vào bụng? Này, vậy có vấn đề gì? Chỉ cần không phải một lần ăn quá nhiều thì sẽ không bị ngộ độc. Dù sao thì thứ này cũng được dùng để làm. Kenan nhìn xung quanh, đưa tay lấy chìa khóa nhà từ trong lòng Thiết Trụ ra, rời khỏi nhà hàng mà không nhìn lại. Sau nửa ngày, cửa hàng cuối cùng cũng phát hiện Thiết Trụ bị say. Chủ cửa hàng là công dân hạng 2, hắn không thèm nói chuyện với Thiết Trụ, thế là chỉ kêu tay kêu thuộc hạ đánh thức Thiết Trụ. Khách ơi, thức dậy đi. Thiết Trụ ngáy, không để ý đến nhân viên cửa hàng. Chủ quán lắc đầu, chỉ vào cột sắt nói trực tiếp để hắn thanh toán. Dù sao thì cậu ta cũng đã để lại ID rồi. Là nhân viên bán hàng nắm chặt cổ tay cột sắt chuẩn bị thanh toán. Phát hiện bữa ăn này, Thiết Trụ ăn đủ 20.000 năm tù. Nhưng nếu bạn thêm những bản án này, bản án của Thiết Trụ sẽ vượt quá 10 triệu. Giám đốc, bản án của vị khách này không đủ. Mã Đức, đây có phải là ngày đầu tiên cô đi làm không? Giám đốc cửa hàng đi tới, tự tay tăng án cho cột sắt thêm 20.000 năm. Chưa đầy 5 phút sau, robot cảnh sát đến cửa hàng, đặt túi vào Thiết Trụ và kéo ra khỏi cửa hàng. Vì Thiết Trụ say rượu, hắn thậm chí còn chưa kịp kêu cứu, tự mình nôn mửa đến chết. Khi đến nhà tù, hắn đã biến thành một cái xác. Kenan đã đến căn nhà mà Thiết Trụ thuê. Hắn đẩy cửa ra, lục soát trong phòng.
Cuối cùng tìm thấy một cái hộp gỗ dưới gầm giường. Trong hộp chứa các mảnh quy ngơ, mùi hôi thối nồng nặc. Nghĩ đến đây là cổ sắt phun ra, thậm chí kéo ra. Kenan không khỏi nhíu mày. Làm việc chăm chỉ để mang ra nhiều hàng cấm như vậy, nhưng chỉ bán được 10 năm tù. Tôi không biết phải nói gì về tài năng của anh, vẫn còn quá ngây thơ. Giọng nói có chút chán nản lắc đầu. Theo cô ta thấy, nguy cơ của thiết trụ rất lớn, bởi vì chỉ cần bắt, ít nhất phải tăng thêm 10.000 án tù. Cái này ít nhất phải không ăn không uống đào mỏ 2-3 năm. Nếu đổi lại là cô ta đến giao dịch, ít nhất phải bán được hơn 10.000 bản án trở lên, hoặc đổi lấy lợi ích lớn hơn. Robot có chức năng thăm dò, thiết trụ sát sư quy ngơ trong hộp, nhưng không bị robot phát hiện. Điều này cho thấy hộp có chức năng che chắn máy dò. Vì vậy, Kenan chỉ đơn giản là đem cái hộp đi, trực tiếp rời khỏi phòng. Kenan đem cái hộp chôn dưới gốc cây lớn ở ngõ sau phố tối. Cô ta không vội đi tìm nhị cầu để giao dịch, mà là dựa vào cây lớn nghỉ ngơi một lúc. Một loạt tiếng bước chân đánh thức Kenan. Cô ta dụi mắt, tìm thấy một nhóm robot đang đi về phía phố tối, thu mình dưới tàng cây không dám phát ra tiếng động. Cho đến khi chắc chắn rằng robot không xông đến bản thân, cô ta mới đứng lên. Bây giờ là 22 giờ tối, là thời gian nhị cầu và thiết trụ đàm phán giao dịch. Chẳng lẽ robot là đến mai phục nhị cầu? Kenan vui mừng vỗ ngực mình. Cũng may 3 ngày mình quá mệt mỏi, vừa ngủ quen, nếu không chắc mình sẽ bị bắt cùng với nhị cầu. 10 phút trôi qua, từng con robot rời khỏi phố tối, nhưng Kenan không nhìn thấy bóng dáng của nhị cầu. Hôm nay người giao dịch với anh ta không đến, cho nên nhị cầu không xuất hiện. Kenan gật đầu, cảm thấy sự suy đoán của mình không tệ. Kenan đi khắp nơi tìm kiếm nhị cầu, cuối cùng cũng tìm thấy hắn trước một dãy nhà. Xin chào, tôi lại đến tìm anh. Mau đi đi, nhìn thấy cô thì đã thấy phiền rồi. Tôi có thứ anh muốn. Cô lấy nó ở đâu? Anh có muốn hay không? Nếu không phải bây giờ, ngày mai lúc 10 giờ tối, hãy đến nơi chúng ta gặp nhau lần đầu và đợi tôi ở đó. Kenan suy nghĩ một lúc, trực tiếp bỏ hộp vào tay hai con chó. Nhị cầu sợ hãi. Cô làm gì vậy? Tặng cho anh rồi. Tặng cho tôi? Đây là lần đầu tiên tôi gặp một người như cô. Nói đi, cô muốn gì? Tôi không muốn gì cả. Kenan trực tiếp nhét hộp vào tay nhị cầu, bỏ đi mà không ngoảnh lại. Nhị cầu cầm hộp bước nhanh đuổi theo. Tôi không thể lấy thứ này. Ngày mai cô đến tìm tôi có thể cho bạn một mức giá tốt, nhưng cô tuyệt đối không thể tặng miễn phí cho tôi. Hơn nửa đêm, anh chạy theo một cô gái như vậy là sao? Tôi nói tặng cho anh là tặng cho anh. Thứ này vốn là tôi nhặt được, tôi cầm cũng vô dụng, nhưng tôi nghe nói anh muốn thứ này, vì vậy tôi đã đưa nó cho anh. Memon, đây là số đường gì vậy? Tôi hơi bối rồi. Đừng nghĩ quá nhiều thân hữu à. Kenan nháy mắt với nhị cầu, đi thẳng ra khỏi phố tối. Nhị cầu cầm cái hộp trong tay, cảm giác như có một củ khoai tây nóng. Kenan này có ý gì? Tại sao không muốn lợi ích từ nhị cầu, trực tiếp cho người ta rồi? Có lẽ là lạt mềm buộc chặt. Đội trưởng, cô cũng là phụ nữ, chắc là có thể hiểu được Kenan rốt cuộc đang nghĩ gì. Các người nhìn tôi làm gì? Làm sao tôi biết được một người phụ nữ dâm đáng dễ tính đang nghĩ gì? Tôi đột nhiên cảm thấy cô ta thật dễ thương. Thật sự quá dễ thương. Ha ha, đàn ông của Nhiên đều là dùng bên dưới chỉ huy. Các người thật là bị đè dưới eo của người khác rồi, thế còn không biết. Nhưng quý cô trong làng giải trí, nó sẽ đơn giản như vậy sao? Sao thế? Các đồng đội cùng nhau nhìn về phía cái tiểu tử mới đến này. Mặc dù nói chuyện lung túng, cô ấy có đòn bẩy, bởi vì mỗi lần đặt cược với người khác, cô ấy đều thắng. Sao chúng ta không đặt cược? Muộn nhất là tối mai, nhị cầu sẽ chủ động đi tìm Kenan. Tại sao? Rất đơn giản. Bạn có biết thứ đắt nhất thế giới là gì không? Tôi đoán đó là tình yêu. Yêu cái đầu nhà cậu. Thứ đắt nhất trên thế giới là thứ miễn phí. Tôi sẽ cho các bạn một gợi ý: thời gian, địa điểm và giao dịch. Đội trưởng, tôi hiểu ý cô rồi. Cho dù đó là Cố Nghị, Denisi hay cô gái Hoa Anh Đào, hai con chó đều đề nghị giao dịch với bọn họ. Và địa điểm giao dịch luôn được xác định tại phố tối. Thời gian là 10 giờ tối. Nhưng cô gái Hoa Anh Đào tặng anh ta quy ngơ mỏ mà không đòi hỏi gì, cho nên không tính là hoàn thành giao dịch. Vì vậy, nhị cầu đặt thời gian và địa điểm để thực hiện một số loại nghi lễ, hoặc tuân theo một số loại quy tắc. Và quy tắc này yêu cầu quy ngơ phải được giao dịch, cho nên tuyệt đối không thể vô công mà có được. Cho nên nhị cầu mới vội vã như vậy. Nhị cầu coi như tối nay không nói, ngày mai cũng nhất định sẽ chủ động đi tìm Kenan. Kenan có thể thông minh như vậy sao? Có thể không thông minh, mà là đánh thẳng. Tôi e rằng cô ta cũng muốn quyến rũ nhị cầu, giống như quyến rũ thiết trụ. Các cậu nghĩ sao? Denisi sau 10 giờ như đã hẹn đến phố tối, nhưng không trực tiếp đi tìm người, mà là trốn trong góc.
yên lặng nhìn chằm chằm vào nơi đã hẹn. Quả nhiên hai nhị cẩu đến rồi. Sau 3 phút, nhị cẩu không đợi Denisi nữa liền trực tiếp rời đi. Không lâu sau, Denisi nghe thấy phía sau có tiếng bước chân của robot. Một nhóm robot ngụy trang trong tối mờ đi ngang qua anh ta. Sợ đến nỗi tim anh ấy bắt đầu đập trở lại. Hóa ra là mồi nhử. May mà mình đã chuẩn bị đường lui, nếu không bây giờ chắc chắn là xong rồi. Denisi cau mày. Trước đây anh ta cảm thấy hành sáu của nhị cẩu rất kỳ lạ. Rõ ràng là có thể giao dịch ở sòng bạc, tại sao phải giao dịch tại phố tối? May mà mình để lại đường lui, không giao dịch trực tiếp với nhị cẩu. Nếu không hôm nay chắc chắn sẽ tự mình sẽ mắc bẫy. Bên kia, Cố Nghị đã tìm thấy nhị cẩu ở khu đèn đỏ. Cũng như bao lần suy diễn, cùng anh ta quay lại sòng bạc nói chuyện một chút. Cố Nghị lo lắng rằng ai đó sẽ nhận ra chữ của họ, cho nên lần này Cố Nghị không chọn dùng chữ Hán, nhưng bằng ngôn ngữ giữa các vị sao. Cố Nghị viết chữ dị hình trên giấy. Nhị cẩu nhìn về phía Cố Nghị, người anh em này ánh mắt chân thành, nó không giống như nói dối chút nào. Nhị cẩu suy nghĩ một lát, trong đầu cứ nghĩ mãi, chính mình rốt cuộc là chỗ nào xảy ra vấn đề. Hắn lấy bút và giấy, cũng viết bên dưới bằng ngôn ngữ giữa các vì sao. Tôi biết rồi, tôi sẽ điều tra. Cảm ơn cậu. Cố Nghị gật đầu và nói rằng tôi đi đây. Chờ đã, cậu đi đâu vậy? Về ngủ. Phía sau sòng bạc có phòng ngủ riêng. Cậu có thể tạm thời ở lại chỗ tôi. Miễn phí. Cố Nghị lông mày hơi động. Trong lần suy diễn trước, nhị cẩu không đưa ra lời mời nồng nhiệt như vậy là bởi vì bản thân không có nhiều chuyện nhảm nhí sao? Cho nên anh ta có cảm giác tốt về bản thân mình sao? Đây là một tình tiết mới xuất hiện. Cố Nghị không dám trả lời bừa bãi, chỉ cần sử dụng kỹ năng trước. Cố Nghị nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Quên đi, tôi không thích mắc nợ. Đây coi như là tôi trả ơn cậu. Nếu không phải là cậu, tối nay tôi không biết phải chịu bao nhiêu tội. Tôi chấp nhận cậu là bạn của tôi. Bạn bè, cậu nghĩ tôi không đủ chân thành sao? Tôi có thể cho cậu biết tên thật của tôi. Tôi là Từ Đông Đông. Tên tôi là Cố Nghị. Cậu là ngôi sao của trường. Tại sao lại rơi vào tình cảnh này? Một lời khó mà nói hết. Làm theo tôi đi. Đưa cậu trở lại đỉnh cao. Vậy tôi cảm ơn anh trước rồi. Bạn sống trong ký túc xá do nhị cẩu cung cấp, có một cảm giác trở lại bệnh viện Sùng Sơn. Bạn đi vào giấc ngủ, bạn đột nhiên cảm thấy lạnh. Mở mắt ra, tìm thấy trên trần nhà có một con quái vật như bạch tuộc. Anh ấy đang giao tiếp với bạn bằng giọng khàn khàn. Ngươi là Cố Nghị. Phải, sao vậy? Xúc tu của quái vật rơi xuống, đâm thủng bằng tai của bạn. Đầu bạn rất đau. Trong mờ ảo, bạn quay đầu đi, tìm thấy một bóng người tối đen đang đứng ở cửa. Cái bóng của hắn và cái bóng của quái vật kết nối thành một đường thẳng. Quái vật hút não của bạn và giao tỉ não cho bóng người. Trước mắt anh tối đen, bạn đã đi chầu ông bà. Suy diễn kết thúc, Cố Nghị mở mắt. Một giọt mồ hôi lạnh nhỏ giọt trên trán. Nếu không nhầm, con quái vật đó là nhị cẩu hoặc là thuộc hạ của nhị cẩu. Hắn có thể từ trọng giấc mơ làm mình bị thương. Tinh thần lực của mình hơn 100 rồi, nhưng vẫn không thể chống lại nó trong giấc mơ. Xem ra mình cũng không thể đáp ứng lời mời của nhị cẩu. Cố Nghị nhanh chóng bắt đầu suy diễn lần thứ hai. Bạn đã từ chối lời đề nghị của hai con chó vừa rời khỏi sòng bạc. Cô vừa bước ra khỏi sòng bạc, một đám quái vật đã chặn đường bạn. Nhị cẩu đi tới phía sau bạn. Bên ngoài trời tối rồi. Ở ngoài qua đêm có vẻ không an toàn lắm. Tôi làm vậy để bảo vệ cô. Tin tôi đi, tất cả chúng ta đều học cùng một trường. Tôi sẽ không hại cậu. Được. Bạn đến ký túc xá, nằm trên giường ép luôn tỉnh táo. Nhưng đến nửa đêm, cuối cùng bạn cũng không trụ nổi và ngủ thiếp đi. Ngày hôm sau bạn lặng lẽ đứng dậy khỏi giường. Bạn quay đầu đi, phát hiện nhị cẩu đứng như tượng, đứng trước cửa phòng của bạn. Chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Bạn hơi khó chịu, bởi vì bạn phát hiện ánh mắt nhị cẩu nhìn về phía mình hơi mơ hồ. Cậu vô thức sờ mông mình. Hôm nay phải đi làm sao? Đúng vậy. Sau này mỗi tối đều đến chỗ tôi đi. Sao anh lại chăm sóc tôi như vậy? Cậu là bạn tôi. Bạn bè nên chăm sóc lẫn nhau. Bạn không biết bạn có nên thể kết thúc suy diễn không? Cố Nghị, cậu đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Rất vui vì anh đã nhìn nhận tôi như vậy, nhưng tôi vẫn không muốn nợ anh. Ha ha, người nợ ân huệ nên là tôi chứ không phải cậu. Đừng từ chối nữa. Nơi mà cậu có thể sống ở thế chắc cũng chỉ là thùng cát tông. Sao không ở lại chỗ tôi? Vậy thì tôi cảm ơn anh. Không có gì. Hai con chó đặt lên vai Cố Nghị, cho cậu ấy sống trong ký túc xá ở cửa sau sòng bạc. Cố Nghị nằm trên giường, trong tai truyền đến âm thanh nhắc nhở của hệ thống. Bạn đã giành được sự tin tưởng cơ bản của nhị cẩu. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại mức độ khám phá cốt truyện là 3%. Cuối cùng cũng có chút tiến bộ. Cô ấy nằm trên giường nhìn lên trần nhà suy nghĩ vấn đề. 1. Tại sao bản thân chết trong giấc mơ? 2. Người đã giết mình là ai? 3. Cố Nghị cái tên này nó có nghĩa là gì trong phó bản này? 4. Tại sao nhị cẩu đột nhiên thay đổi thái độ với bản thân? Đầu tiên xem cái đầu tiên. Tại sao mình lại chết trong mơ?
Lần thứ nhất và thứ hai mình đều ngủ ở địa bàn của nhị cầu, nhưng chỉ có lần đầu tiên bị quái vật tấn công. Lần thứ hai thì không, sự khác biệt chính là tôi không nói tên thật của mình. Và con quái vật bạch tuộc đó rõ ràng là do con người thao túng. Tôi tưởng người ở đây không dùng tên thật. Đó là một phong tục, nhưng bây giờ có vẻ không thể nói tên thật là sợ bị người khác hãm hại. Trong thư viện của trường trung học Nhà Ngói có rất nhiều sách ma thuật hắc ám, có rất nhiều ma thuật hắc ám. Bạn cần biết tên thật của người khác. Thứ hai, kẻ giết mình là ai? Trong mê man, Cố Nghị không nhìn rõ bóng dáng của kẻ thao túng. Nếu lần đầu tiên suy nghiệm của mình là đúng, vậy thì tình nghi lớn nhất là nhị cầu. Cố Nghị suy nghĩ một lúc, lại cảm thấy trong đó có rất nhiều mâu thuẫn. Đầu tiên, nhị cầu chủ động nói tên thật là để bày tỏ sự chân thành. Hắn không thể đoán được mình nhất định sẽ nói cho hắn biết tên thật. Tiếp đó nhị cầu, nếu biết mình là sinh viên tốt nghiệp xuất sắc của Nhà Ngói, tự nhiên cũng sẽ biết mình có thể chống lại thủ đoạn hắc ám. Cho nên hắn tuyệt đối sẽ không mạo hiểm sử dụng ma thuật hắc ám. Cuối cùng chung quanh biết rõ xuất thân nhị cầu người không ít. Hắn trên địa bàn cầu mình giết người bằng ma thuật đen. Đây không phải tự mình tìm chết sao? Nhị cầu là một người thông minh và thủ đoạn rất mạnh. Tuyệt đối không thể phạm sai lầm cấp thấp như vậy, chấp nhận rủi ro lớn như vậy. Vì vậy, người giết mình rất có thể là người thứ ba. Hắn thuộc về thế lực thù địch trong phó bản. Đó là sức mạnh không thể nói ra. Nhị cầu sớm đã bị theo dõi từ lâu rồi. Mỗi lời mình nói với nhị cầu, có thể tất cả đều bị giám sát. Điều này cũng giải thích tại sao nhị cầu ở trong phủ tối bị robot cảnh sát theo dõi. Nếu suy luận là đúng, Từ Đông Đông có thể cũng không phải tên thật của nhị cầu. Đây chỉ là một thủ đoạn lôi léo lòng tin. Điểm thứ ba là Cố Nghị cái tên này, nó có nghĩa là gì trong phó bản này? Nhị cầu lần đầu nghe thấy cái tên này, vẻ mặt anh ta rất sốc. Điều này cho thấy thành tích của mình ở trường trung học cơ sở Nhà Ngói tạo ra hiệu ứng bướm, ảnh hưởng đến nhà kho ngói. Nhưng điều kỳ lạ là khi tôi vừa thức dậy, đã là một người đến tuổi trung niên, và khi trường trung học Nhà Ngói, tôi là một sinh viên 18 tuổi. Khoảng thời gian 20 năm giữa đã đi đâu? Cố Nghị trải qua những gì trong 20 năm qua? Nếu hai phó bản này được liên kết với nhau, tại sao hệ thống không cho phép mình bắt đầu từ 18 tuổi tiếp tục chơi, mà là phải bắt đầu đóng vai từ tuổi trung niên? Suy nghĩ một lát, câu trả lời cho điểm thứ ba rất có thể là câu trả lời cho sự thật của phó bản 20 năm mất tích. Đó là lý do tại sao thành phố Nhà Ngói trở thành như bây giờ. Điểm 4, tại sao nhị cầu có thái độ với bản thân mình đột nhiên có sự thay đổi? Tại lần suy diễn cuối cùng, tự mình hỏi thêm vài câu, nhị cầu vẻ thiếu kiên nhẫn, thậm chí còn ra lệnh tiến khách. Lần này động tác của mình gọn gàng hơn một chút, không nhiều lời nhảm nhí, thậm chí còn đốt ghi chú ngay tại chỗ. Hai con chó ngược lại rất nhiệt tình với bản thân, thậm chí còn thúc đẩy sự khám phá tình tiết chuyện. Nhưng sự nhiệt tình này cũng có thể là một sự ngụy trang để mình ngủ gần phòng bạc, thực ra cũng là để tiện theo dõi và kiểm soát. Có thể trong mắt hai nhị cầu, tự mình dùng ngôn ngữ của những vì sao viết xuống để giao tiếp, và cuối cùng là hành xử đúng đắn, trông rất đáng tin cậy. Vậy lòng tin và thiện chí của anh ta đối với mình đã tăng lên. Sau khi suy luận, Cố Nghị hiểu rõ hơn về phó bản. Mệt cả ngày rồi, hắn mặc kệ 3721 trực tiếp ngủ say. Sáng hôm sau cố ý thức dậy, không có gì xảy ra, hắn đi thẳng đến mỏ. Này anh bạn, cậu tên gì? Denisi, tôi cần gặp cậu. Đi với tôi, đừng hỏi gì cả. Đi với tôi. Người giám sát để robot làm việc trong hầm mỏ và giữ người của mình trong hầm mỏ. Người giám thị kéo Denisi ra khỏi mỏ. Đại nhân, người đã mang đến rồi. Cậu tên gì? Denisi. Tên thật hả? Haha, số ít tên của tôi cũng có 7-80 cái. Ngay cả cái tên Yamadeaken cũng là giả. Còn về tên thật của tôi, haha, bạn sẽ không bao giờ đoán được. Bây giờ tôi đại diện cho Bắc Âu. Cái tên Denisi thực tế hơn một chút. Tôi là cảnh sát ở đồn cảnh sát. Tôi phát hiện gần đây cậu và nhị cầu rất thân thiết. Cậu có thấy gì bất thường về anh ta không? Xem ra con rùa nhị cầu đã được định rồi. May là không có giao dịch. Thưa ngài, tôi và anh ta chỉ có duyên gặp nhau một lần. Hắn nói muốn tôi trộm quy ngơ rồi bán cho anh ta, nhưng tôi không đồng ý. Nếu cậu thành thật như vậy, vậy ta cũng không làm phiền nữa. Chúng tôi đã điều tra được hai thợ mỏ đã từng có giao dịch với nhị cầu. Điều làm chúng tôi ngạc nhiên là những người này và nhị cầu giao dịch giá cực kỳ thấp, tối đa cũng chỉ 20 năm một cân mà thôi. Hiện tượng bất thường này đã thu hút sự chú ý của chúng tôi, nhưng chúng tôi tạm thời không tìm thấy bằng chứng khi anh ta giao dịch. Vậy, chúng tôi hy vọng cậu có thể hợp tác với chúng tôi. Mục đích của bạn có hai cái: dẫn dụ hai con chó giao dịch và hợp tác với chúng tôi để bắt hắn. 2. Tìm hiểu sự thật về thỏa thuận nhị cậu. Hãy cho chúng tôi biết tại sao anh ta lại ra giá lại thấp như vậy, nhưng vẫn có người muốn giao dịch với hắn. Gián điệp. Nhiệm vụ này rất nguy hiểm, nhưng phần thưởng cũng rất cao. Miễn là bạn có thể điều tra, chúng tôi sẽ đưa cậu làm công dân hạng 2 và giảm án 2 triệu năm. Thông tin cho thấy cậu là người cải tạo, đã từng là một trong số chúng ta, là người phù hợp nhất mà chúng tôi có thể tìm được. Nhiệm vụ này cậu có muốn tiếp nhận không? Ôi trời ơi,
trực tiếp được thăng lên công dân hạng 2. Vậy chẳng phải mình trực tiếp có thể hoàn thành sao? Cấp bình thường đã thông quan rồi, ha ha ha, trời cũng giúp mình. Báo cáo đi, sĩ quan tôi nguyện ý. Rốt cuộc vẫn là tâm tư sát thủ. Trong mắt hắn không có đạo đức và tự do. Hắn chỉ nghĩ đến lợi ích mà thôi. Thật tệ, một số người vẫn nghĩ anh ta là một tên giả mạo. Buồn cười thật. Đổi kênh xem Kenan đang làm gì. Rất trùng hợp, Kenan cũng bị người giám sát Quy Ngơ Ngơ đưa đến trước mặt công dân cao cấp. Cô tên gì? Kenan, tôi nói tên thật. Tên thật là Kenan. Thông tin của cô không tra được. Tên cô là gì? Tôi mất trí nhớ rồi, không nhớ được tên thật của mình. Tôi tự đặt cho mình. Quên đi. Cho tôi biết ID công dân cũng được. Vâng, 6.668.989. Vâng, hóa ra là như vậy. Gia đình cô bị cưỡng chế vì xáo phạm pháp luật. Đó là lý do cô trở thành công dân hạng 3. Đúng vậy. Tôi là cảnh sát ở đồn cảnh sát. Có vài chuyện muốn hỏi cô. Cảnh sát có phát hiện ra chuyện của thiết trụ không? Chắc là không phải vậy. Nếu hôm qua tôi xáo phạm pháp luật, robot cảnh sát lẽ ra phải đến bắt tôi ngày hôm qua. Hơn nữa, tôi đã xem hết các quy tắc Anh rồi. Hoàn toàn không có chỗ nào xáo phạm bất kỳ luật nào. Thưa ngài có vấn đề gì xin vui lòng nói thẳng. Cô và nhị cẩu có quan hệ gì? Nhị cẩu nào? Chúng tôi điều tra thấy cô và anh ta thường xuyên qua lại. Quan hệ của hai người là gì? Không có quan hệ gì cả. Tôi không biết anh ta là ai. Làm sao có thể? Đừng nói nữa, tôi nói không có quan hệ gì cả thì là như vậy. Gã này là một tên biến thái. Tôi xinh đẹp đến mức anh ấy từ chối tôi. Và, ngài biết lý do anh ta từ chối tôi là gì không? Hắn nói mình là gay. Ngài nói có tức giận không chứ? Diễn xuất của lão nương ta thế nào? Vậy là hai người quen nhau từ trước. Cô có biết gần đây anh ta làm gì không? Tôi không biết. Chúng tôi đang điều tra vụ án. Bạn có thể nghiêm túc nói với chúng tôi không? Tôi thật sự không biết. Nếu cảnh sát đích thân đến hỏi tôi, nghĩa là họ không tìm thấy bằng chứng quan trọng. Nếu không họ chắc chắn đã tự nhốt mình rồi. Chỉ cần tôi giả ngu nói không biết, họ không có cách nào với tôi. Trong tay hai con trỏ có một chiếc điện thoại. Tự mình nhất định phải tìm cách làm tốt mối quan hệ với nhị cẩu. Dù sao, nhất định phải có quyền sử dụng điện thoại mới được. Vậy cô về đi. Vâng thưa trưởng quan. Người phụ nữ này không phản bội nhị cẩu. Có chút không phù hợp với loài người như cô ta. Tôi tưởng cô ta sẽ quyến rũ cảnh sát. Xem Cố Nghị đang làm gì. Tấn công tìm thấy Cố Nghị. Cố Nghị sử dụng kỹ năng tài năng lần đầu tiên. Suy diễn bắt đầu. Cậu tên gì? Cố Văn. Đó không phải tên thật của anh. Đó là tên thật của tôi. Cảnh sát không tiếp tục truy vấn, mà là đang suy nghĩ cái gì đó. Bạn nhìn xung quanh. Bên ngoài có một robot giao dịch và một robot cảnh sát. Tự mình sử dụng ám hiệu tâm lý cho người khác ở đây chắc chắn sẽ gây rắc rối. Đồng thời bạn phát hiện trong mắt chính phủ, ID và người dân là hai thứ khác nhau. Ngay cả khi ID của bạn được xác nhận, họ cũng không thể xác nhận tên của bạn. Đây là một thông tin rất quan trọng. Một khi tên của bạn được biết đến, tình cảnh của anh sẽ rất nguy hiểm. Vậy thì cho tôi biết ID công danh của bạn A320SU5. Thông tin cho thấy cậu là video rất hỗn loạn, bị kết án 10 triệu năm tù. Sao anh lại làm thế? Tôi không nhớ. Quên đi. Đây đều là chuyện quá khứ. Nói cho tôi biết mối quan hệ của bạn với nhị cẩu là gì. Mối quan hệ giữa người thuê nhà và chủ nhà. Chỉ thế thôi. Chỉ thế thôi. Cảnh sát không nói gì nữa. Có nghĩa là cảnh sát chỉ nghi ngờ, nhưng không có bằng chứng thực chất. Nếu không, câu hỏi của họ nên mạnh mẽ hơn một chút. Cảnh sát lắc đầu, móc tay về robot cảnh sát ngoài cửa. Robot bước vào, cầm một máy kiểm tra độ chính xác cao, quét trên bạn. Trong lòng bạn yên tâm, trong tay bạn có quả cầu ánh sáng màu đen. Nhưng con robot này sẽ không tìm thấy gì cả. Robot quét xong rồi đi. Sau này mỗi ngày lúc 10 giờ tối, cô phải đến đồn cảnh sát. Tại sao? Bởi vì cậu đã từng phạm tội gieo rắc hỗn loạn. Cảnh sát có quyền yêu cầu bạn báo cáo thường xuyên. Cảnh sát lấy cuốn sổ tay ra khỏi tay. Những gì anh ta cầm trong tay là quy tắc bắt đầu bằng chữ B. Bạn có lẽ đã nhìn lướt qua bộ quy tắc B. Quả thật có quy định này. 10 giờ là thời điểm rất định hướng. Điều này gần như cho bạn biết, cảnh sát đã biết rằng nhị cẩu đến phố tối vào lúc 10 giờ mỗi ngày đã làm gì. Đồng thời họ cũng muốn mượn lời của bạn, cảnh cáo nhị cẩu không được làm loạn nữa. Cảnh sát rõ ràng có thể bắt nhị cẩu để thẩm vấn hắn, nhưng họ đã đi vòng quanh một đường cong lớn từ bạn, không thể trực tiếp ra tay với nhị cẩu. Bạn phải ngưỡng mộ phương thức phạm tội của nhị cẩu. Mặc dù vậy, cảnh sát cũng không tìm thấy bằng chứng rõ ràng về tội ác, do cậu có thể quay lại làm việc. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Đừng đứng ngốc nữa.
Đi với tôi. Cố Nghị đi theo người giám sát đến văn phòng, đáp trả sự thẩm vấn của cảnh sát. Lúc này radar của Long Quốc cũng ghi lại rồi toàn bộ cuộc trò chuyện Cố Nghị với cảnh sát. Cả ba đều liên lạc với cảnh sát, nhưng ba người lại có kết quả hoàn toàn khác nhau. Denise hợp tác với cảnh sát để trở thành gián điệp. Kenan từ chối cung cấp bất kỳ thông tin hợp lệ nào, nhưng cảnh sát cũng không có nhiều cách đối với cô ta. Cố Nghị bị cảnh sát chú ý, thậm chí còn để anh ấy mỗi ngày lúc 10 giờ tối đến đồn cảnh sát báo cáo. Rõ ràng là thái độ của cảnh sát liên hệ trực tiếp với hành động của các mạo hiểm giả. Mối quan hệ với nhị cầu càng gần, cảnh sát càng hạn chế mạo hiểm giả. Denise không hợp tác với nhị cầu, thậm chí chủ động kể hết. Nhận được sự tin tưởng của cảnh sát, và miễn là anh ta có thể hoàn thành nhiệm vụ một cách suôn sẻ, hắn có thể an ổn đạt được thành tựu bình thường. Hiện tại có vẻ Denise là có lộ trình an toàn nhất mà Cố Nghị cùng nhị cầu có giao lưu. Bây giờ đã sống trong nhà của nhị cầu, điều này sẽ làm tăng đáng kể độ khó chiến lược của cậu ấy. Các đặc vụ của đội chiến lược cau mày, rõ ràng là giao dịch lúc 10 giờ tối. Đó là một điểm cốt truyện rất quan trọng. Nếu bạn không thể tự rõ lúc 10 giờ, vậy thì cốt truyện hoàn toàn không thể tiến triển được. Lão Tịch trầm ngâm nhìn màn hình, ung dung nói, các ngươi sao lại căng thẳng như vậy? Tôi nghĩ đó là một điều tốt. Tại sao? Cố Nghị càng gặp nhiều khó khăn. Nói rõ lộ trình hành động của hắn càng đúng. Thói quen của cậu ấy hướng tới tiêu chuẩn thông quan một cách hoàn hảo. Cố Nghị quay lại làm việc ở mỏ, trong đầu vẫn còn đang suy nghĩ về quá trình thẩm vấn vừa rồi, đồng thời cũng đang suy nghĩ làm thế nào để giải quyết vấn đề. Kết quả cuối cùng chỉ có một, trừ khi bạn có thể ngay lập tức toàn bộ sự tin tưởng của nhị cầu. Nếu không thì không có cách nào để cậu ấy tự giúp mình. Hơn nữa, dù cho cuối cùng nhị cầu tin tưởng chính mình cũng không thể đích thân đến hiện trường tìm hiểu bí mật của phó tối là gì. Cố Nghị tan làm trở về sòng bạc cũng không tìm thấy nhị cầu. Cậu ấy rời sòng bạc đi tìm người ở khu đèn đỏ, không chỉ không tìm thấy nhị cầu mà con gái của nhị cầu cũng mất tích. Trong tuyệt vọng, cậu ấy chỉ có thể trở về chỗ ở, nhắm mắt lại và bắt đầu suy diễn. Bạn từ đầu đến cuối cũng không đợi được đến 10 giờ tối. Bạn đã đến đồn cảnh sát, bạn đẩy cửa và bước vào đồn cảnh sát. Cảnh sát bảo cậu ngồi trên ghế sofa, không ai quan tâm đến bạn cả. Bạn ngồi trong văn phòng chán quá. Lúc này, bạn nghe thấy tiếng chuông điện thoại ở văn phòng. Bạn hét lên. Cảnh sát đẩy cửa vào. Cậu làm gì vậy? Điện thoại đổ chuông. Sao các anh không trả lời? Người là ngốc hay là lỗ tai không tốt? Vẫn là chuyện vớ vẩn. Điện thoại có kêu đâu. Họ không thể nghe thấy tiếng chuông điện thoại sao? Các bạn trước video có nghe thấy không? Thật kỳ lạ. Điện thoại lại đổ chuông. Cậu đã đi qua, nhấc điện thoại lên. Một mảnh hư vô xuất hiện trước mắt bạn. Đã kết thúc màn suy diễn. Lạ thật. Tại sao trả lời điện thoại lại là một mảnh hư vô trước mắt? Kenan tìm một chỗ để tắm. Mặc dù mỗi lần tắm phải mất 20 năm tù, nhưng cô ta thật sự là không chịu được cả người. Đầy mùi mồ hôi hôi thối. Này, tắm một trận thật sự thoải mái hơn nhiều. Hình bóng đó sao có chút quen thuộc. Ôi trời ơi, hóa ra là tên biến thái chết tiệt đó. Anh tìm tôi có việc gì không? Tối nay 10 giờ đến phố tối đến tìm tôi. Tôi sẽ hoàn tất giao dịch đó với cô. Không. Vậy cô đi với tôi đến sòng bạc. Tôi đưa đồ cho cô, cũng không được. Tại sao? Anh đã bị cảnh sát theo dõi rồi, anh không biết sao? Tôi sợ hôm nay anh lại đi phố tối. Chỉ còn một con đường chết. Xin lỗi, tôi không thể tin cô. Tôi không đáng tin sao? Nhị cầu không nói gì, chỉ là im lặng bỏ tay vào túi. Kenan lặng lẽ liếc mắt nhìn, tìm thấy túi của nhị cầu xuất hiện hình dạng của một con dao găm, một vết nứt trong tim anh ấy. Biết bản thân nếu biểu diễn không đủ rõ ràng, rất có thể sẽ bị nhị cầu giết chết. Cô ta đã ở thế giới này 3 ngày rồi, đã biết tình hình cơ bản của thế giới này rồi. Lúc này cô ta phải giả vờ đủ tức giận, sử dụng bài phát biểu tiếp theo, hoàn toàn giành được sự tin tưởng của nhị cầu. Tôi chỉ muốn tìm một người đàn ông đáng tin cậy. Đừng qua đây, người đàn bà thối. Trước hết, tôi không thối, tôi vừa đi tắm. Thứ hai, nếu muốn giết thì giết đi. Dù sao sống cũng không có ý nghĩa. Đôi mắt của Kenan nhấp nháy, cô ta nở nhẹ nụ cười. Trong mắt không có ý thức sống sót, làm thế nào một người phụ nữ có thể tồn tại trên thế giới này? Chúng ta ngoài việc bán đi phẩm giá của mình, còn có thể làm gì nữa? Sai là mẹ tôi, là thế giới này. Thế giới này đã bị bệnh từ lâu rồi. Mọi người đều bị biến dạng, sống thành một trò đùa. Và hắn là thủ phạm. Cô nói vậy không sợ chết sao? Có liên quan gì? Dù sao thì tôi cũng đã phải chịu án tù 10 triệu năm rồi. Chúng sẽ đến bắt tôi. Vậy thì đến bắt tôi đi. Tôi cũng là đối tượng bị cảnh sát nghi ngờ giống như anh.
Tôi mang trên mình tội lỗi cũng không ít hơn anh. Cha mẹ tôi vì xáo phạm pháp luật mà bị cưỡng chế hành hình, tôi mới ra nông nỗi này. Nói cho anh biết, nếu không thì hãy để tôi chết, hoặc là để thế giới này chết. Anh muốn giết tôi, làm đi. Thật là một cái đồ điên. Được, tôi sẽ tin cô. Bạn đã giành được sự tin tưởng ban đầu của nhị cầu. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại mức độ khám phá cốt truyện là 3%. Vậy chúng ta làm gì bây giờ? Đi với tôi sẽ đưa cô đến một nơi. Giao dịch phải hoàn tất. Đây là nghi thức cần thiết, cũng là quy tắc không thể xáo phạm. Nhị cầu không mang Kenan vào phòng chế biến, cứ để cô ta ở trong phòng chứa đồ bên cạnh phòng chế biến. Có một đống hộp trên kệ trong phòng chứa đồ. Phía sau kệ là một cánh cửa. Đây là ở đâu? Cô đợi ở đây 1 phút. Nhị cầu đẩy cửa đi vào phòng làm việc. Kenan dựng tai lên nghe một lúc, bên cạnh cứ có tiếng leng keng phát ra. Không biết đang làm gì, cô ta đến gần những cái hộp mùi thử. Bên trong dường như đều là quy ngò ngờ ti không chỉ N1. Mùi vị của quy ngò ngờ ti không chỉ N1 giống như đổ gì sắt vào sữa hôi thối, rất dễ phân biệt. Nhị cầu đã trở lại. Trong tay anh ta cầm hộp mà Hoa Âm tặng anh ta lần trước. Nào, bắt đầu nào. Bắt đầu làm gì? Thì đó là một nghi lễ. Lẽ ra tôi phải làm nghi lễ này ở chỗ phố tối, nhưng thật sự không có cách nào. Cảnh sát đang nhìn chằm chằm vào đó. Tôi không thể làm việc ở đó nữa. Phố tối có gì? Nói rồi cô cũng không hiểu. Vì vậy, tôi sẽ không lãng phí nước miếng nữa. Nhị cậu nói xong lấy tay mũi ra khỏi ngực, mắt không chớp cũng cắt đứt cổ tay của mình. Máu như nước máy đi theo cánh tay của nhị cầu mà chảy xuống. Kenan mặt trắng bệch. Nhị cầu cắt cổ tay rất sâu, hình như ngay cả dây chằng cũng bị đứt rồi. Anh đang làm gì vậy? Đây là thứ tôi học được ở trường. Hiệu quả tốt. Cô có thể nghe thấy một số âm thanh lạ. Xin đừng ngạc nhiên. Giọng nói đó khiến hắn có chút hoảng hốt, giống như là đang uống thuốc, nhưng tình trạng này không kéo dài lâu. Sau khi những lời nói mê này biến mất, cô ta và nhị cầu đã đến phố tối. Sao chúng ta lại ở đây? Đây là phép thuật tôi học được từ những người du lịch giữa các hành tinh. Dùng chiêu này, cô có thể bước đi trong khoảng không, cũng có thể vượt qua sông sao trong nháy mắt. Bây giờ chúng tôi đang ở sòng bạc, lại đi đến phố tối. Tôi không hiểu. Như tôi đã nói với cô cũng vô ích. Giờ chúng ta sẽ hoàn thành nửa sau của thỏa thuận. Tôi có thể cho bạn mức giá bạn muốn. Còn 20 năm tù thì sao? Không, tôi không bản án. Tôi muốn đổi lấy phần thưởng khác. Thú vị. Có người không hứng thú với án tù. Nói xem cô muốn gì. Tôi muốn mượn điện thoại của anh. Tôi muốn liên lạc với gia đình. Sao vậy? Có khó không? Không, cô có chắc như vậy là đủ không? Tôi tưởng cô muốn đưa ra yêu cầu gì quá đáng hơn. Tôi cũng không đến đây để tống tiền. Nhị cầu ngồi xổm ở góc đối mặt với không khí một trận thao tác. Kenan cẩn thận quan sát động tác của nhị cầu. Hắn phát hiện cánh tay của nhị cầu đang dùng sức, giống như bắt được một cái vòng kéo. Nhưng điều kỳ lạ là không thể nhìn thấy gì cả. Nhị cầu nhắm mắt lại, nói những ngôn ngữ không hiểu và lặp đi lặp lại 3 lần liên tiếp. Kenan vểnh tai lên nghe và lặng lẽ ghi nhớ trong lòng. Ngay sau đó trước mặt Kenan lóe lên một luồng ánh sáng vàng. Khi ánh sáng vàng biến mất, họ đã trở lại kho. Kết thúc rồi à? Anh vừa làm cái gì vậy? Tôi không thể nói rõ với cô. Vào phòng tôi nào. Tôi mượn điện thoại của tôi. Sao anh dám đứng trước mặt tôi? Dùng chiêu này. Ngươi không sợ tôi nói ra sao? Nói ra tôi cũng không sợ. Bởi vì cho dù biết cũng không có ai bắt được tôi. Cô dùng đi, nhưng tôi phải đứng bên cạnh cô và nhìn cô. Anh lo tôi báo tin à? Không, từ khi tôi hứa sẽ cho cô gọi, tôi đã hoàn toàn tin tưởng cô rồi. Ở bên cạnh cô chỉ để giúp bạn chặn sự phát hiện của robot, để tránh bị phát hiện xáo phạm quy định. Ô thế này. Kenan cầm điện thoại lên, tập trung tinh thần vào điện thoại, kích hoạt khả năng suy nghĩ của tổ ong. Trong nháy mắt, ý thức của Kenan rời khỏi cơ thể, đi qua vô số thế giới song song. Hắn nhìn thấy hình ảnh vô số người mạo hiểm chết thảm, thậm chí còn phát hiện ra những cuộc phiêu lưu từ các hành tinh khác. Nhưng khi anh ấy liên lạc với những nhà thám hiểm này, vì vấn đề ngôn ngữ, đơn giản là không thể giao tiếp với họ. Quên đi, hãy xem các nhà thám hiểm trên ngôi sao xanh là ai. Kenan dường như tiêu mất nhiều thời gian, thực ra cũng chỉ qua một khoảnh khắc thôi. Ngay sau đó cô ta tìm thấy hai nhà thám hiểm duy nhất còn lại tại ngôi sao xanh, Cố Nghị và Denisi. 10 giờ đêm cố tình ngồi ở đồn cảnh sát,
nghe thấy tiếng chuông điện thoại. Cảnh sát không thể nghe thấy tiếng chuông, chỉ bận việc của mình thôi. Cố Nghị không thể xem điều gì sẽ xảy ra khi bạn nghe điện thoại, nhưng anh ấy vẫn chọn nhấc điện thoại lên. Chào hai người, tôi tự giới thiệu. Tên tôi là Hatoshi Kenan, nhà thám hiểm đến từ đất nước Hoa Anh Đào. Khả năng của tôi được gọi là tư duy tổ ong, có thể giao tiếp với các nhà thám hiểm của thế giới song song. Đây là không gian tổ ong mà tôi tạo ra. Chúng ta có thể ở đây 20 phút. Đừng lo lắng về thời gian bên ngoài trôi qua. Chúng ta sẽ ở đây 10 phút. Đối với thế giới bên ngoài, nó chỉ là 2 giây qua. Chị Hatoshi. Tôi biết cô. Bạn là con gái ngoài giá thú của nhà tài phiệt vĩ đại Hatoshi Negi, đúng không? Thật là trời mở mắt. Lại để cho ngươi cũng đến quỷ dị thế giới mạo hiểm. Denishi khinh thường cười lạnh. Hắn từng là người của quốc gia Hoa Anh Đào. Anh ta thấy không thoải mái ở quê nhà, chính vì sự xung đột của các nhà tài phiệt khiến công ty của anh ta phá sản. Mỗi đêm chỉ có thể ngủ cầu. Nếu không phải những người này, và Denishi sẽ không phạm tội. Kenan không trả lời Denishi, chỉ là cười híp mắt hướng về Cố Nghị gật đầu. Cố tiên sinh, không ngờ tôi lại gặp anh trong tình huống này. Giờ anh là một ngôi sao đang hot. Cố Nghị không nói chuyện, chỉ gật đầu là đáp lại. Thời gian gấp, đừng phí thời gian nói chuyện. Cô có thể nói về tiến độ cốt truyện hiện tại của cô không? Các anh có được thông tin gì? Tôi đã hợp tác với cảnh sát. Họ yêu cầu tôi làm gián điệp, thu thập bằng chứng tội phạm của nhị cầu. Chỉ cần giúp cảnh sát bắt nhị cầu, tôi sẽ có 1 triệu năm bản án, trực tiếp trở thành công dân hạng 2. Cậu không hợp tác với nhị cầu bởi vì tôi phát hiện ra gã này có một số gian xảo. Tôi sợ hợp tác với anh ta sẽ gặp nguy hiểm. Sẽ an toàn hơn nếu hợp tác với cảnh sát. Còn anh Cố thì sao? Tôi đã giành được sự tin tưởng ban đầu của nhị cầu, bây giờ đã ở trong sòng bạc nhị cầu rồi. Nhưng thật không may, tôi đã bị cảnh sát theo dõi. Mỗi ngày phải đến đồn cảnh sát báo cáo. Tôi cũng vậy. Kenan không lo lắng điều gì, kể lại chuyện mình gặp nhị cầu, bao gồm nhị cầu trong sòng bạc, sử dụng phép thuật của người du hành, 3 nhà thám hiểm. Bây giờ tất cả đều là châu chấu trên cùng một sợi dây. Hợp tác là lựa chọn duy nhất của họ. Cố Mị nghe thấy nhị cầu đi phổ tối khi thực hiện một nghi lễ kỳ lạ, lập tức ngắt lời Kenan, đợi chút. Nhị cầu nói gì khi ngồi xổm trong góc? Tôi không biết. Chắc là ngoại ngữ nào đó. Cô có thể bắt chước một chút không? Căn mẽ. Nghĩa là không bao giờ thỏa hiệp. Đúng rồi, anh đọc đúng như anh ta đọc. Và anh ấy đã nói 3 lần liên tiếp và quên mất. Kenan nhìn Cố Mị, hai con mắt cũng sắp bay ra ngoài rồi. Cố Mị cúi đầu, tâm huyết nắm chặt nắm đấm. Trước đây anh ta luôn chiến đấu một mình trong phó bản, chỉ có kịch bản tiến hành đến một mức độ nhất định để có cơ hội giao tiếp với thế giới thực. Bây giờ có 2 đồng đội khác giúp mình thu thập thông tin tình báo, thậm chí còn có thể đào kịch bản từ các tuyến đường khác. Thông tin này có thể giúp anh ta hoàn thành nhiều việc trước đây không thể làm được. Denishi tò mò hỏi Cố Ý, làm sao bạn biết cách niệm những từ này? Các bạn biết, phó bản cuối cùng của tôi là trường trung học cơ sở Nha Ngói, phải không? Tôi đã học được ngôn ngữ liên hành tinh trong đó, và ngay cả khi rời khỏi thế giới phó bản, tôi vẫn có thể nhớ rõ ràng. Chỉ cần tinh thần lực của các người đạt 100, các người cũng có thể làm được. Anh nói thế. Vậy, danh tính của anh có mang lại cho bạn sự tiện lợi gì không? Không chỉ không tiện lợi, nó sẽ khiến tôi gặp nguy hiểm. Tốt nhất đừng nói tên thật của mình. Trên thế giới này có ma thuật hắc ám. Nhân tiện, nhà kho của nhị cầu mà cô nói đến ở đâu? Phía sau sòng bạc. Tôi sẽ gọi cảnh sát vào ngày mai. Như vậy đủ để có thể tóm anh ra rồi. Có thể không được. Nếu làm vậy, thông thường sẽ có 2 kết cục. Cậu sẽ bị nhị cậu giết. Nếu như cậu không có năng lực chiến đấu mạnh mẽ và khả năng chống sói bằng tinh thần, đừng cố gắng đối mặt với nhị cậu. Nếu anh ta phát hiện ra cậu đã phản bội anh ta, tôi sợ không sống được 1 tháng. Nhị cậu có thể sử dụng phép thuật của người du hành. Cho dù hắn bị bắt, hắn cũng có thể chạy thoát trước khi bị xử tử. Thông tin này tốt nhất cậu nên cung cấp cho cảnh sát. Như vậy, nó có thể mang lại cho cậu một số lợi ích. Nhân tiện cậu cũng thử hỏi xem họ dùng phương pháp gì, cách để đối phó với phép thuật của người du hành. Denishi lặng lẽ gật đầu. Cố Nghị dù sao cũng là một nhà thám hiểm cao cấp đã sống 3 lần. Ý kiến của cậu ấy không thể không nghe. Cố Nghị nhắm mắt lại suy nghĩ một lát, rồi nói thêm. Tôi còn một câu hỏi nữa. Chúng ta đều biết, thế giới thực và thế giới kỳ lạ có quan hệ bóng gió. Vậy chúng ta đang ở thế giới song song, có thể ảnh hưởng lẫn nhau không? Chắc là không đâu. Điều này đã được xác nhận rồi. Không cần nghi ngờ. Không. Khi những người đó thử nghiệm, kỹ năng của Kenan vẫn chưa xuất hiện. Về lý thuyết, thế giới phó bản của ba chúng ta
là 3 đường song song, không can thiệp lẫn nhau, nhưng âm Kenan có thể làm cho 3 đường song song này giao nhau trong không gian tổ ong. Năng lực của ngươi vừa mới thức tỉnh, chưa được củng cố. Giống như tôi, kỹ năng của tôi lúc đầu chỉ có thể điều tra, vai trò của khám phá, nhưng bây giờ tôi không chỉ có thể sử dụng kỹ năng học kỹ năng và kiến thức, cũng đã thành thạo khả năng ám thị tâm lý. Có lẽ kỹ năng của cô bây giờ có nhiều hạn chế. Tôi đoán đợi cô tiếp tục khám phá cốt truyện và kiên trì sử dụng kỹ năng để vượt qua suy nghĩ, chắc chắn sẽ trở nên mạnh mẽ hơn. Vì vậy, để phát triển tối đa các kỹ năng của bạn, tôi quyết định hành động như vậy. Cố Nghị nói chuyện, mở tay phải ra lấy giấy bút từ trong không gian của bóng đen, vừa viết vừa nói. Hai người kinh ngạc nhìn kỹ năng từ hư không của Cố Nghị, sợ đến nỗi không dám thở mạnh. Kenan càng bị sốc. Trong không gian tổ ong, Kenan là vị thần duy nhất. Một khi hắn kéo người khác vào không gian, người khác không thể sử dụng bất kỳ sức mạnh kỳ lạ nào, nhưng Cố Nghị lại có thể sử dụng khả năng không bị cản trở. Thảo nào Cố Nghị có thể trở thành nhà thám hiểm cao cấp. Lời khuyên của tôi là chúng ta đi theo 3 tuyến đường phó bản này. Đầu tiên là cậu, Denisy, cậu và cảnh sát hợp tác. Đây là một lựa chọn tốt. Chúng tôi đang cung cấp cho cậu thông tin, bạn có thể dễ dàng giúp cảnh sát bắt hai nhị cẩu. Sau khi anh được thăng cấp công dân hạng 2, đừng vội tiếp tục nâng cấp. Bạn luôn bị mắc kẹt với tư cách là công dân hạng 2 cho đến khi thông quan. Kenan con đường nhị cẩu này không thích cho cô đi tấn công. Cô chỉ cần duy trì mối quan hệ với anh ấy là được rồi. Sức mạnh đằng sau anh ta phức tạp hơn nhiều so với cô nghĩ. Ngoại trừ tôi, không ai có thể đào sâu nhất tuyến đường nhị cẩu. Vậy tôi phải làm gì? Nhị cẩu có một cô con gái, một cô gái đường phố. Cô có thể đi tìm hiểu cốt truyện đằng sau cô ta. Cô ta có cơ hội tiếp xúc với công dân cấp cao. Có lẽ cô có thể tận dụng cơ hội này đi lên công dân hạng nhất. Nhưng tôi không biết bạn có thể hạ thấp phẩm chất của mình không? Không sao, nhiệm vụ này tôi nhận rồi. Về phần tôi, như tôi đã nói trước đây, tôi muốn tìm hiểu câu chuyện đằng sau nhị cẩu. Đồng thời tôi tuyệt đối sẽ không nâng cấp trong thời gian này. Luôn là công dân hạng 3. Tại sao lại như vậy? Vậy không phải anh không thể đáp ứng điều kiện thông quan sao? Và nếu bạn luôn giữ danh hiệu công dân hạng 3, hành động của anh sẽ bị hạn chế rất nhiều. Có rất nhiều nơi trong thành phố mà anh không thể đi được. Điều kiện thông quan hoàn hảo, mở khóa sự thật đằng sau mái ngói và tiêu diệt những điều không thể nói thành lời, không có yêu cầu về cấp bậc. Ngoài ra, cô không nhận thấy sao? Nhị câu phân bây giờ đều là danh hiệu hạng 3, nhưng anh có thấy anh ta để mắt đến luật lệ không? Vậy, nếu muốn hoàn thành điều kiện thông quan hoàn hảo, cũng không thể nâng cấp và phải có được sự tin tưởng của nhị cầu. Trong người hắn Di có nhập liễm sư. Tôi đoán trên thế giới này ngoại trừ tôi, không ai có thể nhận được nó. Ngoài ra, nếu các người có cơ hội đến thư viện, nhất định phải vào bên trong khám phá một chút, đừng bỏ qua bất kỳ cái nào. Anh nói nhập liễm sư là gì? Đã nói rồi, rất có thể các người cũng không hiểu, cho nên tôi không giải thích nữa, các người chỉ cần tin tôi. Đúng rồi, bao lâu thì cô có thể kéo chúng tôi vào không gian này? Một ngày chỉ có thể sử dụng một lần, và phải đợi chúng ta ở gần điện thoại. Chỉ có thể sử dụng khi ở gần. Trong trường hợp đó, vậy chúng ta mỗi ngày lúc 10 giờ tối tìm một nơi có điện thoại, gặp nhau mỗi ngày để trao đổi thông tin. Mọi người cứ làm theo kế hoạch tôi đưa ra trước đã. Tiến hành đi, không vấn đề gì. Còn một vấn đề nữa, nếu bạn có thể tìm thấy đầy đủ các quy tắc, nhớ cũng ghi lại và chia sẻ trong không gian. Này chẳng lẽ các người không có sao? Cho đến giờ, tôi chỉ tìm thấy bộ quy tắc của anh thôi. Nó hôi và dài. Tôi lười nhớ. Kenan nhìn hai người, nói khi bản thân bước vào phó bản. Cô ta vừa vào bản sao thì đã thấy tất cả các quy tắc. Cố Nghị với Denisy, hai người họ và điểm sinh của Kenan thật sự là khác nhau. Đạo cụ bắt đầu của Kenan đã có mặt nạ thở, và Cố Nghị và Denisy lúc đầu chỉ có một vài quần áo và túi rách. Thế giới phó bản này ngay từ đầu đã không công bằng. Tôi hiểu rồi. Bây giờ cô còn nhớ bao nhiêu quy tắc? Có thể nhớ được bao nhiêu thì nói bấy nhiêu. Sau khi Kenan nói một vài quy tắc quan trọng, thời gian tổ ong cũng vừa kết thúc rồi. Ba người lập tức trở về thế giới phó bản của mình. Trong thế giới thực, mọi người đều không nhìn thấy. Ba người giao lưu trong không gian tổ ong, chỉ có những mạo hiểm giả mới biết tình hình. Này, đừng chạm vào điện thoại, bị hỏng cậu không thể bồi thường được. Xin lỗi, vậy tôi đi được chưa? Được rồi, cậu đi đi. Cố Nghị chạy về sòng bạc nằm xuống nhắm mắt lại. Giờ hắn đã biết mật khẩu của tay kéo cửa. Đúng lúc đi xem bên dưới tay kéo cửa rốt cuộc là giấu cái gì, sau đó quyết định có nên đấu với nhị cẩu hay không. Suy diễn bắt đầu. Từ miệng Kenan biết được, nhị cẩu sẽ theo dõi con gái mình trong thời gian này. Vì vậy, bạn không biết bao lâu trước khi anh ta trở lại, bạn một mình đến phố tối. Bạn đã tìm kiếm bên ngoài một lúc không tìm thấy, cảnh sát robot cảnh sát tuần tra. Bạn đã đến các phố tối. Bạn gọi bóng đen, đưa tay ra và nắm lấy vòng kéo. Có một giọng nói lạnh lùng bên tai bạn. Xin hãy nói mật khẩu. Dòng điện trên vòng kéo đã biến mất. Bạn tiếp tục kéo mạnh.
Bạn tìm thấy dưới tay. Dưới đây là một thiết bị cơ khí phức tạp. Bạn đang cố di chuyển thiết bị. Thiết bị cơ khí được cố định chắc chắn vào tường, không thể di chuyển được. Bên dưới thiết bị có một chuỗi chữ khắc, văn bản trên đó đều là ngôn ngữ giữa các vì sao. 1. Thiết bị này có thể loại trừ hoặc che chắn các quy tắc. 2. Thiết bị này chỉ có thể đặt các mặt hàng thuộc về bạn. 3. Mỗi lần sử dụng phải từ 10 giờ đến 10:03 tối. Đây hẳn là hướng dẫn sử dụng thiết bị lạ. Quy tắc loại trừ hơi khó hiểu. Bạn tạm thời đặt xuống, bỏ qua. Điều 2 và 3 giải thích các điều kiện hạn chế của nghi lễ. Cũng giải thích tại sao hai con chó phải đến thế chấp, thực hiện giao dịch, thậm chí giới hạn nghiêm ngặt thời gian giao dịch. Bạn suy nghĩ một lúc, quyết định lấy thiết bị bằng của bóng đen. Người đã tốn rất nhiều sức lực tinh thần, đặt thành công thiết bị vào của bóng đen. Bạn vào của bóng đen, thiết bị còn nguyên vẹn. Sau khi bạn mở thiết bị, nó lập tức phát ra một dòng điện mạnh. Bạn bị co giật. Bạn nhìn vào lòng bàn tay của mình, vết bỏng do dòng điện để lại vẫn còn đó. Bạn suy đoán, điều này là do bản thân không theo thời gian quy định. Thiết bị khởi động, cho nên mới bị trừng phạt. Bạn quay lại sòng bạc với thiết bị, bạn thấy mình không bị tổn thương gì cả. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Nghị mở mắt, miệng hơi nhếch lên. Trước đây nhị cầu không thể rời khỏi phố tối, bởi vì anh ta không thể tháo thiết bị ra khỏi phố tối. Nhưng bây giờ bản thân có không gian bóng đen, có thể dễ dàng làm những việc hắn không thể làm được. Cố Nghị không do dự, ngay lập tức chạy đến phố tối và lấy lại thiết bị. Cố Nghị đến sân sau, nhị cầu cuối cùng cũng quay về rồi. Anh ta trông rất hốc hác, tinh thần trông có chút cô đơn. Cố Nghị nhìn thấy cảnh này liền nhắm mắt. Suy diễn bắt đầu. Này, nhị cầu. Có chuyện gì? Tôi đã lấy nó về rồi. Ôi trời ơi, cậu làm cách nào lấy được nó qua đây? Thật có lỗi, tôi thất lễ rồi. Tôi rất khó giải thích quy trình cụ thể cho anh. Sao cậu biết khẩu lệnh? Bạn không biết phải giải thích thế nào, vì vậy bạn chỉ đơn giản là không giải thích. Muốn xem phản ứng của hai con chó, nhị cầu dần bình tĩnh lại. Hắn cũng không nói gì. Tinh thần nhạy bén tự nhủ, nếu bản thân không thể gây ấn tượng với nhị cầu, hắn có thể sẽ giết mình. Bạn nhắm mắt lại và suy nghĩ một lúc, tuyệt đối không bao giờ thỏa hiệp. Là bạn trong thư viện của trường trung học nhà ngói tìm thấy ghi chú, nhị cầu được sở hữu công nghệ truyền thừa của nhập liệm sư. Điều này có nghĩa là anh ta có thể biết lịch sử của nhập liệm sư. Thậm chí anh ta là đứa trẻ mồ côi của nhập liệm sư. Tôi và anh là những người cùng chí hướng. Những việc anh làm thì tôi cũng muốn làm. Cậu mang theo cái này đi theo tôi. Nhị cầu đưa bạn đến xưởng phía sau sòng bạc. Hai robot trong phòng làm việc, một cách chăm chỉ. Giờ cậu đã có được thiết bị đó. Vậy chắc cậu cũng biết thiết bị này dùng để làm gì. Thiết bị này có tác dụng như thế nào? Tôi vẫn không hiểu lắm. Thứ này có thể chặn các quy tắc. Là tôi tìm thấy trong di tích nhập liệm sư. Đó là lý do tôi có thể xáo phạm pháp luật ngay trước mắt cảnh sát. Lý do họ không thể đuổi bắt được tôi. Nhưng thứ này mỗi lần cần phải lấy T09S1 làm nguyên liệu. Vì vậy, tôi phải mua T09S1 để làm năng lượng khởi động và phải sử dụng nó từ việc giao dịch. Đồng thời, T09S1 dư thừa vẫn phải được giữ lại như vật liệu đúc. Chỉ những thứ này căn bản là không đủ. Khi bạn vung tay lên và đống quy ngơ ngơ rơi xuống, nhị cầu kêu lên. Bạn nhanh chóng thu hồi lại quy ngơ ngơ à. Giờ anh đã có thể tin tôi chưa? Cậu rất khác thường. Sao cậu lại biết nhiều chuyện thế? Giải thích với anh rồi, tôi cũng không hiểu. Được rồi, vậy thì hãy khoan giải thích nữa. Ngày mai lúc 10 giờ tối, cậu đến đây với thứ đó. Tôi sẽ nói với cậu, rốt cuộc tôi đang làm điều gì. Không vấn đề gì. Bạn về phòng mình. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Nghị mở mắt hít một hơi thật sâu. Đúng như cậu ấy mong đợi, tất cả hành sáu của nhị cầu rất có thể là để lật đổ sự lãnh đạo của ông ta. Điều kiện thực sự của thông quan hải quan là giết chủ nhân của thế giới này. Nhưng Cố Nghị lại phát hiện ra nhị cầu một điểm yếu rất lớn. Anh ta từ đầu tới cuối luôn luôn chỉ có một mình. Cố Nghị không bao giờ nhìn thấy người mà có thể chia sẻ bí mật với nhị cầu. Một người như vậy sống trên đời rốt cuộc sẽ mệt mỏi cỡ nào. Sao vậy? Không gọi được sao? Không, gọi được rồi. Sau này tôi mỗi ngày đều đến một lần được không? Cô đang gọi cho ai vậy? Là cha tôi. Tôi gọi cho ông ấy mỗi tối lúc 10 giờ. Chỉ tiếc là ông ấy không thể kết nối điện thoại được nữa. Tôi giữ số di động của ông ấy, chỉ để có thể nghe thấy tiếng chuông của ông ấy. Hai con chó gật đầu. Cái cớ của Kenan có chút kỳ lạ. Nhị cầu vẫn cảm thấy mình không thể hoàn toàn tin tưởng cô ấy. Cô có thể ở lại chỗ tôi. Không, tôi không cần, cảm ơn. Anh đây là có ý gì? Bên ngoài quá nguy hiểm. Ở đây là nơi an toàn nhất. Anh lo lắng tôi bán đứng anh sao? Anh vẫn không tin tôi sao? Không phải,
Tôi nói thế để bảo vệ cô. Kenan cũng đã vào ký túc xá. Cô ta không biết vì sao nhị cẩu lại làm như vậy, cũng không biết mục đích cuối cùng của nhị cẩu là gì, nhưng Cố Nghị nhắc nhở, nếu nhị cẩu khăng khăng muốn mình sống trong sòng bạc, cố gắng đừng từ chối, bởi vì điều đó rất có thể sẽ dẫn đến một vụ án giết người. Thành thật mà nói, kể từ ngày thứ 3, Kenan đã có chút bất lực rồi. Sau khi nghe tất cả các loại sắp xếp phức tạp và suy đoán về cốt truyện, Kenan đã hoàn toàn không còn manh mối, có thể nhận được sự tin tưởng của nhị cẩu. Cũng hoàn toàn là phản ứng trực giác, không liên quan gì đến diễn xuất. Kenan, ngươi chắc chắn có thể. Kenan nằm trên giường nhắm mắt lại chậm rãi ngủ. Bắt đầu từ ngày mai, bản thân sẽ nghỉ việc ở mỏ. Cô ấy quyết định muốn gặp Tiểu Tuyết, tham gia cùng cô ấy. Denisi đã viết rất nhiều thông tin tình báo cho cấp trên. Thông tin này đều là Cố Nghị nói cho hắn biết. Nếu không có sự giúp đỡ của Cố Nghị và Kenan, ngay cả trong 10 ngày thì cũng chưa điều tra ra. Kỹ năng của hai người này thật là bất ngờ. Nếu cho tôi những kỹ năng này, tôi đã thông quan từ lâu rồi. Denisi có chút không chịu thua. Trong lòng hắn, Cố Nghị và Kenan đều là may mắn, rút được 2 kỹ năng nghịch thiên, mà tài năng của mình ngoài có thể tăng cường khả năng sinh tồn, không có tác dụng gì cả. Làm thế nào cậu tìm ra thông tin này? Đặc biệt là phép thuật của người du hành là gì? Hôm nay tôi giả vờ giao dịch với nhị cẩu. Hắn đã sử dụng kỹ năng di chuyển trước mặt tôi. Và anh ta cũng nói với tôi, đây là kỹ năng của người du hành. Trạm trưởng có chút hoài nghi, lập tức sắp xếp người điều tra chuyện người du hành. Sau một lúc, cấp dưới gọi cho anh ta. Nhận được thông tin cơ bản về người du hành kia. Cậu nói đúng. Nếu hắn thật sự là như vậy, vậy thì chúng ta thực sự không có cách nào để bắt được anh ta. Nhưng hắn cần dùng phương pháp hiến máu mới. Sử dụng khả năng của người du hành, nghĩa là hắn cũng giống chúng ta, ít nhất là con người. Vậy nên chúng ta cũng có cách giải quyết. Tôi sẽ thưởng cho cậu một chút, giảm 10.000 năm án tù, miễn là cậu có thể tiếp tục cung cấp manh mối hiệu quả. Sau đó, cậu sẽ sớm thoát khỏi tình huống này. Cậu là một người tài năng. Thành phố nhạc nói của chúng tôi không bao giờ chôn vùi nhân tài. Denisi gật đầu, tò mò nhìn về phía góc bàn, trên đó có một thẻ thư viện. Trong không gian tổ ông, Kenan từng chia sẻ quy tắc của CGCB. Nếu muốn đi, thư viện cần thẻ thư viện. Thẻ thư viện, ít nhất là một công dân hạng 2. Tôi từng nói về tầm quan trọng của thư viện. Có lẽ bản thân có thể mượn cơ hội này đến thư viện khám phá một chút. Trạm trưởng, tôi có một yêu cầu. Sao vậy? Anh có thể cho tôi mượn thẻ thư viên không? Tôi có thể không vội giảm án. Tôi muốn đến thư viện xem. Tại sao vậy? Tôi vốn thích đọc sách. Là công dân hạng 3, tôi không có cách giải trí nào thú vị cả. Nơi giải trí duy nhất bạn có thể đến là sòng bạc. Thật là vô nghĩa. Thì ra là như vậy. Trưởng trạm gãi đầu. Dường như không có gì to tát cả. Miễn là có thẻ thư viện ai cũng có thể vào. Họ không có giới hạn về cấp bậc công dân. Trưởng trạm suy nghĩ một lát rồi nói, được rồi, cậu lấy thư viện đi. Cảm ơn trạm trưởng. Hello, đội trưởng. Tôi là Hy vọng, có chuyện gì không? Tôi thấy tên lửa trên bầu trời. Thật sự muốn chiến tranh sao? Này, đất nước gấu không thể chịu đựng được nữa. Đã tuyên chiến với các nước láng giềng, thậm chí còn sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt. Tôi không ngờ chúng ta cách xa nhau như vậy. Bạn có thể thấy tên lửa phát nổ. Vậy có thể sẽ đánh tới chúng ta không? Khó nói bây giờ áp lực dư luận lớn như vậy. Mọi người không còn quan tâm đến thế giới kỳ lạ nữa. Bây giờ cư dân biên giới đã bắt đầu di chuyển với số lượng lớn, sống trong phòng sản xuất. Sức mạnh kỳ lạ, nó đã bắt đầu ảnh hưởng đến đất nước chúng ta chưa? Không chỉ đất nước chúng ta, mà là toàn thể xã hội loài người. Sức mạnh kỳ lạ lần này muốn chúng ta tự tàn sát lẫn nhau. Nó hiệu quả hơn việc giải phóng những sinh vật kỳ lạ. Đúng rồi, nói với người của cô một tiếng. Một tuần nữa chúng ta sẽ rời căn cứ, đến làm việc trong hầm tránh bom ở phía sau núi. Ngày mai mọi người, tất cả đều phải đi chuyển các loại thiết bị trong căn cứ. Hội nghị chiến lược tạm dừng một ngày. Được rồi, trưởng nhóm. Tôi giảm cá. Không quá 3 ngày, tôi sẽ phải làm việc trong phòng khách. Không thể đợi được một tuần đâu. Cố vấn, cậu ngủ chưa? Vẫn chưa ngủ, sao vậy? Đi ra uống với tôi đi. Anh uống rượu hay uống nước vậy? Uống rượu không uống bằng chai thì không có cảm giác. Ngon không?
Không ngờ, rượu này lại có tác dụng khôi phục tinh thần lực. Tôi hỏi anh một câu được không? Anh có thể cho tôi biết tại sao lại ra giá cho những người đó thấp như vậy? 21 năm liền là có thể thu mua Quy Ngơ Ngơ à? Nếu bị bắt, họ sẽ bị kết án 10.000 năm tù. Chi phí và thu hoạch hoàn toàn không tương xứng. Ha ha, may là cậu đến từ trường chúng ta. Cậu quên bài thi của trường rồi sao? Gì? Tôi hỏi cậu một câu. Ngươi có muốn đổi mạng lấy tiền không? Không muốn, bao nhiêu cũng không muốn. Trong thời đại ngày nay, bản án giống như nợ tiền. Chúng ta làm việc, chúng ta cống hiến, như là đang trả nợ. Đoán xem nào, có bao nhiêu thợ mỏ trong mỏ? Tất cả đều dùng mạng sống để đổi tiền, để tiết kiệm tiền thuê thiết bị thở. Chỉ dùng mũ bảo hiểm chống độc đơn giản nhất. Chậm 1 năm chết, nhanh 3 ngày chết, để có thể kiếm thêm 30 đến 50 năm tù. Vất vả như vậy, tôi thà chết đi còn hơn. Ha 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 ha. Nếu chết đơn giản như vậy thì tốt rồi. Những bản án này sẽ không biến mất. Ngay cả sau khi cậu chết, linh hồn của cậu vẫn đang làm việc, bị tra tấn không ít hơn lúc còn sống. Vì vậy, họ thà sống, làm hết sức mình, kiếm thêm dù chỉ 1 tháng tù giam, cũng không muốn sau khi chết chịu đựng sự tra tấn không hồi kết, làm việc trong hầm mỏ. Cậu luôn làm việc cho người khác, nhưng cậu giao dịch với tôi, nhưng thực sự có thể nhận được thu nhập ròng. Nhưng ở những nơi khác, cậu chỉ cần mắc một chút sai lầm, đó là hàng chục ngàn năm hình phạt. Đi bộ trong nhà quá nhanh, phạt 1.000 năm. Nói thêm một câu chuyện phiếm với công dân cấp cao, phạt 1.000 năm. Bởi vì mặc quần áo không nên mặc, đến nơi không nên đến, thấy những thứ không nên thấy, phạt 1.000 năm. Cậu thấy đấy, bất kể cậu làm gì, nó đều giống nhau. Tiêu chuẩn trừng phạt nằm trong tay hắn, không bao giờ cho người ta chỗ để tranh luận. Thay vì thế, vậy thì tốt hơn là kiếm được một chút án tù. Sau tất cả, bản án giao dịch là khả thi theo quy tắc của anh ta. Ở chỗ tôi, họ có thể hưởng thụ tự do ngắn ngủi. Bạn có thể tháo mũ bảo hiểm nặng ra, có thể tự do tránh các quy tắc. Vì vậy, họ rất vui khi giao dịch với tôi, ngay cả khi giá cả rất khoa trương. Trong mắt họ, tự do là đắt nhất. Và khi ở bên cạnh tôi, họ mới có thể hít thở một cách tự do. Cậu không cần phải thương hại họ, cũng đừng trách tôi. Thế giới vốn là như vậy. Vốn là vậy. Vậy như vậy có đúng không? Cậu muốn nói gì? Anh có biết Cố Nghị không? Tất nhiên rồi. Cậu ấy là người nổi tiếng ở trường chúng tôi. Tôi chưa bao giờ nghe nói về cậu ta nữa. Mấy ngày trước tôi vừa nhận được tin nhắn, nói cậu ta đã phạm sai lầm lớn, đã bị giáng chức thành công dân hạng 3. Vậy anh có biết khi anh ấy thi cuối kỳ đã trả lời câu hỏi như thế nào không? Có lẽ anh ấy đã hy sinh bản thân để cứu người khác. Không, anh ấy đã giải quyết người đặt câu hỏi. Vấn đề xe điện, đó là thí nghiệm suy nghĩ nhàm chán nhất thế giới, cũng là thí nghiệm khó giải quyết nhất. Hắn muốn áp đặt nhân loại, làm cho anh đưa ra lựa chọn hợp lý. Một khi bạn suy nghĩ và thậm chí giải quyết vấn đề xe điện, anh đã mất nhân tính rồi. Không ai có quyền tước đoạt tự do quyết định sự sống và cái chết của người khác. Ngay cả anh ấy cũng không có tư cách đó. Ý tưởng tuyệt vời, nhưng nó rất khó thực hiện. Sức mạnh của một người cuối cùng cũng có hạn. Vì vậy, anh cần sức mạnh của tất cả mọi người. Tự do có thể mang lại nhiều dopamine. Cảm giác này có thể gây nghiện. Vậy, những thợ mỏ đó thậm chí biết giá của bạn không công bằng, họ vẫn sẵn sàng giao dịch với bạn. Nếu anh muốn đạt được lý tưởng, họ mới là chiến hữu của anh. Đám đông là đám đông. Cậu đã quên những gì nhà trường dạy. Một khi nhân loại bước vào tập thể, sẽ mất đi suy nghĩ lý trí, trở thành một con thú không có lý trí. Chính anh đã từng nói rằng giáo huấn của trường là sai. Tại sao anh vẫn lấy lý luận của họ để ngụy biện? Anh dùng những gì họ dạy anh, lấy vũ khí họ đưa cho anh, muốn đánh bại họ sao? Cậu nói như một nhà triết học viết văn xuôi. Ẩn dụ hay đấy. Đột nhiên tôi có cảm giác về nhà. Hai người nhìn nhau cười. Cho đến lúc này, Cố Nghị cuối cùng cũng có thể chắc chắn người đàn ông trước mặt này chính là Trần Trạch Vũ đã chết. Mà Nhị Cầu cũng xác định được thân phận của Cố Nghị. Bên tai cuối cùng cũng truyền đến gợi ý của bạn có được toàn bộ lòng tin của Nhị Cầu. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Mức độ khám phá cốt truyện hiện tại của bạn là 10%.
cầu này thật sự rất khó kiểm tra. Ra cửa đều có người theo dõi. Điều này có gì khác với quản thúc tại gia? Cho đến lúc đó, Kenan mới hiểu, trong tất cả các tuyến đường, con đường Cố Nghị là khó nhất. Hai con chó là một người rất đa nghi, hợp tác với anh vậy thì phải chấp nhận thử thách của hắn hết lần này đến lần khác. Hơi bất cẩn một chút, không thể cứu vãn. Thu hạ của nhị cầu không có nữ nhân. Có vẻ như muốn thoát khỏi sự theo dõi của nhị cầu, chỉ có thể đến nơi đó thôi. Chào, có chuyện gì vậy? Tôi muốn tìm một công việc. Công việc, đúng vậy. Tôi không muốn đi đào quy ngờ nữa, quá mệt mỏi. Trên người cậu không có chút thịt nào. Dám nói mình là thợ mỏ. Tôi đã làm được 3-4 ngày rồi. Thật sự không làm được nữa. Công việc này không dành cho tôi. Cô biết tôi làm gì không? Tất nhiên rồi. Chất lượng tốt. Cô chắc là muốn làm với tôi chứ? Tất nhiên. Đây là một nghề phải coi phẩm giá như một miếng dán bóng. Ở chỗ tôi không thể làm đại tiểu thư được. Trong thế giới này, ai coi trọng phẩm giá và cuộc sống? Hôm qua tôi đã thấy một người đàn ông, bởi vì không chịu thuê máy hơi thở, chết ngạt trong hầm mỏ. Sau khi chết, người giám sát ngay cả một miếng vải trắng cũng không chịu mặc cho hắn, kéo lên xe như một con chó chết. Được rồi, tôi biết rồi. Đi với tôi. Ha ha, lại đi theo dõi. Thấy người đàn ông đó không? Tốt nhất tránh xa hắn ra. Hắn là tội phạm. Ở với anh ta thì chẳng có chuyện tốt gì xảy ra đâu. Anh ta là chủ sòng bạc sao? Mấy ngày nay hắn vẫn phái người theo dõi tôi. Quả nhiên là phong cách của hắn. Con muốn đi đâu? Đi làm. Con không thể thay đổi công việc khác sao? Liên quan gì đến ông? Ông đã nói không còn con cái như tôi sao? Đó là lời tức giận. Con có biết ngoài kia nguy hiểm thế nào không? Trên thế giới này có nơi nào an toàn không? Tránh đường cho tôi. Cả hai người đi với tôi. Lại ngăn tôi lại. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Ánh mắt của Tiểu Tuyết tìm kiếm khắp nơi. Cô ấy biết những robot cảnh sát bình thường không thể đối phó với nhị cầu, chỉ có tìm cảnh sát mới được. Đứng lại. Cảnh sát, cứu mạng. Có người quấy rối. Quả nhiên chỉ có con cái mới có thể đối phó với cha. Nếu vừa rồi là chính mình làm như vậy, tôi em rằng nhị cầu đã lấy con dao đâm vào ngực mình. Tiểu Tuyết kinh ngạc nhìn Kenan, bởi vì kỹ thuật trang điểm của cô ấy tốt nhất trong tất cả các chị em. Các chị em khác nhìn thấy Kenan có kỹ thuật trang điểm cao như vậy, tất cả đều vây quanh, muốn Kenan giúp mình trang điểm. Kenan vừa đến một tiếng, trở thành người nổi tiếng. Tiểu Tuyết tò mò nhìn Kenan, rõ ràng cô gái này không phải là một cô gái bẩn thỉu. Kenan, cô nói cho tôi biết, rốt cuộc cô là ai? Tôi chính là tôi. Chắc chắn cô là một cô tiểu thư nào đó. Đã từng thôi. Bây giờ tôi cũng chỉ là một người bán vui như cô mà thôi. Tôi không thể chịu nổi khi để cô ra đứng đường. 2 ngày nữa sẽ có một nhóm nhân vật lớn đây. Người đó tên là Đại Lạc Sơn, là công dân cao cấp nhất mà chúng ta có thể tiếp cận. Công dân hạng nhất. Cho nên tôi quyết định để cô đưa chúng tôi đi tiếp đãi hắn. Và tôi cũng hy vọng cô có thể, và cũng hy vọng cô có thể cho chúng tôi những lễ nghi cơ bản. Khi thời cơ đến thì không nên rụt rè. Đây là cơ hội tốt để chúng ta vượt qua giai cấp. Tôi hiểu rồi. Nhân tiện, cô có thể để tôi gọi điện thoại không? Cô định làm gì? Có một số vấn đề cá nhân cần giải quyết. Cô có thể giúp tôi không? Tất nhiên. Chủ câu lạc bộ của chúng tôi là một công dân hạng 2. Ông ấy có thể dùng điện thoại. Cô có thể nói chuyện bằng ID của ông ta. Ông ấy sẽ không từ chối đâu. Cảm ơn. Kenan nhẹ nhõm. Đến đây. Cho dù về cơ bản thoát khỏi sự giám sát của nhị cầu, Cố Nghị từng nói, tầm nhìn của nhị cầu là trong sòng bạc và phố tối. Một khi rời khỏi tầm nhìn, nhị cầu sẽ bị hạn chế rất nhiều. Kenan nhìn thời gian. Bây giờ mới 9:30. Nửa tiếng nữa, đó là thời gian giao tiếp mà họ đã thỏa thuận. Denisi đã có đủ thời gian cho bản án của mình rồi. Sau khi được giảm án, anh ta lập tức đến mỏ để từ chức, tập trung làm theo hướng dẫn của Cố Nghị, đi nơi khác khám phá. Hắn có thẻ thư viện của cảnh sát trưởng. Đến trước thư viện nhà ngói. Thư viện có tổng cộng 5 tầng, du khách cần leo lên 50 bậc thang để đến cổng thư viện. Có 3 công dân hạng 3 trên bậc thang cầm đồ vệ sinh, không ngừng quét gạch lát sàn. Tuy nhiên, 3 người dọn dẹp này làm việc ở đây không phân biệt nóng và lạnh. 1 giờ, có lẽ cũng chỉ có thể nhận được 1 tháng bản án. Cả một ngày làm, cũng không kiếm được 1 năm bản án. Denisi kịp thương hại bạn họ. Đẩy cửa thư viện. Đứng lại, đây là lần đầu tiên cậu đến đây sao? Có chuyện gì vậy? Mẹ nó, còn có mặt mũi hỏi tôi sao có chuyện gì? Lối vào này dành cho khách du lịch. Cậu sẽ phải đi lối đi dành cho công nhân. Trong quá trình đào tạo không giới thiệu qua cho cậu biết sao? Tôi không đến đây để làm việc. Tôi đến mượn sách. Mượn sách? Thẻ thư viện của cậu đâu?
Cậu xem ra là công dân hạng 3. Sao lại có thẻ thư viện? Không phải là trộm đâu chứ? Cậu chờ tôi đi xác nhận nhé. Một lúc sau. Được rồi, cậu có thể vào. Nhưng thẻ thư viện này cậu mượn. Vì vậy, cậu chỉ có thể đọc trong thư viện. Cậu không có quyền mang sách ra khỏi thư viện. Hiểu chưa? Được rồi, vào đi. Khi mọi người nhìn thấy Denisi mặc áo vải thô, tất cả đều tỏ ra khinh bỉ. Denisi cười lạnh, quá lười để lý luận với những gã mắt chó coi thường người khác này. Hắn đi qua trước các kệ sách. Chữ trên kệ sách phần lớn là màu xám khó hiểu, nhưng chữ trên đều biết hết. Nhưng khi đặt chúng lại với nhau, Denisi hoàn toàn không hiểu. Đây là tầng 3 của thư viện, nhưng cuốn sách trong đó quá chuyên biệt, không có kho kiến thức đầy đủ, rất khó đọc. Denisi không lật sách nữa, mà là quan sát tất cả độc giả. Khoảng 70% độc giả ở đây là công dân hạng 2, họ đều đang cầm máy tính, học văn phòng trong thư viện. Những người còn lại đều là công dân hạng sách họ đọc có vẻ xám hơn. Công dân hạng 3 đều mặc đồng phục màu xám, làm công việc dọn dẹp đơn giản. Thủ thư ít nhất cũng là công dân hạng 2, bởi vì trình độ văn hóa của công dân hạng 3 không cao. Nếu để họ sắp xếp sách, chỉ càng làm càng lộn xộn. Denisi suy nghĩ một lúc, công dân ở đây được gọi là cao cấp, mà bản thân chỉ là một công dân hạng 3. Họ có thể đọc ở đây, không có nghĩa là bạn cũng có thể đọc ở đây. Trong thế giới này, công dân cấp thấp không có tác phẩm nào để đọc. Denisi lắc đầu, đi xuống cầu thang, đi về phía tầng dưới. Khi đến tầng 1, Denisi tìm thấy có nhiều công dân hạng 3 hơn ở đây. Quần áo trên người họ đàng hoàng hơn mình rất nhiều, nhưng trang trí ở tầng này không tinh tế như ở tầng trên. Giá sách đầy bụi, cửa sổ và cửa sổ xung quanh đều mở. Xe cộ và người đi bộ đi qua đây bất cứ lúc nào. Người ồn ào không thể tập trung. Trong bộ quy tắc Anh có quy định, công dân cấp thấp không thể tụ tập trong không gian hạn chế. Vì vậy, một tầng được thiết kế như một nửa. Denisi đã quan sát cẩn thận quần áo của những công dân hạng 3 này. Họ mang theo một số phù hiệu đặc biệt. Mỗi huy hiệu tất cả đều đại diện cho tên của một công dân hạng nhất. Trong bộ quy tắc C có quy định như vậy. Một khi bạn trở thành công dân hạng nhất, bạn quyền để thuê công dân hạng 3 trở thành người hầu của bạn, nhưng bạn cũng cần phải phụ trách thực phẩm, quần áo, nhà ở và án tù của những huy hiệu đó là bằng chứng về danh tính của người hầu. Người dọn dẹp ở tầng 1 rất nhiều việc. Công dân hạng 2 về cơ bản cũng không đến đây để sắp xếp sách. Vì vậy, công việc sắp xếp sách chỉ có thể giao cho người dọn dẹp. Nhưng cuốn sách trên kệ xếp thành hàng lộn xộn. Sách đều bị người ta sờ đen sờ nát rồi, nhưng vẫn có rất nhiều người qua lại mượn vận may. Denisi tiện tay cầm lấy quyển sách mở ra. Trong sách có nhắc đến một người tên là Constantine. Đây là một người siêu giàu. Thu nhập một ngày của gia đình họ cao hơn cả một tháng thu nhập tài chính của phố ngói. Cuốn sách nói rằng anh ta bắt đầu bằng việc đào mỏ, thành lập công ty đầu tư trong thời kỳ suy thoái. Constantine kiên quyết trả toàn bộ tài sản, đầu tư vào nghiên cứu và phát triển robot thông minh. Tất cả các robot thông minh của mái ngói ngày nay, tất cả đều do Constantine nghiên cứu ra. Thành công của công nghệ thông minh hãy để Constantine lên ngôi thành công, và ông ta đã thiết lập một nền pháp trị hoàn hảo và hệ thống phân cấp công dân. Hãy để chiến tranh, tham lam và ích kỷ hoàn toàn biến mất trong mái ngói và được tôn thờ như một vị thần sau khi chết. Mọi người sẽ cống hiến cho mái ngói, làm việc cùng nhau vì một tương lai tốt đẹp hơn. Đây không phải là vớ vẩn sao? Trong toàn bộ cuốn sách, tất cả đều đang quảng bá công lao của một mình Constantine. Nhưng chỉ cần nhắc đến chuyện của người khác. Nhà kỹ thuật viết thuật toán thông minh là ai? Nhà thiết kế liên quan đến robot là ai? Có phải chỉ vì Constantine? Ngoại trừ tiền, công lao của ông ta kém hơn tất cả các nhà thiết kế, nhà phát triển và nhà sản xuất. Đối với cái gọi là hệ thống đăng ký dân sự, chẳng phải là người điều khiển hệ thống, công cụ để bóc máu và vận động công dân cấp thấp. Denisi lắc đầu, tiếp tục xem trên kệ khác, nhưng bất ngờ phát hiện bài viết của nhiều tiểu thuyết rất hấp dẫn. Denisi đứng đọc sách, thậm chí không biết mình đói. Tiếng chuông vang lên. Sắp đóng cửa rồi, mọi người rời khỏi. Denisi chuẩn bị rời thư viện, tìm thấy một cái bàn nhỏ ở cửa. Trên đó có một quyển sổ ghi chép được sử dụng để người đọc để lại ý kiến. Denisi tò mò cầm lên xem lại một lần. Không có một tin nhắn nào trên sổ ghi chép. Denisi chỉ ở trên trang nhìn thấy một dòng chữ viết tay, tin vào sức mạnh của con chữ. Hôm nay ta làm sớm, mau về đi. Nếu ta làm sớm, người giám sát này chắc chắn có vấn đề. Đó là Đại Lạc Sơn. Tại phó bản trước, tôi trong giấc mơ đã giết hình ảnh phản chiếu của Đại Lạc Sơn. Hắn làm gì ở đây? Ông chủ, sao ông lại ở đây? Cuộc tranh cử tổng thống sắp bắt đầu. Tôi cần bố trí trước. Những lời tôi nói sau đây không thể để cho người thứ ba biết. Yên tâm đi ông chủ, biệt danh của tôi là con vịt câm. Ha ha ha. Tối mai giúp tôi tiết kiệm một trò chơi.
tìm vài cô gái để mời rượu. Lại muốn mời khách. Kết liễu hắn đi. Nghe thấy cái tên đó mà vẫn có cô gái nào dám đến. Cứ nói là ta đến là được rồi. Được rồi, chỉ có thể làm như vậy thôi. Ngoài ra chuẩn bị thêm một ít bột đá. Tiểu tử đó thích ăn món này. Nhị cẩu, anh có chắc là anh có thể xử lý nó một mình không? Yên tâm đi, tôi đã thiết lập rào cản ở đây. Không có sự cho phép của tôi, sẽ không ai phát hiện ra. Đúng rồi. Tôi muốn hỏi cô một chuyện. Gã này là một siêu biến thái. Hắn là một tên tàn bạo, siêu biến thái, thích siêu tầm lưỡi. Nhưng đồng thời anh ta cũng rất hào phóng. Vì vậy, chủ sở hữu của các câu lạc bộ đêm đều đặc biệt thích anh ta đến cửa hàng của mình tiêu tiền. Cậu nghiêm túc đấy, anh đang lo cho con gái mình, phải không? Đừng lo lắng. Tôi có thể giúp anh, cậu không biết đâu, đừng lo. Tối nay đợi tôi về, tôi sẽ thương lượng với anh phải làm gì. Xin chào, tôi đến đồn cảnh sát báo cáo, đến đó chờ đã. Tôi có việc cần giải quyết. Một lúc sau. Anh Cố, tôi thành công rồi. Tôi đã thành công thoát khỏi sự giám sát của nhị cẩu và gia nhập câu lạc bộ đêm của Tiểu Tuyết. Cô ấy nói ngày mai tôi sẽ tiếp một công dân hạng nhất, tên là Đại Lạc Sơn. Các anh có thông tin gì không? Đại Lạc Sơn là một chủ mỏ. Công việc chính của anh ta là đào mỏ và tạo ra những mảnh vỡ giấc mơ. Mỏ chúng tôi làm việc là sản nghiệp dưới tên anh ta. Đại Lạc Sơn vô cùng mạnh mẽ. 3 người chúng ta cộng lại cũng không phải là đối thủ của hắn. Đừng có xung đột trực tiếp với anh ta. Kể cả tôi không dám giết anh ta mà không chuẩn bị. Ngoài ra, Đại Lạc Sơn đến cửa hàng không phải là mục đích chính. Mục đích của hắn là hối lộ Constantine 3. Đạt được mục đích giao dịch toàn màu của anh ta, Constantine 3 được gọi là con trai của chúa. Gã này là một tên biến thái, thích nhất giết phụ nữ cho vui. Cô nhất định phải tìm cách tránh đi bồi rượu. Và đừng để Tiểu Tuyết và Constantine 3 gặp nhau. Lại còn có chuyện này nữa. Kenan nghe được lời này không khỏi nhíu mày. Cô ta cũng từng ở thế giới thực, đã nghe đủ loại sở thích biến thái, nhưng cô ta đều có những sở thích là chỉ như truyền thuyết đô thị. Nếu thật sự muốn cô ta tiếp rượu cho một tên biến thái, có lẽ cô ta sẽ là người chạy đầu tiên. Anh có đề nghị gì không? Cố Nghị nhăn mày, khả năng suy luận của cậu ấy chỉ giới hạn ở phó bản của chính mình. Tiến độ căn bản không thể giúp Kenan cảm ứng được nguy hiểm. Kenan là phụ nữ, năng lực của cô ta cũng chỉ là có thể giúp bản thân thu thập thông tin mà thôi. Làm thế nào để vượt qua chỉ có thể dựa vào khả năng cá nhân của cô ấy. Tôi tạm thời không có cách nào tốt cả. Lời khuyên của tôi là tìm cách thuyết phục Tiểu Tuyết rời khỏi hộp đêm, cố gắng đừng liên lạc với Constantine. Hai vị, tên Constantine. Tôi tìm thấy nó ở thư viện. Tôi không biết thông tin này. Bạn có thể giúp gì các người không? Constantine rất thích những câu chuyện. Vì vậy, ông khuyến khích công dân sáng tạo văn học. Nhưng tôi nghĩ, anh ta chỉ là muốn đem lại chút khoái cảm cho tầng lớp thấp, khuyến khích họ sáng tạo văn học. Trong tiểu thuyết cơ bản không có gì. Chủ yếu là bằng cách hạ thấp công dân thấp hơn để làm nổi bật công dân cao hơn. Công dân thấp kém luôn ngu dốt. Và những công dân cao cấp luôn mắc nợ cao. Nhân vật chính hầu hết đều tàn nhẫn. Từ lại tinh tế, hành xấu rất âm hiểm. Về lâu dài, sau khi những công dân cấp thấp bị tẩy não bởi những câu chuyện này, sẽ quên phản kháng. Thay vào đó, hãy đồng cảm với những kẻ bóc lột đó. Tưởng tượng một ngày nào đó, cũng sẽ trở thành kẻ bóc lột. Họ sẽ quên, thực ra mình mới là người cung cấp, người cống hiến, và những công dân cao cấp đó là những con sâu đục hút nước. Họ có thể trở thành công dân cao cấp, không dựa vào nỗ lực, mà là máu. Họ sẽ nghĩ rằng họ không biết gì, cho rằng công dân cấp cao tự bóc lột mình là hợp lý, tin rằng vui vẻ kịp thời là lối thoát cuối cùng. Họ luôn chỉ là lá chắn cho những công dân cao cấp. Đúng rồi. Còn một điều quan trọng nữa. Tôi tìm thấy một chuỗi chữ viết tay trên một mảnh vải. Nghĩa là tin vào sức mạnh của lời nói. Tôi không biết câu này có tác dụng không? Có phải là gợi ý của phó bản không? Cậu có chắc là chữ viết tay không? Tôi cực kỳ chắc chắn. Cậu xem cái này. Có phải viết như vậy không? Ôi trời ơi! Thần tiên, quả thật là thần tiên. Anh lại có thể viết giống y đúc vậy. Trong phó bản trước, ngoài ra còn có một số ghi chú viết tay, những chữ đó đều là do nhập liễm sư để lại. Phông chữ viết tay rất đặc biệt, cho nên tôi cố ý luyện tập bắt chước.
Nếu nói như vậy, tôi tin rằng sức mạnh của con chưa cũng là do các học viên để lại. Vì vậy, chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng anh ấy. Tiếp theo chúng ta nên nghĩ thử. Câu nói này rốt cuộc gợi ý cái gì? Anh Cố, tôi nghĩ đây là ám chỉ đến chiến thuật tẩy não của hắn. Hệ thống công dân thực ra chỉ là một cái cụm nhỏ. Vũ khí thật sự, thực ra là những câu chuyện bí ẩn. Tôi nghĩ phán đoán trước đây của anh về câu chuyện rất đúng. Giết chết khát vọng phản kháng của công dân cấp thấp, chỉ có thể can tâm tình nguyện bị công dân cấp cao trấn áp. Vậy chúng ta có nên đốt thư viện không? Đốt thư viện chỉ là giải pháp tạm thời thôi. Một khi bị bắt, điều chờ đợi cậu là bản án hàng chục ngàn năm. Hành xáo này mang ý nghĩa trừu tượng hơn là ý nghĩa thực tế. Tôi nghĩ ý nghĩa thực sự của gợi ý này là đánh bại phép thuật bằng phép thuật. Chữ viết có sức mạnh. Ông ta dùng từ ngữ để kiểm soát suy nghĩ của người dân cấp thấp. Tại sao chúng ta không thể dùng chữ đánh thức dân chúng? Ý anh là chúng ta có thể tự viết tiểu thuyết ngắn. Nếu Constantine rất thích những câu chuyện, chúng ta sẽ đánh bại hắn bằng những câu chuyện. Chiến lược này có chút không đáng tin cậy. Sức mạnh của một câu chuyện có thể lớn như thế nào chứ? Làm sao có thể thay đổi quy tắc của thế giới? Đừng quên đây là thế giới kỳ lạ. Ngay cả trong thế giới thực, sức ảnh hưởng của một câu chuyện là không có giới hạn. Tác giả của câu chuyện có thể chết, nhưng câu chuyện thì sẽ không. Chữ viết có sức mạnh. Đây là gợi ý rất rõ ràng. Nếu chúng ta có thể truyền bá những câu chuyện phù hợp, vậy thì độ khó đánh bại không thể nói thành lời sẽ giảm mạnh. Vậy câu chuyện phù hợp cụ thể là chỉ về cái gì? Trước tiên, nhân vật chính phải là người bình thường. Thứ hai, câu chuyện phải là về sự tự do. Những câu chuyện tích cực như đấu tranh cho tình yêu, thống trị bạo lực. Ngay cả khi nó phải là một câu chuyện bạo lực, cũng nhất định phải là người bình thường chống lại quyền quý, giết người giàu và cứu người nghèo. Vì theo đuổi tự do nên đoàn kết lại. Ví dụ như Titanic. Một lựa chọn không tệ. Denise đồng ý gật đầu. Trong Titanic, nam chủ là một tiểu tử nghèo, thiết kế của người bình thường. Nữ chủ sắp cưới gia đình giàu có từ bỏ vinh hoa phú quý, chọn theo đuổi tình yêu và tự do. Mặc dù kết cục là bi kịch, nhưng toàn bộ câu chuyện vẫn còn nguyên vẹn. Cậu định làm phim mà. Nghệ thuật điện ảnh, chỉ có công dân hạng 2 mới được tiếp cận. Làm phim là chuyện vô nghĩa như vậy. Ai sẽ làm điều đó chứ? Tất nhiên là thay đổi nó, xuất bản thành tiểu thuyết. Vậy ai sẽ xuất bản? Tôi nhờ có quy tắc liên quan trong CGCB. Chỉ đạt được công dân cấp 2 mới có thể xuất bản tiểu thuyết một cách hợp pháp. Thành thật mà nói, tôi không biết viết tiểu thuyết. Kenan, cô có biết không? Vậy để tôi xuất bản. Còn về lộ trình tiếp theo của hai người, Kenan, hãy làm theo những gì tôi đã nói trước đó. Cố gắng tránh Constantine 3. Bảo vệ tiểu thuyết khỏi bị tổn hại. Đừng cố có xung đột với các nhân vật trong cốt truyện. Denise, nhiệm vụ của cậu sẽ nguy hiểm hơn. Không cẩn thận thì có thể chết. Cậu có thể chọn làm, cậu cũng có thể chọn không làm. Tôi không sợ chết. Trong thế giới kỳ lạ, người sợ chết sẽ chết càng nhanh. Tôi muốn tìm con đường sống từ cõi chết. Bây giờ có một cơ hội tốt nhất để bắt nhị cầu. Cho dù không bắt được, ít nhất cũng có thể cho cậu một công lao lớn. Ý bạn là dùng tiểu thuyết làm con tin sao? Đúng vậy, cậu hoàn toàn có thể tiết lộ cho nhị cầu tin tức về sự xuất hiện của Constantine 3. Có thể là không thể được. Đại Lạc Sơn mời Constantine đi uống rượu. Đó rõ ràng là một giao dịch quyền lực và sắc dục. Nếu nói cho cảnh sát thì phải làm sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu Đại Lạc Sơn đổ lỗi cho tôi và muốn bắt tôi? Đừng suy nghĩ như một công dân cấp thấp. Để xem xét Đại Lạc Sơn và Constantine 3. Với tư cách là một công dân cấp cao, họ có khả năng miễn dịch. Kể cả khi nó trái pháp luật, họ chỉ cần trả bản án là được. Ngay cả khi họ bị kết án 10 triệu năm, nhiều nhất chỉ một ngày thôi, họ có bù đắp lại sự thiếu hụt 10 triệu năm này. Sự thiếu hụt 10 triệu năm này, họ không quan tâm đến cảnh sát, không quan tâm đến các quy tắc. Điều họ quan tâm là thể diện. Điều cậu quan tâm là sự an toàn của chính cậu. Hãy nghĩ thử, nếu nhị cậu tự mình biết được tin tức, lẩn trốn trong hộp đêm và ám sát thành công Constantine 3. Sau đó người quản lý an ninh địa phương, cảnh sát địa phương sẽ phải chịu trách nhiệm lớn như thế nào? Cô đang giúp đỡ họ. Kenan nói đúng, nhưng không hoàn toàn đúng. Với khả năng của nhị cậu, bản thân anh ta hoạt động của Constantine. Ngay cả khi anh ta không thể điều tra nó, anh ta đi đến khu đèn đỏ theo dõi, có thể nhận thấy điều gì đó kỳ lạ. Nhưng nếu cậu chủ động nói cho nhị cầu biết chuyện này và báo cảnh sát phục kích nhị cầu, vì thế công lao bắt được nhị cầu thuộc về cậu. Đồng thời, cậu cũng trở thành người tố giác chuyện giao dịch quyền lực và sắc dục này. Mặc dù đó là một bí mật công khai, nhưng nếu cậu làm lớn chuyện này, rốt cuộc thì sẽ thật đáng xấu hổ. Nếu Constantine và Đại Lạc Sơn truy đuổi việc này, cảnh sát chắc chắn sẽ đẩy cậu ra ngoài. Đây mối nguy hiểm, và nó cũng là cơ hội. Constantine và Đại Lạc Sơn sẽ coi trọng cậu, hoặc tôi sẽ tức giận đến mức giết cậu. Nhưng chính xác thì điều gì sẽ xảy ra, tất cả phụ thuộc vào sự thể hiện của cậu. Nếu cậu có thể đảm bảo, miễn cậu bảo đảm Constantine an toàn và bắt thành công nhị cầu,
Cậu hiển nhiên là nhà mạo hiểm đầu tiên thăng lên thành dân hạng 2. Điều đó có lý, Denisi gật đầu, nghĩ kế hoạch này rất khả thi. Còn tốt hơn là cố tình viết tiểu thuyết. Thay đổi suy nghĩ của mọi người thì điều này càng tin cậy hơn. Ba người tiếp tục thảo luận một số chi tiết cho tới khi kết thúc thời gian. Ha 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 ha. Tại sao người này lại chơi với chiếc điện thoại đó? Số điện thoại đó rõ ràng đã bị chặn. Anh ta có phải là một kẻ ngốc không? Cậu quay trở lại rồi. À, cậu có chắc nguồn đó đáng tin cậy không? Hoàn toàn đáng tin cậy. Tôi có thể lấy tính mạng để bảo đảm. Thật đáng tiếc là Tiểu Tuyết hoàn toàn không tin tôi. Con bé chắc chắn sẽ cho rằng đó là lý do tôi nói dối con bé. Nghe vậy, Cố Nghị cũng trợn mắt mà bất lực. Các bố con này thực sự lúng túng từ đầu đến chân. Con cái không vâng lời cha. Người cha trong mắt con gái hoàn toàn chẳng có chút niềm tin. Cô con gái thì khăng khăng muốn đi làm gái tiếp rượu. Nếu như Cố Nghị là nhị cẩu, sợ bây giờ tôi còn rắc rối hơn anh ta. Vậy giờ anh nghĩ thế nào? Giết, giết, giết. Giết Constantine. Bây giờ tôi có sự giúp đỡ của cậu. Vậy thì không cần phải lo lắng nữa. Cả hai đều đến từ trường trung học nhà ngói. Không ai là rác rưởi. Anh trai à, giết anh ta thì được gì chứ? Ít nhất tôi có thể bảo vệ con gái tôi. Còn anh thì sao? Tôi có thể chạy trốn. Bây giờ tôi có thể dạy kỹ năng trốn thoát cho cậu. Còn con gái của anh thì sao? Anh giết Constantine, nó thật sự dễ dàng. Điều gì sẽ xảy ra nếu con gái anh ở lại đó? Anh có thể chặn các quy tắc, biến mất trong chớp mắt. Nhưng con gái của anh có thể bỏ trốn cùng anh không? Cô ấy cũng tốt nghiệp ở nhà ngói phải không? Nhị cẩu trầm mặc. Người đàn ông này một khi dính líu đến con gái mình, từ một người từng thận trọng và thậm chí xảo quyệt, lập tức trở thành một người nóng vội hấp tấp. Bố mẹ của Trần Trạch Vũ có thể hy sinh tính mạng vì anh ấy. Bây giờ nhị cẩu đối xử vì con gái cũng có thể từ bỏ mọi thứ như vậy. Nói ra thì hơi mỉa mai. Tại sao anh không thuyết phục Tiểu Tuyết rồi đi? Không phải tôi đã nói rồi sao? Con bé không hề lắng nghe tôi chút nào. Bạn có thể đánh ngất và đưa cô ấy trở lại. Anh nỡ làm. Tôi có thể làm điều đó cho anh. Anh nói đúng. Đây có lẽ là cách dễ nhất. Nhưng hộp đêm không phải là phạm xáo ảnh hưởng của tôi. Việc đưa mọi người ra khỏi đó không hề đơn giản. Anh không thể làm điều đó. Không có nghĩa là tôi cũng vậy. Miễn là anh nói với tôi làm thế nào để chặn nhận thức của robot. Hãy để tôi bỏ qua các quy tắc và hành động như vậy. Anh đi cùng tôi. Nhận nó đi, nó sẽ giật điện tối chứ. Đừng lo lắng, có tôi ở đây. Trên thực tế, những gì được viết trên thiết bị này không nói rõ bản chất của nó. Tên của nó là máy tạo ra quy tắc. Vai trò thực sự của nó là có thể tạo ra một quy tắc. Ý anh là sao? Ví dụ, các quy tắc tôi tạo ra là trong tầm nhìn của tôi. Từ 9 giờ đến 11 giờ tối, tất cả các quy tắc của nhà ngói sẽ vô hiệu. Nhưng đồng thời tôi cũng không bao giờ có thể có tự do. Không bao giờ có thể có tình yêu. Không bao giờ có thể có tinh thần. Điều kiện càng mãnh liệt, giới hạn điều kiện càng nhiều. Nếu mục đích của cậu chỉ là chặn quy định C034, vậy thì yêu cầu hạn chế của cậu sẽ nhỏ hơn nhiều. Nhưng yêu cầu hạn chế cụ thể là gì? Tôi cũng không biết. Tùy thuộc vào cậu. Tôi phải làm gì? Giữ vòng kéo, sau đó thâm đọc yêu cầu của bạn trong lòng. Vui lòng đặt ra quy tắc của bạn. Hãy để quy tắc C034 vô hiệu với tôi. Quy tắc đang được tạo. Bạn phải từ 3 cái giới hạn sau. Chọn một trở thành điều kiện hạn chế của bạn. 1. Cấm cả hai chân rời khỏi mặt đất cùng một lúc. 2. Cấm tiếp xúc với người khác giới. 3. Cấm sử dụng các sản phẩm công nghệ hiện đại. Nghe thấy 3 lựa chọn này, Cố Nghị xanh cả mặt. 3 điều hạn chế đều biến thái. Lựa chọn 1 có nghĩa là bản thân không thể chạy, không thể nhảy, ngay cả khi ngủ cũng phải ngồi trên ghế, giữ chân của bạn trên mặt đất. Lựa chọn 2 có nghĩa là bản thân không thể giúp Tiểu Tuyết, cũng không thể giao tiếp với Kenan, bình thường gặp người khác giới cũng phải trốn đi. Lựa chọn 3 thì càng biến thái hơn. Để không xáo phạm quy tắc, chẳng lẽ chính mình chỉ có thể đi ra ngoài ở nhà tranh, dùng súng cao su bắn chim ăn? Cố ý suy nghĩ một lúc, tôi nghĩ lựa chọn 1 là ít tác dụng phụ nhất. Tôi chọn giới hạn đầu tiên. Quy tắc được tạo ra.
Bây giờ tôi có thể sử dụng ám hiệu tâm lý. Thử nó với nhị cầu một chút, để anh ta học tiếng cho sủa. Hạn chế của cậu là gì? Không thể để chân rời khỏi mặt đất cùng lúc. Vậy không phải bạn không thể chạy và không thể nhảy nữa sao? Và ngay cả ngủ, đều phải tìm cách dán chân xuống đất thật thảm hại. Vừa rồi, có phải cậu đã làm gì tôi không? Xin lỗi, tôi chỉ muốn thử nghiệm năng lực của tôi có dùng tốt hay không thôi. Thực tế cho thấy rằng, anh không thể cảnh giác mọi lúc mọi nơi. Một khi bạn thư giãn, tôi có thể dễ dàng dùng ám thị tâm lý với anh. Ha ha ha. Không còn sớm, đi nghỉ ngơi đi. Có ám thị tâm lý, Cố Nghị rất dễ dàng liền đem Tiểu Tuyết thôi miên đến trên giường. Nhị cầu nhìn Tiểu Tuyết đang mơ hồ, trong lòng rất lo lắng. Con bé bị sao thế? Đừng lo, tôi chỉ ám hiệu cô ấy đã mệt rồi, cần nghỉ ngơi. Cứ để cô ấy ngủ ở đây, có thể tránh được tên khốn Constantine một cách hoàn hảo. Tôi tìm cô cả ngày rồi, sao vậy? Có gì bí mật sao? Tối nay hai chúng ta xin nghỉ không đi làm nữa. Cho tôi một lý do, Constantine sẽ đến. Cậu đang nói về tên biến thái đó, Constantine. Sao cô biết được? Đừng quan tâm làm sao tôi biết. Tôi chỉ có thể nói với cô rằng tin tức này đáng tin cậy 100%. Nếu không muốn chết, chúng ta phải tìm cách ra khỏi câu lạc bộ. Vậy thì đi thôi. Đúng rồi, tôi đi xin nghỉ với ông chủ trước. Mặc kệ hắn đi. Nếu ông ấy thấy bạn to thế này, không cho ngươi đi thì sao? Cô không biết Constantine thích ngực to sao? Nhưng lúc này còn do dự gì nữa? Mạng là quan trọng nhất. Trực tiếp bỏ việc. Cô nói đúng. Các người đi đâu vậy? Tôi và cô ấy đều đến tháng rồi. Hôm nay cô ấy không thể tiếp khách. Không tiếp khách cũng không sao, tiếp rượu sẽ không ảnh hưởng. Hắn bị bệnh dạ dày, tôi sẽ đi trị bệnh cho cô ấy. Trị cái đầu của cô, cậu có biết ở đây ai là sếp không? Cho dù cô ta sắp chết, cô ta cũng không thể rời khỏi cửa hàng của tôi mà không có sự cho phép của tôi. Gọi tất cả các cô gái tiếp rượu đến đây. Các cô gái, hôm nay chúng ta sẽ gặp một vị khách đặc biệt quan trọng. Vị khách này đặc biệt thích phụ nữ đầy đặn hơn và rất hào phóng. Các người thật may mắn. Nghe lời ông chủ, rất nhiều cô gái đều muốn động đậy. Họ kẹp chặt cánh tay, cố gắng làm cho sự nghiệp của mình sâu sắc hơn một chút. Kiên Ân và Tiểu Tuyết biết nội tình, họ ôm ngực cúi đầu, không dám giao tiếp bằng mắt với ông chủ. Cô, còn cô nữa. Nắng đầu lên. Không tệ. Tôi không muốn đấm vào mặt cô. Hôm nay cô cũng phải đi tiếp rượu. Nghe nói cô trang điểm rất giỏi. Hôm nay cô cũng phải đi cùng. Cô trang điểm cho tất cả mọi người. Xuất hiện bất kỳ sai lầm nào, ngày mai tôi sẽ ném cô xuống sông cho cá ăn. Hiểu chưa? Vâng thưa ông chủ. Một lúc sau. Biết. Được rồi. Ngay lập tức. Các cô, khách đến rồi. Tinh thần hớn hở lên nào. Đi với tôi nào. Các cô gái vào đi. Giải trí tốt cho khách bên trong. Sau đêm nay các bạn sẽ thành phượng hoàng bay cao rồi. Hum. Ha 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 ha. Hả? Này, này, ha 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 ha. Ha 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 ha. Thứ này không bền chút nào. Thay cái tiếp theo. Ha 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 ha. Quỳ xuống, đồ con bỏ các người. Anh. Đồ chó này lại tàn nhẫn như vậy. Các cô gái của tôi có vẻ như đang gặp rắc rối. Hú. Cô đang cười à? Vâng thưa ngài. Ha ha. Ha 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 ha.
Cô biết tôi là ai không? Tất nhiên, ngươi là vị thần thích cắt lưỡi người. Vậy mà cô còn cười được. Cho cô 1 phút để nói lời tạm biệt với cái lưỡi của mình. Anh không thể giết tôi. Tôi có thể mang lại cho bạn niềm vui. Ha ha. Niềm vui? Cô có thể mang lại cho tôi bao nhiêu niềm vui? Có hạnh phúc hơn lưỡi người không? Tôi biết kể chuyện. Chắc là anh thích nghe chuyện. Sau tất cả, thích chuyện là bản năng khắc sâu trong ký ức con người. Câu này nghe quen quá. Ông tôi thường lủng lẳng bên tai. Tôi đã nghe rất nhiều câu chuyện từ khi còn nhỏ. Tôi đã đọc hầu hết các tiểu thuyết trên thị trường. Không có câu chuyện nào cả có thể thực sự mang lại cho tôi hạnh phúc. Câu chuyện của tôi khác với của họ. Được rồi, vậy ông đây sẽ cho cô cơ hội nói một câu. Sư phụ của tôi trước khi chết đã cho tôi một bản bí tịch. Sau khi tôi mở ra, tôi mới phát hiện ra đó không phải là bí mật, mà là một bức tranh cung điện mùa xuân. Sau đó thì sao? Anh muốn nghe tiếp không? Nói tiếp đi, có vẻ hơi thú vị. Sư phụ chết rồi. Trước khi chết hắn gọi Tiểu Dưa cùng Đại sư huynh đến trước giường. Đại sư huynh lấy được lệnh bài của sư phụ, kế thừa môn phái, mà Tiểu Dưa lại nhận được bí quyết của sư phụ. Ai cũng biết Tiểu Dưa là một tên ngốc luyện võ. Cho đến bây giờ ngay cả kiếm cũng không cầm được. Nhưng sư phụ vẫn giao quyền bí tịch nó cho cô ấy. Tiểu Dưa mở bí tịch, nhưng lại phát hiện bí tịch trong tay đó là một bức tranh cung điện mùa xuân. Ha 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 ha. Đừng úp mở. Tiếp tục đi. Tôi đã nói mấy câu rồi. Anh cũng nên thả tất cả các cô gái của chúng tôi. Được, thả tất cả đi đi. Tối nay Tiểu sư muội đến phòng Tiểu Dưa muốn học bí tịch. Tiểu Dưa để sư muội nằm trên giường. Được, tiếp tục đi. Hôm nay hết rồi. Lần sau khi chúng ta gặp nhau, tôi sẽ kể cho anh nghe những tình tiết sau đó. Tốt. Cô đã cho tôi rất nhiều bất ngờ. Đưa tay ra đây. Chuyện kia ăn 2 triệu năm. Hôm nay ta rất vui. Bạn chỉ phòng nghiệp vụ yêu cầu một robot giao dịch của riêng bạn thì sẽ được thăng cấp công dân hạng 2. Vâng, sáng mai đến văn phòng của tôi tìm tôi. Ông chủ lớn, con cái anh tối nay gặp nguy hiểm. Con của chúa tối nay sẽ đến hộp đêm của con cái anh. Tối nay nhị cẩu đi hộp đêm để giết con của chúa. Tôi sẽ hợp tác để bắt hắn. Con trai của chúa, chúng tôi nhận được báo cáo khi anh đến hộp đêm có người có ý đồ xấu với anh. Ha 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 ha. Còn có người dám đánh ý của ta. Các người quyết định làm gì? Chúng ta cũng có tương kế tự kế. Bên trong, thật sự là tên biến thái đó. Đừng bốc đồng. Làm sao tôi có thể không bốc đồng? Đó là con gái tôi. Không tốt, đã biết rồi, bốc cảnh sát rồi. Không, anh ta dùng ma thuật hắc ám rồi. Phải nhanh chóng báo cảnh sát. Nếu tôi không bắt được nhị câu, tôi sẽ chết. Tôi đã thấy người có gì đó không ổn rồi. Chịu được ảnh hưởng của máy tạo quy tắc. Thế giới này sẽ không có người ngoài để ý. Tiểu Tuyết là con gái tôi. Chỉ có cùng sở hữu, truyền thừa cỏ nhập liễm sư mới có thể phá vỡ rào cản nhận thức này. Người lại biết Tiểu Tuyết là con gái ta. Điều này tự nó rất đáng ngờ. Ngoài ra, Đai Lạc Sơn và Constantine là những công dân cao cấp. Tuyệt đối không thể đến một câu lạc bộ đến cấp thấp như vậy. Cho dù muốn đến cũng nhất định sẽ tránh mắt người khác. Sẽ không bao giờ khoa trương như vậy. Xem ra người bên trên của Nhiên muốn động thủ với mình rồi. Lại muốn lấy con gái mình làm con tin. Ta đây liều với các ngươi. Ha ha. Lại dùng cái giả dối lừa ta.
Nhị cầu đừng chống cự nữa. Nhìn quanh đây xem. Pháp thuật hắc ám không dùng được nữa phải không? Trời ơi, tàn nhẫn như vậy sao? Tự cắt cánh tay của mình đi. Có vẻ như đây là một phép thuật hiến tế. Càng nhiều máu hiến tế, sức mạnh phép thuật càng mạnh. Nhanh lên, bắn đi. Tiểu Tuyết, đừng nghe những âm thanh xung quanh. Đừng làm bố sợ. Không được. Người bình thường cuối cùng không chịu nổi sức mạnh ma thuật này. Ngươi không phải đã. Thực ra tôi là người cải tạo. Vừa nãy là cậu làm sao? Là tôi đã bắt được điểm yếu của dịch chuyển nhị cầu. Đã giết chết anh ta. Sức phòng ngự của thể chất zombie quá mạnh. Mặc dù phổi và tim tôi cũng bị tổn thương, nhưng tôi vẫn có thể hoạt động mà không bị ảnh hưởng. Chúc mừng bạn đã giúp cảnh sát bắt thành công 2 con chó. Bạn đóng vai trò quan trọng trong vụ bắt giữ. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại, tỷ lệ khám phá cốt truyện là 13%. Tài năng của bạn tăng chất lượng của cơ thể. Bạn có thể chọn từ 3 lựa chọn sau. Chọn một phần thưởng 1. Sức mạnh của bạn tăng gấp đôi, nhưng khả năng chống lại nhiệt tinh thần giảm 1 nữa. 2. Bạn cho thể hồi phục bằng cách ăn thịt sống và xác thôi. 3. Bạn có thể phun chất độc sát chết lên kẻ thù, nhưng bạn lúc nào cũng sẽ bốc mùi. Denisi suy nghĩ một lúc. Lựa chọn 3 là lựa chọn đầu tiên hắn loại trừ. Trong phó bản này, sự quyến rũ cũng là một thuộc tính quan trọng. Nếu bạn bốc mùi, điều này sẽ ảnh hưởng đến giao tiếp của bạn với NPC. Rất bất tiện. Miễn là bạn có thể thành công ổn định trong trạm cảnh sát, lấy được vũ khí tự vệ căn bản không thành vấn đề. Học một kỹ năng sát thương chủ động không quan trọng. Điều 1 và điều 2 là những gì cần xem xét và lựa chọn. Trong thế giới này, xâm nhiễm tinh thần không nhiều. Nếu thể lực tăng gấp đôi, khả năng chiến đấu và phục hồi sẽ lên một bậc. Điều này có thể tối đa hóa các đặc tính của thể chất zombie, nhưng điều này cũng làm tăng điểm yếu của thể chất zombie. Nếu như ở thế giới phó bản tiếp theo là một thế giới bị chi phối bởi sự xâm nhiễm tinh thần, như vậy khả năng sinh tồn của mình sẽ giảm đi rất nhiều. Sau khi so sánh thì chọn 2 có tính rộng hơn, cũng phù hợp hơn với tình hình hiện tại của bản thân. Tôi chọn cái thứ 2. Ôi trời, cậu bị thương rồi. Việc nhỏ không cần quan tâm. Quá trình có nguy hiểm không? Cũng không nguy hiểm lắm. Nghe có vẻ ly kỳ đấy. Nhân tiện, chuyện gì đã xảy ra với con gái của nhị cầu? Nghe nói cô ta biến thành người thực vật. Cô ta không thể chịu được áp lực xuyên thời gian. Tổn thương mô não nghiêm trọng. Đây là cái giá của nhị cầu khi có được sức mạnh. Dù anh ta có cố gắng thế nào, con cái cuối cùng đều sẽ rời xa anh ta. Tất cả đều là ảnh hưởng của quy tắc. Trong bóng tối quyết định số phận của nhân vật. Cố Nghị thở dài, nói ra bí mật về năng lực của nhị cầu. Nhưng nhìn Denisi và Kenan, một bộ giống dạng không hiểu gì cả. Cố Nghị cũng lời tiếp tục giải thích. Rõ ràng hai người này mặc dù cũng là mạo hiểm giả, nhưng họ vẫn không thể nhìn thấu những rối loạn nhận thức do nhập liệm đã làm với nhị cầu. Cố Tình cảm thấy rất tiếc nuối. Để giải phóng tất cả những người lán ngói, sử dụng các quy tắc để tạo ra một gia đình bị bỏ rơi, tự do của chính mình. Nhưng anh ấy đang gặp khủng hoảng, nhưng lại lựa chọn từ bỏ cuộc sống của mình, muốn cứu con gái. Kết quả là ông ta không cứu được con gái, cũng không tự cứu mình, không cứu được toàn bộ người dân nhà ngói. Một bên là gia đình, một bên là tự do của tất cả người dân. Nhị cầu sau khi tốt nghiệp lại một lần nữa gặp phải vấn đề xe điện. Hắn luôn muốn có cả cá và chân gấu, dẫn đến cuối cùng bên nào cũng không có được. Hắn không có cơ hội thử đi thử lại như Cố Nghị. Vì vậy, cuối cùng anh ta sẽ không có được gì. Không bàn đến con đường của Denisi nữa. Kenan, nói chuyện của cô đi. Đã giải cứu thành công Tiểu Tuyết chưa? Nói ra thì thật là nguy hiểm. Khi vào hộp đêm thì sẽ giống như một nô lệ, không thể rời đi được. Kenan nói rõ một chút về quá trình chiến lược của mình. Nghe thấy Kenan sử dụng một câu chuyện để khiến tên biến thái đó từ bỏ việc giết người. Cố Nghị và Denisi đều bày tỏ cảm xúc. Như vậy cũng được sao? Tôi cũng chỉ là mèo mù gặp phải chuột chết mà thôi. Nhân tiện tôi muốn hỏi một chuyện. Anh Cố, anh đã làm thế nào để Tiểu Tuyết rời khỏi hộp đêm? Bắt cóc, vậy thì có thể hơi nguy hiểm. Chủ câu lạc bộ đen rất dữ dội, và ông ta có rất nhiều tên côn đồ. Hình như còn có súng. Anh ta đưa cô gái tiếp rượu của mình. Tất cả đều trở thành nô lệ và hàng hóa. Anh đã bắt Tiểu Tuyết đi như vậy. Nếu bị hắn trả thù, tôi đã ở trên địa bàn của nhị cầu rồi. Hơn nữa có thể sử dụng kỹ năng để vô hiệu hóa quy tắc. Vì vậy, về cơ bản không sợ ai đó sẽ báo thù. Đừng lo lắng về điều đó. Ngoài ra, tôi đã hoàn toàn giành được sự tin tưởng của nhị cầu. Tôi có thể tìm hiểu thêm thông tin cho các người. Vậy nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta là gì? Tất cả các người đã nhận được rồi, cơ hội thăng cấp lên công dân cấp 2. Nhiệm vụ tiếp theo tất nhiên là nâng cấp càng sớm càng tốt.
Đại Lạc Sơn chẳng phải đã đề xuất một thỏa thuận hòa bình. Vậy cô có thể tận dụng cơ hội này để được thăng chức, đồng thời chăm sóc Tiểu Tuyết, mang theo cô ấy. Cô ấy là con tin của cô, có cô ấy bên cạnh, nhị cậu sẽ không dám làm gì quá đáng với cô. Thứ hai, khi cô ở quán rượu, có được sự ủng hộ của Constantine, cũng được Đại Lạc Sơn cũng chiếu cố 80%, chỉ muốn lợi dụng cô để kết bạn với Constantine. Cô phải tiếp tục phát huy tài năng của mình, như tôi đã nói. Cô là người có nhiều khả năng tiếp xúc với công dân cao cấp nhất, thông tin cấp cao cần cô thu thập rồi. Denisi, tôi cho cậu 2 mục tiêu. Thứ nhất, sau khi nâng cấp thành công dân hạng 2, phải tìm cách ở lại lực lượng cảnh sát. Thứ hai, cố gắng hết sức để thu thập thông tin tình báo trong lực lượng cảnh sát, chủ yếu xoay quanh 2 hướng. 2. Án phạt của Trần Trạch Vũ trong 20 năm qua. 2. Án phạt của Cố Nghị trong 20 năm qua. Chờ đã, không phải tên của anh là Cố Nghị sao? Ngoài ra, Trần Trạch Vũ là ai? Tôi có bỏ lỡ điều gì không? Trần Trạch Vũ chính là nhị cẩu, nhưng cái tên Trần Trạch Vũ đã chết ở nhà ngói rồi, cho nên hắn phải dùng cái tên nhị cẩu. Sau khi tôi bước vào thế giới này, tôi thừa hưởng mối quan hệ của phó bản trước và danh tiếng xã hội. Trần Trạch Vũ là bạn cùng phòng của tôi trong thế giới phó bản cuối cùng. Điều làm tôi ngạc nhiên là tôi không hoàn toàn theo kịch bản của thế giới trước. Dòng thời gian đi xuống, nó đã mất 20 năm. Trong 20 năm qua, tôi và Trần Trạch Vũ đã có những thay đổi to lớn. 20 năm mất tích có thể liên quan đến sự thật đằng sau toàn bộ phó bản. Nếu cậu có thể vào trạm cảnh sát, điều tra những việc này sẽ dễ dàng hơn chúng tôi rất nhiều. Chỉ biết tên cũng vô dụng. Trong thế giới này, tên và ID là 2 thứ. Tôi chỉ có thể kiểm tra bằng ID ở đồn cảnh sát. Đúng, đó chính xác là những gì tôi muốn nói. Thực ra, đó là điều tôi thắc mắc. Mọi người bảo vệ tên của mình rất tốt. Nó dường như còn quan trọng hơn mạng sống của mình. Tôi trong một lần suy diễn, nói tên của mình. Kết quả là tôi đã bị giết trong giấc ngủ. Về vấn đề này, suy đoán của tôi về tên và ID là: 1. Tên là bản mệnh của mỗi người. Nếu mất tên, điều đó tương đương với mất mạng, bởi vì người khác có thể giết bạn bất cứ lúc nào, bất cứ nơi nào. 2. ID thứ hai là không thể nói thành lời đối với lớp công dân. Không thể nói có nghĩa cấp là thông qua ID, quản lý và kiểm soát công dân. Với anh ta mà nói, sử dụng ID có thể quản lý tài khoản tốt hơn, thúc đẩy hệ thống phân cấp công dân, nhiều thứ trong nhà ngói, tất cả đều được làm bằng robot và en. Đối với những robot này, dùng ID dễ hơn dùng tên. Nhưng biết tên chắc chắn sẽ làm cho cuộc điều tra khó khăn hơn. Nhưng đây cũng là chuyện không có cách nào. Cụ thể nên vận hành như thế nào tôi cũng không rõ. Ở đây tôi cũng sẽ giao tiếp nhiều hơn với nhị cẩu, xem có thể đào được gì không. Vậy 20 năm mất tích là gì? Chúng ta song phương điều tra, hiệu quả nhất định sẽ cao hơn. Tôi hiểu rồi. Thế thôi. Chúc mọi người có thể thông quan thành công. Chắc là anh không có bệnh gì nghiêm trọng chứ? Tôi cắt dây điện thoại rồi. Cậu còn cầm điện thoại làm gì nữa? Tôi đang chơi đồ nhà, có phạm pháp sao? Hình như không phạm pháp. Tiểu Tuyết sao rồi? Vẫn chưa tỉnh. Anh nói người của hộp đen sẽ tìm đến đây không? Cứ yên tâm. Miễn là nhị cẩu tôi ở đây, họ không dám gửi người đến. Đây là chỗ của tôi. Hay là tôi vào xem con bé thử xem sao? Đừng giả vờ nữa, tôi biết cô tỉnh rồi. Sao các người bắt cóc tôi? Đồ khốn nạn, dám đánh tôi. Dù sao đi nữa, ta và cha ngươi là cùng một thế hệ. Cô phải gọi tôi là chú, hiểu không? Coi như anh là chú tôi, sao anh lại bắt cóc tôi? Đây là để ngăn cô chạy lung tung. Cục cứt, rõ ràng đây là bắt cóc. Ngày mai cô sẽ biết. Ngày mai cô sẽ hiểu rõ. Tôi và bố cô còn nói dối cô không? Yên tâm ngủ đi. Luôn đánh ngất cô cũng không thoải mái phải không? Tuổi dậy thì ha ha, hơi nổi loạn. Nhị cẩu, tôi có việc muốn nhờ anh giúp. Không cần lịch sự như vậy. Trước tiên hãy nói chuyện gì đã xảy ra. Tôi đã tạo ra một câu chuyện. Tôi muốn anh giúp tôi xuất bản. Xuất bản tiểu thuyết, ít nhất phải là công dân hạng 2. Thứ hạng có ý nghĩa với anh không? Mặc dù không có ý nghĩa, nhưng cậu xuất bản sách để làm gì? Để tìm cách đánh bại hắn. Cậu chưa từng nghe một câu nào sao? Còn chưa có sức mạnh. Việc xuất bản sách tôi cần 1 ngày để chuẩn bị. Tối mai đến tìm tôi nhé. Đi ra cho ta. Mới sáng sớm đã có chuyện gì?
Công Hy cảm thấy người đến không tốt, hắn nhanh chóng nhắm mắt lại. Suy diễn bắt đầu. Các người đến đây làm gì? Chúng tôi phát hiện anh đã bắt cóc cô gái của chúng tôi. Chúng tôi đến đây để đòi người. Đây là địa bàn của chúng tôi, không cho phép các người làm càn. Ngươi là cái thứ gì? Gọi nhị cẩu ra đây. Tôi không biết anh ta ở đâu. Nhẹ nhàng, bạn nghe thấy tiếng động phát ra từ phòng của Tiểu Tuyết. Tiểu Tuyết tự mình phá cửa sổ, hét lên, tôi ở đây. Giúp tôi với, bạn cắn môi. Chặn trước mặt đàn ông. Bạn đang vật lộn với những người kia. Có robot bay tới, bức xạ điện áp cao cho bạn. Bạn đã xáo phạm quy tắc số 009, sẽ bị xử phạt bản án 100 năm. Bạn đã trả lại quy tắc 009 của đòn bẩy Anh. Nội dung là cầm đờ với công dân, sử dụng bất kỳ bạo lực. Bạn bị tê liệt, người đàn ông đấm và đá bạn. Robot giao dịch đang nói chuyện với đàn ông. Bạn đã xáo phạm quy tắc số bi đến 009, sẽ bị kết án 10 năm tù. Bạn nhớ lại quy tắc sắp đến 009, trên đó viết là cấm sử dụng bạo lực đối với công dân cấp sử dụng bạo lực. Một cái sẽ bị điện giật chia cho 100 năm tù, một cái nhưng chỉ là không đau không ngứa 10 năm tù. Ta cho ngươi 100 năm. Cho tôi đánh đủ người này. Người đàn giày da của người đàn ông đá mạnh vào thắt lưng của bạn. Mắt bạn nhìn thấy sao kim, bạn đã mất ý thức. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Ha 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 ha. Người phụ nữ ngu ngốc này, rốt cuộc cô ta đứng về phía nào? Cố Nghị mắng một tiếng, may mà tự min xả diễn trước, mới phát hiện Tiểu Tuyết chính là kẻ phản bội hoàn toàn. Chẳng lẽ là một cô gái tiếc rượu đối với cô ta, hấp dẫn là như vậy, cho dù chết cũng không bỏ cuộc sao? Cố Nghị nhắm mắt lại, suy diễn bắt đầu. Bạn đến phòng của Tiểu Tuyết, phát hiện Tiểu Tuyết đang muốn trốn thoát. Bạn lập tức dùng ám thị tâm lý. Chủ Cố là người tốt. Chủ Cố là người tốt. Chủ Cố là người tốt. Để Tiểu Tuyết yên lặng. Ngoài cửa có tiếng bước chân ồn ào. Bạn nhanh chóng đi lên và nắm lấy cánh tay của Tiểu Tuyết. Đi với tôi, để làm gì? Bên ngoài có người muốn bắt cô. Tôi sẽ đưa cô đến một nơi an toàn. Bắt tôi, là chủ hộp đen để đúng không? Tiểu Tuyết mở miệng muốn hét lên, nhưng ám thị tâm lý vẫn chưa biến mất, khiến cô ấy do dự. Bạn nhanh chóng vác Tiểu Tuyết lên, xem xét quanh nhà, sau đó giấu cô ấy vào phòng làm việc ở cửa sau. Có sự quấy nhiều nhận thức vô cùng. Cô đồ bên ngoài thời không vào được. Đó là ông chủ của tôi. Đó là con ma cà rồng lột da và uống máu của cô. Ông ta đã cho tôi một công việc, cho tôi có chỗ ở, có chỗ ăn, có chỗ tắm. Tại sao là ma cà rồng? Chẳng lẽ cô còn muốn cảm ơn hắn sao? Chẳng lẽ không nên cảm kích sao? Bạn cũng không biết, âm thanh của bọn côn đồ quá ồn ào, là một các con bạc trong sòng bạc. Hai bên phát sinh xung đột, nhưng tên côn đồ của hộp đen xông vào sòng bạc. Nhân viên sòng bạc không dám ngăn cản, bởi vì nhị cẩu không có ở đây. Họ không bảo phạm một công dân cao cấp ở nơi công cộng. Người của hộp đen tìm kiếm trong sòng bạc. Hiệu quả của ám thị tâm lý đã hết. Tiểu Tuyết muốn động đậy, dường như muốn kêu cứu. Bạn nhanh chóng chạy đến, che miệng Tiểu Tuyết. Gan cháu cũng lớn lắm, dám làm loạn trên địa bàn của ta, mau cút ra khỏi đây. May mà cậu thông minh. Lũ cướp bóc các người. Bọn bố ở đây để cứu con. Ở bên cạnh ông chẳng có chuyện tốt gì cả. Cứu cái cục cứt. Không phải bố đã nói với con rồi sao? Constantine đến chỗ chúng ta rồi. Đây chỉ là cái cớ của ông. Cha của con thực sự đang cứu con. Tôi không cần. Ông ta là một kẻ dối trá. Ông ấy là cha cô. Làm sao có thể hại cô? Tôi đã sớm biết. Chú và ông ta cùng phe, đúng không? Tôi nghe thấy khi hai người nói chuyện. Tất cả các người tốt nghiệp trường trung học nhà ngói. Nơi đó đầy những người máu lạnh. Các người cứ làm công dân cao cấp đi. Tôi chỉ muốn làm dân đen mà thôi. Cô bình tĩnh được không? Sao con lại nghĩ cha con đang nói dối con? Bởi vì ông ta đang nói dối tôi. Ông ấy chưa bao giờ nói thật với tôi. Ông ta vẫn luôn theo dõi tôi, bám theo tôi, theo dõi tôi. Đây là việc một người cha nên làm sao để nghiên cứu những phép thuật vô căn cứ, khiến mẹ tôi chết thảm. Hắn là một người tự tư tự lợi. Đúng là trẻ con, anh ấy đang làm một việc lớn. Chuyện lớn gì? Cho tất cả mọi người tự do, ha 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 ha. Tự do? Mong ông ta tự do cho mình trước đi. Chú à, chú chạm vào lương tâm của chú và hỏi xem, tốt nghiệp từ nhà ngói cần phải trả giá như thế nào? Để đạt được mục tiêu, chú có thể từ bỏ cha mẹ và gia đình của mình. Một ngày nào đó công ta cũng có thể từ bỏ tôi. Để tôi hỏi chú, học sinh trung học cơ sở nhà ngói, nếu giết tôi, chú có thể làm cho thế giới hòa bình, tất cả được tự do. Liệu chú có làm không? Đó là sự khác biệt giữa tôi và cha con. Chú sẽ không giết con. Tôi sẽ giết người đặt câu hỏi, nói dối, giống như cha tôi. Tiểu Tuyết rời đi rồi, cậu đi theo. Cố gắng sử dụng gợi ý tâm lý một lần nữa. Ám thị tâm lý có rất ít tác dụng. Từ tận đáy lòng của con bé, tôi tin bạn và nhị cẩu. Bạn đã kết thúc thôi diễn.
Theo thông tin mà Kenan cung cấp, Constantine sẽ ở đây một thời gian. Nếu để Tiểu Tuyết trở lại câu lạc bộ đêm, ai biết con bé có gặp nguy hiểm lần nữa không? Nếu như Tiểu Tuyết thật sự có 3 dài 2 ngắn, nhị cậu sẽ làm những điều kinh khủng gì? Kế hoạch của mình sao có thể thực hiện an toàn? Do sức ảnh hưởng của sức mạnh của các quy tắc, sự tin tưởng của Tiểu Tuyết đối với nhị cậu không bao giờ có thể giao tiếp với Tiểu Tuyết. Càng phát hiện không thể nói chuyện với con bé, định kiến của Tiểu Tuyết đối với cha đã ăn sâu vào thân tâm rồi, không thể thay đổi quan điểm của con bé. Nếu như đã như vậy, không thể khiến Tiểu Tuyết tin tưởng bố của mình, vậy thì chỉ có thể khiến con bé tin tưởng vào bản thân thôi. Ngoài ra, Cố Nghị cũng phát hiện một chi tiết nhỏ, nếu trong thời gian ngắn sử dụng tín hiệu tâm lý cho cùng một người liên tục, hiệu quả của kỹ năng sẽ giảm đi. Vì vậy, Cố Nghị phải nằm trong CD của 3 lần sử dụng kỹ năng, hoàn toàn giành được sự tin tưởng của Tiểu Tuyết. Suy diễn bắt đầu. Cửa hộp đen đóng chặt. Bạn đi vòng ra cửa sau, vào hộp đen qua ống thông gió. Đôi chân của bạn rời khỏi mặt đất một thời gian ngắn, một dòng điện quét qua toàn thân. Bạn nhanh chóng dùng ngón chân dán chặt vào tường ống. Điều này mới tránh tiếp tục kích hoạt sự trừng phạt điện giật. Cậu leo lên trên cái hộp, nhìn xuống. Cảnh tượng trước mặt khiến bạn suýt nữa thì nôn ra. Constantine nằm trần truồng trên giường. Trên sàn nhà xung quanh là xác của vô số phụ nữ, tất cả đều mở miệng. Lưới bị cắt hết rồi. Chỉ trong một đêm, Constantine đã giết hàng chục cô gái tiếp rượu. Bạn sử dụng tín hiệu tâm lý cho chính mình. Điều này mới bình tĩnh lại cảm xúc. Cô nghe tiếng bước chân bên ngoài. Tiểu Tuyết được đưa về. Khi đi qua cửa phòng hộp, con bé nhìn thấy xác phụ nữ dưới chân Constantine. Tiểu Tuyết kêu lên. Constantine tỉnh dậy. Vừa đúng lúc nhìn thấy Tiểu Tuyết. Vừa lúc đến bữa ăn sáng. Đưa người phụ nữ này đến đây. Ha ha. Bạn đã nghe thấy tiếng cầu xin của Tiểu Tuyết và tiếng đóng cửa nặng nề. Ngay sau đó, tiếng hét của Tiểu Tuyết và tiếng cười của Constantine vang cả hộp đêm. Bạn im lặng một lúc. Đúng như bạn dự liệu, Constantine không rời câu lạc bộ. Sáng sớm ông chủ đi tìm người. 80% cũng lo lắng. Constantine có nhu cầu ăn sáng. Đêm qua vì bận rộn phục vụ Constantine, ông chủ không có thời gian ra ngoài tìm kiếm người. Vì vậy, họ chỉ có thể ra ngoài vào buổi sáng. Tiểu Tuyết cuối cùng vẫn là sợ chết. Con bé mặc dù không tin vào cha mình, nhưng ít nhất hãy tin vào mắt mình. Nếu con bé có thể tự mình nhìn thấy sự thật, Tiểu Tuyết nhất định sẽ tin tưởng chính mình. Chỉ có thể làm như vậy. Chú đưa tôi đi đâu vậy? Nhỏ tiếng thôi. Từ từ bỏ qua xem. Nhất định phải nhớ. Bất kể con nhìn thấy gì, nhất định đừng phát ra âm thanh. Tiểu Tuyết há miệng cắn ngón tay Cố Nghị. Máu chảy ra. Tiểu Tuyết nhìn đầy đất máu tươi chính liền xuất thần. Lần này con bé cuối cùng cũng hiểu. Câu lạc bộ đêm mà tôi luôn coi là nơi trú ẩn, nó thực sự là một lò mổ. Tiểu Tuyết lau nước miếng nhỏ trên miệng, ngồi bên đường ngẩn người. Con bé không rửa mặt, không trang điểm, tiêu tụy như một bà già 30 đến 40 tuổi. Đó là thật. Tất nhiên là thật. Chú chưa bao giờ nói dối con. Chú không bắt cóc tôi. Chú thật sự muốn cứu tôi. Con đến bây giờ vẫn không tin ta sao? Tôi tin rồi. Tiểu Tuyết ngồi xổm trên mặt đất không nói một lời. Cố Nghị biết thế giới quan của Tiểu Tuyết lúc này hoàn toàn sụp đổ. Cô ấy vốn tưởng câu lạc bộ đêm là một nơi có thể để mình thoát khỏi danh tiếng công dân cấp thấp, nhưng trên thực tế đó là một lò đốt ăn thịt người mà không nhổ xương. Phụ nữ ở đây không phải là người mà là gia súc, là sản phẩm, là đồ chơi. Họ không chỉ không được tự do và không có phẩm giá. Chú ơi, con phải làm sao đây? Con giống như một con gián trong hộp giấy, nhưng lại tự cho mình là chim hoàng yến bay lượn trên bầu trời. Con nói như một nhà triết học viết văn xuôi. Bố cũng thương nói như vậy khi con còn nhỏ. Ông ấy từng nói với tôi thế giới bên ngoài tuyệt vời như thế nào. Nhưng khi tôi lớn lên, tôi mới phát hiện ra thế giới bên ngoài thực ra chỉ cách đường bờ biển đến khu đèn đỏ thôi. Tôi muốn trở thành một nhà văn, nhưng tôi sẽ không biết cho đến khi tôi lớn lên. Đến bút tôi còn không thể nào cầm, tôi chỉ có thể ngồi ở khu đèn đỏ, nâng váy của tôi lên, để cho người đàn ông xa lạ đi qua chạm vào đùi tôi. Thật buồn cười, thật lố bịch. Tôi thực sự cảm thấy những khách hàng đó tốt với tôi. Ông chủ chăm sóc tôi. Nhưng không ngờ tôi chỉ là nhà vệ sinh mà họ dùng xong thì vứt đi, chỉ là đồ chơi giết săn bò của bọn họ. Con có biết cha con đang làm gì không? Con không biết, cũng không muốn biết. Anh ấy chỉ muốn con rán bò ra khỏi hộp giấy. Anh ấy muốn hủy diệt thế giới này và xây dựng lại nền văn minh trên đống đổ nát. Ông ấy nghĩ mình đang viết tiểu thuyết hay làm phim. Tiểu thuyết hiện thực còn hay hơn tiểu thuyết, bởi vì tiểu thuyết cần phải nói logic, thực tế không cần logic. Niềm tin của con người là vô lý. Theo đuổi tự do là niềm tin của nhân loại. Một cái lò xo, con càng ép xuống, cường độ phản kháng của lò xo càng lớn. Cũng giống như lò xo, niềm tin cũng vậy. Cố Nghị cười một cách nhẹ nhàng, nhìn lên những thứ trên bầu trời. Anh ấy ở đây để thảo luận về các chủ đề nhạy cảm. Robot không bao giờ báo động. Kết án mình 10 năm hay 8 năm, có nghĩa là nhị cậu đang ở gần đây. Robot công việc tuần tra trên bầu trời là do hắn cải tạo. Chú à, con muốn bắt đầu lại cuộc sống. Chú có thể dạy con cách làm không? Làm người viết thuê cho chú. Người viết thuê đi với chú.
ấy vẫn đáng tin cậy như mọi khi. Làm tốt lắm. Chàng trai, cậu được thăng cấp công dân hạng 2 rồi. Ngày mai bạn có thể đi lấy robot giao dịch của riêng mình. Như vậy, cuộc sống của cậu sẽ thuận tiện hơn nhiều. Cảm ơn trạm trưởng. Cậu đã được thăng chức thành cảnh sát. Nhị cậu đang bị thẩm vấn. Cậu đi với tôi xem sao đi. Lần này là cô ý nói ra tên thật của mình. Chỉ là hy vọng chúng ta có thể bắt sống anh ta. Trọng lượng của cái tên này có thể so sánh với toàn bộ nhà ngói. Trạm trưởng, tôi không nghe nhầm phải không? Ngài vừa nói cân nặng của anh ta bằng cả nhà ngói. Chính xác, chính vì thế chúng ta phải để mắt đến anh ta. Không thể để hắn đi. Cậu là người duy nhất. Cậu là người duy nhất kỹ thể dùng thân thể để chống lại cơn bão hư không. Nếu anh ta cố gắng chạy trốn, chúng tôi cũng cần cậu làm gián đoạn câu thần chú của hắn. Công việc chăm sóc Trần Trạch Vũ sẽ giao cho cậu rồi. Bảo đảm thành nhiệm vụ. Trưởng quản không biết nên xưng hô thế nào. Cậu có thể cứu tôi thập tứ. Có chuyện gì vậy? Tôi muốn biết tù nhân này là ai. Mọi người có vẻ rất quan tâm đến anh ta. Cậu ở cấp độ nào? Công dân hạng 2. Vậy thì bạn có thể không tiếp cận được mức độ bí mật này. Từ từ nâng cấp đi. Khi bạn đạt đến cấp độ của tôi, cậu có thể hiểu Trần Trạch Vũ rốt cuộc là cái gì. Senja muốn hiểu những điều đằng sau cái tên Trần Trạch Vũ. Chỉ có thể nhìn trộm thôi. Nhìn trộm một lần bí mật sẽ bị phạt 100.000 năm. Giờ mình được giao nhiệm vụ bảo vệ nhị cẩu. Không có cách nào để thực hiện nhiệm vụ khác. Đúng rồi, Cố Nghị nói rồi. Robot giao dịch của nhị cẩu đã được sửa đổi. Sẽ không báo cảnh sát về hành xáo bất hợp pháp, thậm chí bao che hành vi xáo phạm pháp luật. Nếu mình có thể tìm ra cách tráo đổi robot của mình và robot của nhị cẩu, vậy không phải có thể lén lút làm rất nhiều việc sao? Ôi trời, mình thật thông minh. Haha, cái thứ này trên đầu mình là robot của nhị cẩu. Trước khi không có ai kiểm tra một chút. Hệ thống phân cấp dân sự là một thứ rác rưởi. Này, Cố Nghị không nói dối mình. Với robot này, sau này làm việc sẽ thuận tiện hơn nhiều. Bạn được thăng cấp thành công dân hạng 2. Bạn đã nhận được đạo cụ cốt truyện robot cải tạo của nhị cẩu. Độ khám phá cốt truyện của bạn lên. Hiện tại tiến độ thăm dò là 37%. Người đã dùng trí tuệ của mình để che giấu. Thể lực của bạn đã được cải thiện rất nhiều. Đúng vậy, tôi là người chơi ít huyền thoại. Nhưng thể lực tăng mạnh có mấy nghĩa? Bây giờ cả dao và súng đều không thể giết tôi. Thật là một phần thưởng vô dụng. Kiểm tra thông tin sao chậm vậy? Ôi trời, cái này Trần Trạch Vũ thật sự là quá có chất liệu. Thú vị, thú vị. Cảm ơn vì đã cứu chúng tôi tối qua. Hai chị em thương lượng một chút vẫn quyết định từ trước. Cô muốn đi cùng không? Tại sao tôi phải đi với cô? Nhiều người có sức mạnh lớn. Tất cả các cô gái của chúng tôi đã cùng nhau từ trước. Trong trường hợp đó, ông chủ nhất định sẽ coi trọng yêu cầu của chúng ta. Tôi không muốn đi. Sao cô không giúp họ? Họ đấu tranh vì lợi ích của mình. Đó là một khởi đầu tốt. Nhưng họ quên một điều. Cái gì? Đùi của họ không to bằng cánh tay của người khác. Dựa vào đâu mà có thể bàn điều kiện với người khác? Lời khuyên thật sự khó nói, thật đáng chết. Ông chủ thường rất dễ nói chuyện. Tiểu Tuyết, cô là thần ngốc hay là thần ngốc hay là thần ngốc? Đêm qua nếu không phải tôi,
Bạn đã là một con ma treo lụa rồi, loại có lưỡi lộ ra ngoài. Nếu không phải tôi, người chết hôm qua không phải là một cô gái, mà là 10, 20, 30. Khi cô bị treo trên xà nhà, ông chủ của bạn có đau lòng cho cô không? Cô chỉ là công cụ kiếm tiền của ông ta, giống như sữa, không có gì khác biệt. Cô nên tỉnh lại đi. Cô nói đúng. Chuyện hôm qua khiến một số cô gái thức tỉnh ý chí tự do. Chỉ tiếc là họ đã quên, cái giá của tự do là đổ máu. Người cầm quyền tuyệt đối không cho phép địa vị của mình bị đe dọa. Tôi tự nói với họ, không làm họ nhớ lâu, chỉ để họ tự mình trải qua thất bại. Có ý nghĩa giáo dục. Nếu sau thất bại này, họ chỉ biết tự trách mình, điều đó có nghĩa là họ cũng chỉ có như vậy thôi. Nếu sau thất bại này, họ vẫn không chịu tha thứ, điều đó có nghĩa là họ thực sự có bản lĩnh. Ông chủ, sau chuyện ngày hôm qua, các chị em đã suy nghĩ một chút. Có vẻ như công việc này hơi quá nguy hiểm. Chúng tôi quyết định nghỉ việc. Được. Này. Được rồi, cô có thể rời đi rồi. Ha ha ha, còn ai muốn nghỉ việc không? Không có, vậy còn không mau cút về đi. Nói chung là cũng không có nhiều yêu cầu đâu. Cô được đấy. Sau khi nhìn thấy phương pháp của tôi, không có chút thay đổi tâm trạng nào. Không có gì ngạc nhiên khi ông chủ Đại Lạc Sơn, con trai của chúa đều khen ngợi cô. Cảm ơn các ông chủ đã đánh giá cao. Ông chủ Đại La Sơn muốn cô đến chỗ ông ấy chúc mừng bạn thằng trước. Cảm ơn, ông có thể thỏa mãn cho tôi một yêu cầu không? Cô nói đi, tôi muốn đưa Tiểu Tuyết cùng tôi ra khỏi đây. Tất nhiên là không có vấn đề gì, theo giá thị trường đưa tôi 500.000 năm bản án. Được, ngày mai tôi đến tìm anh. Đại Lạc Sơn giảm án cho tôi, vẫn chưa thanh toán. Khi tôi nhận được, tôi sẽ thực hiện lời hứa. Tất nhiên không có vấn đề gì đâu đại chị ơi, ha ha. Sau này tất cả phụ thuộc vào cô chiếu cô rồi, hẹn gặp lại. Chúng tôi thực sự đã rời đi. Đúng rồi. Sao hắn không đập vỡ đầu chúng ta? Khắc chữ trên khuôn mặt của chúng tôi. Sư tử chỉ giao dịch với sư tử, sẽ không nghe một con chó kêu gào như thế nào. Muốn giành được sự tôn trọng của đàn ông, không phải là mở chân ra là đủ rồi. Nếu không, bạn sẽ luôn là một nhà vệ sinh. Rõ ràng là con trai của thần đã để ý đến tôi, bởi vì tôi là người phụ nữ đầu tiên có thể thoát khỏi hắn ta. Mặc dù bây giờ tôi vẫn chưa thoát khỏi tên của công dân cấp thấp, nhưng đó là chuyện sớm hay muộn. Đại Lạc Sơn muốn lôi kéo tôi, chủ hộp đen đương nhiên cũng muốn lôi kéo tôi. Thật buồn khi bị lợi dụng, nhưng không có giá trị lợi dụng mới là điều đáng buồn hơn. Sống sót trong một thế giới như vậy, bạn phải có đủ giá trị mới được. Vấn đề lớn nhất với những người phụ nữ đó là họ có đủ can đảm, nhưng không có đủ sức mạnh và trí tuệ. Tưởng mọi người trên thế giới đều nói lý lẽ với bạn, nói quy tắc. Cô có biết loại hành xáo này là gì không? Nó giống như bạn gặp một tên cướp, anh ấy muốn anh giao lại những thứ trước đó. Cô lắc đầu và nói không. Cô ngây thơ nghĩ trong trường hợp đó tên cướp sẽ bỏ đi, bởi vì mọi người không thể không được phép lấy đồ của người khác. Buồn cười sao? Bọn cướp muốn cướp đồ của bạn. Công dân cấp cao là để khai thác công dân cấp thấp. Đây là quy luật tự nhiên. Hai quý cô, xin chào. Kenan tiểu thư, tôi rất ngưỡng mộ cô. Một người như cô, còn là một công dân cấp thấp thật là quá hèn hạ. Tôi đã giúp cô làm xong thủ tục nâng cấp rồi. Giờ cô đã là công dân hạng 2 rồi. Cái này, robot sẽ là người trợ giúp tốt nhất của bạn. Còn nó thì cuộc sống của cô sẽ thuận tiện hơn nhiều. Cảm ơn ông Đại Lạc Sơn. Bạn thành công thăng lên công dân hạng 2. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Mức độ khám phá cốt truyện hiện tại của bạn là 37%. Giới thiệu với các bạn, đây là con trai tôi. Các ngươi có thể gọi có là Tiểu Lạc Sơn. Chào hai chị. Chào em. Nói thẳng đi, tôi rất thích năng lực của cô. Ta cần cô nịnh nọt con trai của thần.
Nó liên quan trực tiếp đến đường làm quan của con trai ta. Con trai ngài. Nhưng tôi nghe nói ngài muốn tranh cử tổng thống. Tôi có đủ tài sản rồi. Cho dù làm tổng thống, cũng không thể mang lại cho tôi bất cứ điều gì. Đó là lý do tại sao tôi trở thành tổng thống. Chỉ để con trai tôi có thể bước vào sự nghiệp. Nhưng để con trai tôi làm quan chức đòi hỏi rất nhiều công việc. Đầu tiên, chúng ta nịnh bợ con của thần. Hắn là người trực tiếp đưa ra quy tắc nhà kho ngói. Làm công việc của anh ta, mọi vấn đề đều có thể giải quyết được. Xin mạng muội hỏi công tử năm nay bao nhiêu tuổi? 13 tuổi, có vấn đề gì không? Không có, chỉ tò mò mà thôi. Không ngờ ngài Đại Lạc Sơn đây vô lý đến mức muốn con trai mình làm quan. Một đứa trẻ 13 tuổi, liệu có hiểu được chuyện không? Cô nghĩ tôi không thể làm được sao? Tất nhiên là không. Các người không biết tôi sẽ làm gì. Tôi muốn thay đổi thế giới này. Hãy cho tôi biết con sẽ thay đổi thế giới như thế nào. Các bạn không nghĩ sao? Thế giới này đã trở thành một vũng nước đọng rồi sao? Vậy thì sao? Tôi nghĩ, lý do chủ yếu nhất là công dân ở phía dưới quá lười biếng. Họ không có áp lực gì cả, cho nên mới không cố gắng lao động. Người đàn ông chọn đến sòng bạc đánh bạc, mơ làm giàu qua đêm. Phụ nữ thì đi làm gái tiếp rượu, không biết xấu hổ mà đi bán thân thể. Bây giờ mỏ của chúng ta không còn nhiều lao động nữa. Đây đều là bởi vì công danh phía dưới không chịu chịu khổ, không có sự cống hiến, không có ý thức về danh dự tập thể. Và mục tiêu của tôi là để những công dân dưới đáy này thức tỉnh trở lại, cho họ biết sự cống hiến, làm cho họ bớt ích kỷ. Hãy cho họ biết rằng đất nước là tất cả. Vậy cậu sẽ làm gì? Tất nhiên, đầu tiên là đóng cửa sòng bạc. Thứ này tiêu thụ tinh lực của cư dân cấp thấp, làm cho họ không có tâm trí và năng lượng để dành cho công việc. Thứ này có hại mà không có lợi. Nếu tôi làm quan, việc đầu tiên là đóng cửa sòng bạc. Con trai, người của ta cũng có sòng bạc. Con cũng đóng cửa sòng bạc của cha à? Điều đó không giống nhau. Sòng bạc của chúng ta dành cho công dân cao cấp. Công việc bình thường của họ đã đủ mệt rồi, cần một nơi để thư giãn. Sòng bạc là một nơi tốt. Hơn nữa, sòng bạc của chúng tôi có thể mang lại rất nhiều lợi nhuận. Đóng cửa nó, công dân đấy ngày nào cũng lười biếng, nhưng vẫn còn thời gian tập trung vào những nơi như sòng bạc. Đó không phải là phạm tôi còn gì. Người lười biếng không xứng đáng có thời gian nghỉ ngơi. Vậy con trực tiếp cấm công dân cấp thấp vào sòng bạc là được rồi. Đúng vậy, bố rất giỏi. Không có sòng bạc, vậy công dân cấp thấp mệt mỏi thì sao? Mệt mỏi bọn họ căn bản còn chưa có trình độ. Nhà nước quy định họ phải làm việc 8 tiếng một ngày, trong đó còn 1 tiếng để ăn. Thế mà coi là mệt sao? Chị phải biết, bố tôi lúc nào cũng làm việc. Hôm qua bố cậu còn đi uống rượu. Đó có thể là một việc. Công dân cấp thấp uống rượu và chơi bài, đó là để buông thả. Bố tôi đi uống rượu và chơi bài, đó là một phần của công việc. Tất nhiên, chị là một công dân cấp thấp nên sẽ không hiểu. Đó là điều tự nhiên. Chị Kenan, em nghe bố em nói, chị là một phụ nữ can đảm. Bây giờ có vẻ là như vậy. Thật ra, tầm nhìn của một người quyết định cảnh giới của người đó. Công dân cấp thấp chỉ có thể nhìn thấy một mẩu đất 3 phần trước mặt mình, không thể nhìn thấy thiên địa rộng lớn bên ngoài, thiên hà vô tận. Họ nghèo vì họ không có đầu óc kinh doanh. Ha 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 ha. Để hai người chê cười rồi. Con trai tôi nói hấu rồi. Không sao, trẻ con phải cho nó cơ hội sai. Đúng vậy, dù sao cũng chỉ là chơi thôi. Đứa trẻ trong thời gian lớn lên, ai biết tương lai nó sẽ làm gì. Có cơ hội để thằng bé tham gia chính trị, vậy vừa vặn đi thử xem sao. Con nói đúng không? Tất nhiên rồi. Đại Lạc Sơn vừa nói vậy. Giống như trong thế giới thức trẻ em bị phụ huynh đưa đến các lớp học khác nhau. Công dân cao cấp và công dân cấp thấp, mặc dù sống trong một đất nước, nhưng họ đã là người của hai thế giới rồi. Bộ quy tắc Anh quy định, công dân cấp thấp và công dân cấp cao bị cấm.
Điều này gần như cắt đứt đi kênh liên lạc cuối cùng giữa hai bên. Người dân thường cảm thấy hoàng đế dùng quốc vàng để cuốc đất. Hoàng đế nghĩ dân nghèo là ngu ngốc. Tại sao không ăn thịt xay nhuyễn? Tiểu Lạc Sơn có thể nói những lời nói vô lý đó, bởi vì thằng bé không thể hiểu được cuộc sống của công dân tầng dưới. Và khi những công dân dưới đáy được thăng chức thành công, họ trở thành những ma cà rồng mới, hay sẽ còn điên cuồng hơn nữa trong việc bóc lột những công dân tầng dưới. Kenan, tôi là người tôi không thích vòng vo. Tôi chỉ cho cô một yêu cầu. Ngài nói đi, giúp tôi giải quyết con trai của thần. Cho dù cô không thành công, tôi cũng sẽ cho cô một căn nhà, cộng thêm 1 triệu năm giảm án. Nếu cô thành công, tôi sẽ trực tiếp giúp cô thăng lên công dân cấp 1. Đây là một vụ làm ăn tốt, thành giao. Tôi không ngờ một ngày nào đó sẽ mình sống ở một nơi như thế này. Nó chỉ mới bắt đầu. Sao cô không vào? Chị Hoa Âm, em là công dân cấp thấp. Ta sẽ cho ngươi 1 triệu năm. Em lập tức đi tìm nhân viên làm thủ tục. Xin thăng cấp công dân cấp 2 đi. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị Kenan. Không ngờ mục tiêu của tôi đã đạt được theo cách này. Không có gì. Denisi, có vẻ cậu đã thành công. Đúng vậy, tôi đã trở thành cảnh sát và bắt được 2 con chó. Nhưng sức sống của gã này rất mạnh mẽ. Đến bây giờ vẫn chưa chết. Nói chi tiết đi. Denisi giải thích tình hình khi nghe thấy một pháp sư tên là Thập Tứ đang tra tấn linh hồn của nhị cầu. Cố Mị không nhịn được hỏi thêm 2 câu, hắn trông như thế nào? Denisi mô tả chi tiết vẻ ngoài của Thập Tứ. Cố Mị chắc chắn trong một lần suy diễn, người đã tự sát trong giấc mơ. Chắc là Thập Tứ rồi, rõ ràng là Thập Tứ đang giám sát bản thân và nhị cầu. Tự mình nhất định phải nhanh trước khi hắn động thủ, giải quyết đối phương trước mới được. Ngoài ra, hãy sử dụng bằng chứng của anh, không thể tìm thấy thông tin liên quan trong tệp. Cũng không biết tại sao. Thứ hai, tôi từ trong hồ sơ tìm thấy một cái gì đó đặc biệt trong hồ sơ. Những chữ trên đó tôi thực sự không thể hiểu được. Không biết anh có thể hiểu không? Tôi có lẽ sẽ giải thích cho các người phải nói là Trần Trạch Vũ phản tội thần linh. Phía trước có thể bỏ qua. Tôi trực tiếp chọn một vài thông tin quan trọng hơn, chia sẻ với các người. Khả năng của Trần Trạch Vũ đến từ nhập ly mù. Hắn là người có được truyền thừa của nhập liễm sư trong tất cả người ở nhà ngói. 2. Trần Trạch Vũ và người du hành tinh có thông đồng. Điều này không thể nghi ngờ, chúng ta đã biết rồi. 3. Trần Trạch Vũ là kẻ nhìn trộm. Tôi không biết phải giải thích thế nào. Chỉ hiểu theo nghĩa đen. Có lẽ là người nhìn trộm bí mật, nhưng tôi nghĩ nó có ý nghĩa sâu sắc hơn. 4. Trần Trạch Vũ nhảy ra khỏi hộp. Tôi không biết có phải hiểu sai không, nhưng những gì được viết trên đó thực sự là một chiếc hộp. Cái này giống như kẻ thứ ba, cũng nên có ý nghĩa sâu sắc. Quá ít manh mối, tôi cũng không thể hiểu ý anh ấy. 5. Trần Trạch Vũ đã bị xử tử hình. Ngay cả linh hồn cũng tan biến. Cái chết theo mọi nghĩa. Trần Trạch Vũ bây giờ sống lại. Ẩn danh với thân phận là nhị cầu. Thay đổi khuôn mặt, chắc là do mượn công nghệ của nhập liễm sư. 6. Trong báo cáo này cũng đề cập đến tôi. Viết Cố Mị trong hành động của Trần Trạch Vũ đóng vai trò phụ trợ, chia cho anh và xóa bỏ 10 triệu năm tù. Tình báo 1, 2,5 về cơ bản là vô nghĩa. Dù sao thì chúng ta cũng đã biết rồi. Chìa khóa của vấn đề bây giờ là 3, 4,6. Đúng vậy, hành động tiếp theo chúng ta cần tập trung vào thông tin về bí mật và hộp. Nhân tiện, Kenan, cô có phát hiện gì mới không? Kenan nói hôm nay cùng con trai Đại Lạc Sơn gặp mặt và cô ấy giống như Cố Mị, thành công, khiến Tiểu Tuyết đã phát triển từ một đứa trẻ thành một người lớn. Khi tôi nghe Đại Lạc Sơn nói điều gì đó, khiến người khác buồn cười, Denisi không nhịn được châm biếm. Tôi nghĩ nếu đứa trẻ này ở trong thế giới thực, chắc là một chuyên gia sinh kế rất giỏi. Đề xuất này vô cùng hoành tráng. Đừng nói về chuyện này nữa. Kenan, bây giờ cô đã có thể tiếp xúc với công dân cấp trên rồi phải không? Tất nhiên, tôi nghĩ cô nên đi theo con đường này. Giúp Đại Lạc Sơn lên vị trí và xử lý tốt mối quan hệ với căn sĩ Tân Tin. Đồng thời cũng phải luôn chú ý đến hành tung của nhị cầu. Nếu thật sự nguy hiểm, bán đứng nhị cầu cũng không thành vấn đề. Tôi hiểu. Cũng có được một thông tin rất thú vị. Tiểu Tuyết thật ra là một người yêu văn học. Thảo nào, đứa trẻ này luôn có một số ý tưởng ngây thơ. Hắn thích văn học. Này hai người, thời gian không còn nhiều. Các người nhất định phải sống. Tôi cứ tưởng đến thế giới này là tôi quá xui xẻo, nhưng tôi có thể gặp hai người. Thật sự là may mắn lớn nhất của tôi. Cảm ơn. Đại tiểu thư nói quá rồi. Tôi nên cảm ơn các người.
Nếu chúng ta có thể sống sót trở lại thế giới thực lần này, tôi nhất định sẽ mời hai người đến nhà chúng tôi làm khách. Này, đừng vội đi. Còn muốn gì nữa? Hai con chó gần đây đâu rồi? Làm sao tôi biết anh ta đi đâu? Sắp tới là tranh cử tổng thống rồi, nhưng công dân thấp kém. Tốt nhất là an phận cho tôi một chút, đừng làm gây phiền phức cho chúng tôi. Cậu là đối tượng là trọng tâm của chúng tôi. Hiểu rồi. Tôi có thông tin cho anh biết. Chúng tôi đang bị theo dõi. Người đó tên là Thập Tam. Mấy ngày nay tôi luôn cảm thấy có người đang theo dõi mình. Tôi tưởng đó là ảo giác. Cậu biết gì về anh ta? Tôi chỉ biết anh ta là công dân hạng nhất, có sức mạnh kỳ lạ, cực kỳ mạnh mẽ, là người hầu của Constantine. Để việc này cho tôi. Nếu tôi tìm thấy anh ta, giết hắn hay bắt hắn. Giết anh ta không cho anh ta bất kỳ cơ hội nào để trốn thoát. Bắt hắn cũng vô ích. Hắn là một kẻ vô dụng. Nếu biết không trốn thoát được, hắn nhất định sẽ tìm cách tự sát. Sắp có cuộc bầu cử tổng thống rồi. Đây là cơ hội cuối cùng của chúng ta. Không thể để thập tứ tiết lộ một chút tin tức nào. Tôi có thể giúp cậu thu dọn hậu quả. Vài ngày nữa là tranh cử tổng thống. Chúng ta sẽ làm một việc lớn. Ám sát thần tử. Mỏ BB rồi BB. Xong rồi, bị suy giảm nhận thức rồi. BB nghĩa là gì? Nếu tôi nói tôi không hiểu, có thể khiến nhị cậu nghi ngờ không? Hay là suy diễn trước đi. Suy diễn bắt đầu, bạn hỏi nhị cậu câu đó có nghĩa là gì? Hai con chó đổi cách nói khác, cậu vẫn không hiểu. Biểu cảm của nhị cậu rõ ràng là có chút chán nản. Vậy thì có vẻ như cậu không thể làm việc chăm chỉ với tôi nữa. Thật xin lỗi, chuyện tiếp theo có thể tôi sẽ phải làm một mình. Nhị cậu không nói chuyện với bạn. Cậu đã dùng tín hiệu tâm lý với hai con chó. Hai con chó nhận thấy có gì đó khác thường. Anh ấy rất nghi ngờ bạn. Cậu muốn gì? Cậu có mục đích gì? Dường như anh đang giấu tôi điều gì đó. Bạn hiểu từng từ, nhưng đặt lại với nhau thì hoàn toàn không hiểu. Rốt cuộc bạn không hiểu ý nghĩa của nhị cầu. Điều này có thể cho thấy bạn vẫn còn rất nhiều manh mối chưa có. Nếu bạn ép hai con chó nói ra sự thật, hoặc không hiểu ý nghĩa của nhị cầu, chắc chắn sẽ làm cho lòng tin của nhị cầu giảm xuống. Điều này không có lợi cho việc thông quan của bạn. Quyết định thay đổi góc độ. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố ý không lập tức mở mắt, mà là tiếp tục diễn. Chắc chắn sẽ tìm thấy tất cả manh mối và khả năng ở đây. Suy diễn bắt đầu. Tôi hiểu tại sao anh lại bị kết thần tội. Anh đã làm gì vào ngày hôm đó? Tôi phát hiện BB nhưng BB. Cho nên BB. Hộp có nghĩa là gì? Bạn không hiểu nhị cầu đang nói gì, nhưng từ trong ánh mắt của nhị cầu, niềm tin của anh ấy vào bạn đã bị lung lay. Bạn thực sự không thể tìm thấy nhiều thông tin từ trên người nhị cầu. Bạn chỉ có thể lùi mà tiến, giả vờ hiểu sự sắp xếp của nhị cầu, như vậy mới có thể giữ được lòng tin của nhị cầu. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Tôi hiểu rồi. Đừng vội, tôi quyết định tặng cậu một thứ. Cậu có thể giết thập tứ bằng thứ này. Bạn đã nhận được đạo cụ cốt truyện, con dao găm hiến tế của nhị cầu. Khám phá cốt truyện của bạn được tăng. Mức độ khám phá cốt truyện hiện tại của bạn là 38%. Vừa rồi Cố Nghị nếu nói ra một số câu hỏi nghi vấn, nhị cầu sẽ không tin cậu ấy và giao vũ khí quan trọng nhất của mình cho Cố Nghị. Cả hai đồng đội đều đã đem mức độ khám phá cốt truyện được nâng cao, mà Cố Nghị không có chút tiến triển. Điều này ít nhiều khiến cậu ấy có chút áp lực. Nghe thấy mức độ khám phá cốt truyện tăng lên, Cố Nghị cuối cùng cũng đập trái tim đang nhộn nhịp lại nuốt lại vào bụng. Bây giờ phải tìm ra cái hộp và bí mật rốt cuộc có ý nghĩa gì, nếu không đợi đến ngày chiến dịch bắt đầu mà bản thân không thể theo kịp, vậy cũng chỉ có một con đường chết. Cố ý vắt óc nhớ lại chuyện trước kia. Đột nhiên, như thể anh ta vừa đi tiểu xong, lắc toàn thân, một ý nghĩ táo bạo xuất hiện trong đầu. Lúc ở trường trung học nhà ngói, người du hành chỉ có hai người, thủ thư và huấn luyện viên bóng rổ Trần Trạch Vũ. Chưa bao giờ có bất kỳ giao lưu với hai người này, cho nên hắn không thể là từ trong tay hai người này học được bí thuật du hành. Phải chăng đó là Giáp Xiếc Ám Nguyệt đã dạy Trần Trạch Vũ bí thuật du hành, mà không phải ở trường? Đừng quên, Giáp Xiếc không chỉ tồn tại quanh phó bản này, nó tồn tại ở mọi thế giới, ngay cả con người cũng có thể học hỏi từ thế giới trực tiếp thông qua một số phương pháp. Kết nối với Giáp Xiếc Ám Nguyệt, nhà ngói trình là thế giới nhập liễm sư. Bộ máy quy tắc là do kỹ thuật cỏ nhập liễm sư tạo ra, mà thư ký của người du hành lại là phần thưởng mà Ám Nguyệt tặng cho nhi cầu. Khi nào thế giới kỳ lạ từ khi nào sản sinh rối loạn nhận thức, khi những mạo hiểm gài và những người trong thế giới kỳ lạ nói về thế giới thực, họ sẽ bị suy giảm nhận thức, căn bản không hiểu bạn đang nói gì. Vậy thì cùng một đạo lý đó, một thế giới kỳ lạ biết mình chỉ là con rối của thế giới kỳ lạ, NPC họ sẽ làm gì? Chiếc hộp không chỉ đề cập đến các quy tắc của thế giới nhà ngói, và sự thật là cả thế giới kỳ lạ này, người nhìn trộm bí mật nghĩa là người đã nhìn trộm bí mật của thế giới kỳ lạ. Nhị cậu và Ám Nguyệt cũng vậy, là một người muốn thoát ra khỏi thế giới kỳ lạ. Như vậy, điều này cũng có thể giải thích tại sao sau khi bắt được nhị cậu sẽ không trực tiếp giết, mà là tra tấn hắn.
dự định từ bí thuật của anh ta, bởi vì thần tử cũng muốn thoát khỏi thế giới quỷ dị. Nghĩ đến đây, Cố Nghị nhắm mắt lại, quyết định thử. Liệu có thể thảo luận trực tiếp những điều này với Nhị Cầu không? Suy diễn bắt đầu, bạn đi đến chỗ Nhị Cầu. Anh có biết rạp xiếc Ám Nguyệt không? Rạp xiếc, thế giới này đã rất lâu. Có rạp xiếc đến. Tại sao cậu đột nhiên hỏi câu hỏi này? Ý tôi nói là cái người lùn cơ thể rất thấp và rất thích mặc vesti. Cậu đang nói cái quái gì vậy? Cậu là muốn mặc vesti sao? Hai chúng ta có thân hình giống nhau. Của tôi có thể cho cậu mượn. Tự mình nghe lời của Nhị Cầu bị suy giảm nhận thức. Nhị Cầu nghe lời mình nói cũng cảm thấy vậy. Bạn đã kết thúc màn suy diễn. Cố Nghị trở về nơi ở. Làm thế nào để bắt thập tứ? Cậu ấy đem tất cả thông tin về thập tứ, tất cả được liệt kê ra. 1. Ngoại hình trưởng thành, nhưng tuổi thực tế chỉ là 30 tuổi. 2. Thân hình cao, giọng nói như quạ. 3. Có thể dễ dàng sử dụng thuật pháp. 4. Khả năng tiêu diệt kẻ thù trong giấc mơ. Chỉ có nói ra tên của mình tôi mới có thể thu hút thập tứ. Xem ra muốn bắt được thập tứ chỉ có thể tự mình giăng bẫy rồi. Nhưng sau khi dụ anh ta ra ngoài thì đối phó với anh ta bằng cách nào? Cố Nghị không nghĩ ra cách đối phó với thập tứ. Lông mày nhăn nheo, cúi đầu xuống. Đột nhiên cậu ấy nghĩ ra một kế hoạch tuyệt vời. Không ngờ Cố Nghị mình lại thông minh như vậy. Ha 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 ha. Bạn cảm thấy chút kiệt sức. Bạn ngồi xổm trên mặt đất và nhanh chóng ngủ thiếp đi. Em cảm thấy xung quanh trở nên lạnh lẽo. Một con bạch tuộc xuất hiện. Nó nắm lấy cơ thể của bạn, kéo bạn vào bóng tối. Như thể rơi vào vực thẳm đáy biển vô tận. Bạn cảm thấy nghẹt thở. Cho tôi biết Nhị Cầu đang làm gì. Tôi không biết. Không nói cho tôi cũng không sao. Cho tôi xem bộ não động phụ của bạn. Bạch tuộc phát ra tiếng cười như tiếng quạ. Nó chĩa xúc tu của mình, đâm vào tay Cố Ý. Khi xúc tu xuyên qua đầu, Cố Nghị không chỉ không cảm thấy đau đớn, thay vào đó cảm thấy một niềm vui không thể tả nổi. Anh ấy mở to mắt, như thể tất cả những khó khăn trên thế gian đều tan biến. Đúng vậy. Hãy đến trong vòng tay ta. Hãy mở lòng với ta. Bạch tuộc thì thầm. Làm người ta buồn ngủ, hắn ngày càng hưng phấn, đưa thêm xúc tu vào miệng của Cố Nghị. Ngoài lỗ mũi nữa. Nói hết đi. Ha ha. Bạch tuộc cười, mắt lấp lánh màu xanh lam. Hắn rút ra thêm 2 cái xúc tu nữa, đâm vào mắt Cố Nghị đang nhắm. Ngay khi xúc tu chạm vào mí mắt, ánh sáng điện lóe lên. Cố Nghị mở mắt game over. Lời nói vừa rơi, thế giới giấc ước của bạch tuộc rơi xuống trong nháy mắt. Toàn thân hắn co giật, dòng điện lan truyền khắp cơ thể. Khoảnh khắc trước khi bạch tuộc tự thôi miên mình, cô ấy cũng dùng gợi ý tâm lý cho bản thân. Một khi kích thích bị bạch tuộc xâm chiếm giấc mơ, lập tức nhấc chân lên. Như thế này, các quy tắc sẽ tự trừng phạt mình. Hãy để cậu ấy bị điện giật, cơ thể sẽ thức dậy theo bản năng, điều khiển giấc mơ của bạch tuộc, thậm chí còn mạnh hơn bản thân Cố Nghị. Vì vậy, trong giấc cô ấy không thể chống lại bạch tuộc, chỉ kích hoạt trước khi tỉnh táo. Để thoát khỏi sự kiểm soát của bạch tuộc, Cố Tình phục hồi sau chứng tê liệt trước một bước. Cậu ấy nhìn quanh với đôi mắt đỏ ngầu. Trong phòng chỉ có một con quạ, có vẻ như bị thương. Cô ấy cười lạnh một tiếng, lấy dao găm ra khỏi tay, vội vàng ném ra ngoài. Thập tứ đúng không? Cô ấy tay phải một cây, đưa quả vào không gian của cầu đen. Trong không gian, quả kêu không ngừng, một lát thành người, một lát thành chim, nhưng làm sao cũng không thể rời khỏi sinh lực của quái vật này cực kỳ mạnh mẽ. Rõ ràng là bị dao găm đâm xuyên qua, nó vẫn chưa chết. Không có cách nào, dường như chỉ dựa vào dao găm hiền tế không thể tiêu diệt thập tứ, hay là mang về để Nhị Cầu xử lý đi. Tâm trạng tốt, có vẻ thành công rồi. Anh đang nói về con quạ đó phải không? Trong tay tôi. Cái gì? Cậu vậy mà bắt sống hắn? Đúng, cậu có chắc là sẽ không ai phát hiện ra không? Cho dù là hắn tới cũng không phát hiện được. Giết tôi đi, tôi sẽ không nói gì cả. Nhân vật thập tứ đã chết. Bạn đã giúp đỡ rất nhiều trong việc giết chết thập tứ. Hành sáu của bạn có thể thay đổi hướng đi của toàn bộ kịch bản. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại mức độ khám phá cốt truyện là 45%. Từ gợi ý hệ thống này, hành sáu Nhị Cầu giết chết thập tứ hoàn toàn vượt quá dự liệu của hệ thống. Nếu không phải Kenan dùng tư duy tổ ong, nếu không phải Denisi nhắc know-how, các loại thông tin về thập tứ, nếu không phải chính mình chuyển thông tin này cho Nhị Cầu và đã giành được sự tin tưởng hoàn toàn của Nhị Cầu tuyệt đối không thể giết chết thập tứ vào thời điểm này. Thập tứ là đầy tớ của con trai thần. Nhị Cầu giết chết thập tứ chính là ngụy trang tuyên chiến với Constantine. Sự tác động của mình làm cho cốt truyện của toàn bộ thế giới kỳ lạ hướng đi nhanh hơn. Tôi đã cho cậu mượn con dao, cậu còn không thể cho hắn một đòn chí mạng sao? Thực ra ngoài việc biết dùng súng, tôi còn biết dùng dao. Tôi không biết các loại vũ khí khác. Cậu thật là may mà cậu vẫn là một học sinh giỏi. Sách ma thuật hắc ám ở trường, cậu có nhớ không? Nhớ. Không phải trên đó có dạy cậu cách sử dụng phép thuật sao?
Cậu sẽ không nhớ mỗi lần đi bộ trong hư không thôi chứ? Vậy thứ này cho cậu, cái gì? Đây là phép thuật tốt nhất cho cậu. Vỏ cầm đi học đi. Để tôi xem, bạn có được đạo cụ cốt truyện đặc biệt. Phép thuật đen tối của nhị cầu. Cảnh báo sau khi đọc ghi chú này. Kỹ năng của bạn gợi ý tâm lý sẽ tạo ra những thay đổi không thể đảo ngược chưa biết và mất đi sự phát triển. Hệ thống đã giúp bạn tự động chặn. Bạn cũng có thể bỏ chặn và học ngay lập tức. Cố Nghị trầm ngâm một lát, cân nhắc ưu và nhược điểm. Đầu tiên, nhị cầu đã hoàn toàn tin tưởng bản thân mình. Vì vậy, những gì anh ta cho mình chắc chắn không phải giả. Chỉ cần học, nhất định có thể nâng cao sức chiến đấu kịp thời của mình. Hy sinh sự phát triển có vẻ rất bất lợi, nhưng nếu bạn không thể vượt qua phó bản này, có sự tăng trưởng lớn hơn nữa thì có ý nghĩa gì? Thứ hai, điều kiện để có được ghi chú này rất khắc nghiệt. Tôi em rằng toàn bộ vũ trụ và hàng ngàn thế giới, chỉ có một mình bạn có thể mở khóa kỹ năng này. Nếu bỏ lỡ thì không có cơ hội đâu. Bỏ chặn. Kỹ năng ám thị tâm lý thay đổi không thể đảo ngược không xác định. Kỹ năng ám thị tâm lý thay đổi thành kẻ săn thiện ý. Hiệu quả của kẻ săn thiện ý là: 1. Tư duy phát sóng. Bạn có thể sử dụng gợi ý tâm lý cho kẻ thù. Ngụ ý, hiệu quả sẽ giảm khi số lượng mục tiêu tăng lên. Nếu mục tiêu có ý chí mạnh mẽ, có thể chống lại suy nghĩ phát sóng. Mỗi lần sử dụng tiêu hao 20 điểm tinh thần lực. Thời gian làm mắt 20 phút. 2. Tự thôi miên. Bạn có thể sử dụng bóng tối tâm lý cho chính mình, không tiêu hao tinh thần. 3. Ám thị cái chết. Cho thấy bạn có thể khiến mục tiêu tự suy sụp tinh thần, tự tử tại chỗ. Khi sử dụng phải có tiếp xúc mắt với mục tiêu. Nếu mục tiêu có ý chí mạnh mẽ, có thể chống lại ám thị cái chết nếu ngụ ý thất bại. Gây nhiễm tinh thần cho mục tiêu. Hiệu quả mỗi lần sử dụng tiêu hao 50 điểm tinh thần lực và cần một sự hy sinh có thể lấy máu thịt của bản thân. Thời gian làm mắt 10 phút. Hiệu ứng thứ hai và ám thị tâm lý trước không có gì khác biệt, không cần phải nói nhiều. Hiệu ứng đầu tiên là phiên bản nâng cao ám hiệu tâm lý, loại bỏ giới hạn thời lượng. Hiệu ứng thứ ba đó là một kỹ năng tấn công hiếm có, cái mà Cố Nghị thiếu đó là một phương tiện tấn công đủ mạnh. Cái này bổ sung cho Cố Nghị và hầu như không có tác dụng phụ. Cố ý xem hiệu của kỹ năng, chỉ muốn hét lên thôi, nhưng đột nhiên cảm giác mồ hôi lạnh toát ra. Hắn phát hiện hiệu quả nâng cấp của kỹ năng này hơi trùng hợp quá, bởi vì đây rõ ràng là năng lực của tiến sĩ W. Khi ý nghĩ này đột nhiên xuất hiện trong đầu Cố Nghị thì không thể dừng lại. Mọi thứ trong quá khứ dường như đều biến thành âm mưu. Người dẫn chương trình trong phó bản đầu tiên có khả năng dự đoán tương lai và kỹ năng tài năng thú vị. Đó là một suy luận vô hạn có thể dự đoán tương lai. Tiến sĩ W của phó bản thứ hai rất giỏi trong việc thao túng trái tim. Chỉ cần nhìn chằm chằm một cái là có thể làm cho kẻ thù nuốt chửng. Nếu lần đầu tiên là trùng hợp, vậy lần thứ hai thì giải thích thế nào? Đây không phải là ai đó đang cố ý sắp xếp gì cho bản thân sao? Cố Nghị đột nhiên cảm thấy bạn giống như một con rối. Cậu ấy nghĩ mình đang đấu tranh với số phận, nhưng không ngờ mình dường như đang ở sâu trong một kịch bản đã được viết từ lâu. Đáng hận nhất là bản thân rõ ràng mọi thứ, tất cả đều là lựa chọn sau khi cân nhắc những kết quả cuối cùng đạt được, nhưng giống như đã định sẵn từ lâu rồi. Cố Nghị nghi hoặc nhìn về phía tay phải của mình. Ban đầu, hắn tưởng rằng cổ bóng đen trong lòng bàn tay mình không bắt được với đạo diễn, nhưng bây giờ có vẻ thứ này có phải là đạo diễn cố ý hướng dẫn không? Tự lấy một cảm xúc gọi là tuyệt vọng trong đáy lòng nhảy ra. Cậu đang nghĩ gì vậy? Không có gì, tôi chỉ là có chút nghi ngờ về cuộc sống này. Bạn nghĩ rằng cuộc sống của cậu đã được sắp xếp? Số phận đã được quyết định từ lâu rồi. Đúng rồi. Còn nhớ lời dạy của trường không? Trong một vũ trụ duy nhất, xác suất sinh ra một nền văn minh là bao nhiêu? Xác suất này rất thấp, tương đương với bạn tháo tất cả các bộ phận của một chiếc đồng hồ ra, sau đó ném các bộ phận xuống biển. Hãy để biển tự chảy, làm cho tất cả các bộ phận được ghép lại với nhau, ghép lại thành đồng hồ. Cho nên, mặc dù biển là vô hạn, nhưng bên trong có bánh răng và kim chỉ, miễn là thời gian đủ. Về lý thuyết, có cơ hội để các bộ phận tái tạo đồng hồ. Xác suất này rất nhỏ, nhưng chắc chắn sẽ không phải là không. Hơn nữa, trên thế giới này có vô số vũ trụ song song. Vũ trụ sẽ tạo ra vô số những chiếc đồng hồ có hình dạng khác nhau. Và chiếc đồng hồ này cuối cùng sẽ phát triển thành gì? Không ai biết. Đây chính là lý tưởng của người nhà ngói chúng ta. Tìm tất cả đồng hồ trên thế giới này. Người anh em ơi, cậu là chiếc đồng hồ kỳ lạ nhất mà tôi từng thấy. Lời nói của nhị cầu gần như là đang tự nói với mình. Hắn đã biết sự thật của thế giới. Hắn như đoàn trưởng ám nguyệt. Hệ thống đã không thể ngăn chặn suy nghĩ của hắn. Do quy tắc, anh ấy không thể nói chuyện trực tiếp và phô trương. Thế giới chỉ có thể giao tiếp với kích thích thông qua ẩn dụ. Cố Nghị suy nghĩ, thì ra đây là cách để tránh sự che chắn nhận thức của hệ thống. Anh nói đúng. Vậy là người đầu tiên ra biển thu thập linh kiện là ai? Tôi không biết nữa. Có lẽ có những bộ phận trong đại dương. Người anh em, vấn đề này không đáng để thảo luận chút nào. Nó quá lớn đến mức chúng ta không thể chứng minh được. Dù sao, đồng hồ của cậu sẽ không phải là chiếc đầu tiên, sẽ không phải là người cuối cùng. Cậu phải nhớ, khi một chiếc đồng hồ được làm ra, nó sẽ tự mình đi mãi mãi, cho đến khi hết năng lượng.
Cố Nghị nghe những lời nói này liền nhăn mày. Trong thư viện của trường trung học nhà ngói, Cố Nghị nhìn thấy vô số ghi chép lịch sử về cuộc đấu tranh với thế giới kỳ lạ. Sự trùng hợp như chính mình, có lẽ không phải duy nhất. Thế giới song song có vô số, có lẽ thực sự có những nhà thám hiểm từ các vũ trụ khác sẽ gặp phải câu hỏi tương tự như chính mình. Bất kể sự trùng hợp của chính mình, rốt cuộc là có người cố ý, vẫn hoàn toàn ngẫu nhiên. Với tầm nhìn và sức mạnh hiện tại của mình, không thể chứng minh được. Nhị cầu những lời này là muốn nói với chính mình. Thay vì hỏi câu hỏi hóc búa này, sao không để nó đi theo gió? Mân không thể tại giờ phút quan trọng em nghi ngờ niềm tin của mình. Dường như cậu vẫn không tin lời tôi nói. Không phải là không tin anh, tôi chỉ có chút không chắc chắn. Khi một ngày em phát hiện ra bản thân chỉ là một nhân vật trong tiểu thuyết, làm sao anh có thể bình tĩnh như vậy? Nhìn cậu giống như chưa bao giờ viết tiểu thuyết. Nhân vật có sức mạnh riêng. Một ngày nào đó hắn sẽ đối đầu với kẻ cầm bút. Cậu và tôi, đó là nhân vật có thể chống lại người cầm bút. Người anh em tôi nghĩ anh là một nhà triết gia. Ha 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 ha. Quỷ dữ diệt trời. Câu chuyện của cô Kenan thật thú vị, làm cho chuyến đi chơi này trở nên thú vị hơn. Cảm ơn sự nâng đỡ của ngài. Đúng rồi, đại nhân. Không biết bạn đã từng nghe qua chưa? Cái tên Trần Trạch Vũ. Trần Trạch Vũ, tên của một người chết. Cô chưa từng nghe qua sao? Thành thật mà nói, tôi không biết. Hắn từng cố gắng lật đổ sự thống trị của thần, mưu toan giết thần. Thần đã tước đoạt nhân cách của anh ta, để anh ta hoàn toàn chết đi. Về mặt sinh lý, linh hồn hay luật pháp, hắn đều là một người chết. Làm thế nào anh ta dám làm vậy? Hắn làm thế bằng cách nào? Tiểu Tuyết, cô gái này càng ngày càng hiểu. Nếu tôi hỏi câu hỏi này có thể sẽ gây nghi ngờ. Cô ấy đến hỏi thì có vẻ tốt hơn nhiều. Gã này tự cho mình là đúng. Chất vấn cả nước. Hắn là kẻ phản bội đất nước. Hắn không chỉ có người dân Sơn Đông nổi loạn, thậm chí còn đặt chất nổ bên ngoài đền thờ. Sau đó dựa thủy triều hư không để nuốt chửng mái ngói. Hắn làm cho toàn bộ mái ngói bị đảo lộn. Chúng ta đã mất cả một thế hệ để khôi phục lại sự thịnh vượng cho mái ngói. Các bạn trẻ không biết chuyện này là bình thường. Chuyện này chắc là 20 năm trước rồi. Trần Trạch Vũ và đồng bọn sử dụng công nghệ vũ khí cấm, dẫn đến thủy triều hư không. Tôi cũng suýt chết trong thảm họa đó. Cũng chính vì vụ ám sát đó, luật pháp của đất nước đã ban hành một lệnh cấm. Cấm bất cứ ai học và sử dụng sức mạnh kỳ lạ. Thì ra là vậy. Kenan nhẹ nhàng gật đầu. Xem ra đây là Cố Nghị nói. Sự thật 20 năm mất tích, uy lực của hư không hình, Kenan cũng đã từng thấy qua. Đã từng có vô số người mạo hiểm đều chết trong hư không. Nó là lực lượng mạnh nhất trong thế giới kỳ lạ. Hầu như không ai có thể thuần hóa. Không ngờ Trần Trạch Vũ lại lợi hại như vậy. Mắt của Kenan thấp thỏm, đang cân nhắc xem có nên làm theo những gì Cố Nghị nói không. Phản bội nhị cầu, nói với họ nhị cầu là Trần Trạch Vũ. Nhưng cho dù muốn bán đi thông tin này, bản thân cũng phải tránh Tiểu Tuyết. Mặc dù nói Tiểu Tuyết không thích cha mình lắm, nhưng bà đứng cha mình trước mặt con gái, suy cho cùng cũng không tốt. Chị Kenan, người đàn ông đó có phải là... Các người có ích gì không? Một lũ bất tài. Quân gói cút khỏi đây cho ta. Này, ông ổn chứ? Không sao, ngày mai là khỏe lại rồi. Hắn là ai? Chúng tôi cũng không biết. Xin lỗi vì đã làm ngài sợ hôm nay. Ra khỏi đây thôi. Đừng giận ông chủ. Tôi đã thấy kẻ ám sát ông hôm nay. Ông chủ, ông biết phố tối không? Có một sòng bạc gần phố tối. Chủ sòng bạc đó tên là Nhị Cẩu. Hắn là kẻ đã ám sát ông và con trai của thần hôm nay. Không chỉ vậy, hắn còn lén lút buôn lậu khoáng sản. Có rất nhiều thợ mỏ trong hầm mỏ biết anh ta. Nếu ông không tin, hoàn toàn có thể tìm họ để xác minh. Thì ra là hắn. Tôi cũng đã nghe qua chuyện này. Điều làm tôi ngạc nhiên hơn nữa là gã này mua mỏ với giá rất thấp. Tôi không hiểu tại sao người thợ mỏ của tôi sẽ mạo hiểm giao dịch với anh ta. Bởi vì anh ta có thể cho công dân cấp thấp tự do ngắn ngủi. Cái gì nằm trong tầm nhìn của hai con chó?
Mọi người có thể bỏ qua luật pháp trong một thời gian giới hạn. Chỉ cần quen biết anh ta và đã cùng anh ta giao dịch, có thể tận hưởng sự tự do này. Bởi vì mọi người đều là tội phạm, cho nên họ sẽ che chở cho nhau. Rất ít người sẽ đặt sòng bạc. Nói về chuyện buôn lậu khoáng sản đi. Sao giờ cô lại nói hết với tôi? Tôi không còn là công dân cấp thấp nữa. Tương lai của tôi cũng rất quan trọng. Tốt. Điều đầu tiên tôi làm tổng thống chỉ là tìm cách giết sòng bạc của nhị cầu. Đó là một tội lớn, thậm chí tội lỗi không nhẹ nhất so với Trần Trạch Vũ. Bạn đứng nhị cầu trong chuyến đi chơi rồi. Không biết hắn có tìm mình báo thù không? Tôi đến đây. Anh muốn giết tôi sao? Muốn. Hãy tin tôi, anh sẽ hối hận đấy. Tốc độ lên cấp của cô thật nhanh. Chắc chắn rồi, ngực lớn của thật hữu ích. Cô đã nói gì với tên khốn đó? Nói thật đi. Nếu không sẽ làm cô tê liệt hoàn toàn. Một chân vừa rồi trực tiếp để sườn của Kenan xương gãy mấy cái. Kenan nằm trên ghế sofa không dám di chuyển. Cơn đau dữ dội không làm cô ấy mất trí. Nó khiến cô ấy tỉnh táo hơn. Tất cả đều là những thứ không quan trọng. Những tin tức tôi nói ra, tất cả đều là tin tức của Constantine có được. Tôi em là anh không biết. Bên cạnh anh lúc nào cũng có người phục kích. Ý cô là sao? Tốt nhất đừng động tay động chân với tôi nữa. Đại Lạc Sơn không hoàn toàn tin tưởng tôi. Hắn có rất nhiều người xung quanh nhà tôi. Nếu họ nghe thấy tôi có độc tính, thế thì xong rồi. Họ không thể bắt được tôi. Nói rõ cô là ai. Mục đích của cô là gì? Ngươi và Đại Lạc Sơn họ đã tiết lộ bao nhiêu tin tức? Kenan chán đổ mồ hôi. Cơn đau dữ dội làm cho ý thức của cô ấy có chút mơ hồ. Thật khó để nói dối trong tình trạng này. Nhị cầu tạo ra áp lực tinh thần lớn như vậy chỉ để ép buộc mình nói ra sự thật. Ha ha, anh Trần. Nghe được câu gọi này, hơi thở của nhị cầu rõ ràng hơn. Kenan thấy vậy, bỗng nhiên nhớ tới Cố Nghị từng nói với mình. Cô ấy bắt chước giọng điệu Cố Nghị tiếp tục nói. Tôi tưởng anh khác với mọi người. Không ngờ anh cũng là một con gián trong hộp. Một người thiển cận, không thể nhìn thấy thế giới bên ngoài như thế nào. Cô đã biết những gì? Những gì tôi nói vẫn chưa đủ sao? Nếu anh thực sự phá vỡ những bí mật đó, anh sẽ không biết tôi đang nói gì đâu. Làm sao cô biết được? Ha ha, tôi là bạn Cố Nghị. Cố Nghị, mộ cậu ta có dại 3 mét rồi. Ha ha, anh Trần. Anh vẫn còn sống. Tại sao Cố Nghị lại không thể sống? Này đúng rồi. Nói cho tôi biết làm sao tôi có thể gặp cậu ta. Ông không thấy đâu. Trên thế giới này chỉ có tôi mới có thể nhìn thấy hắn. Tôi hiểu rồi, nếu anh muốn mở cái hộp, đừng làm tổn thương tôi. Tôi có thể đề cập cho bạn thông tin trực tiếp. Cô muốn làm điệp viên hay mang à? Cả hai bên đều làm hài lòng, chỉ là hai bên đều không lấy lòng. Vị trí của tôi luôn chỉ có một, đó là tự do. Anh Trần, ngươi có biết lần trước ngươi thất bại là vì cái gì không? Là bởi vì anh đã phá vỡ xiềng xích bên ngoài cơ thể, nhưng không phá vỡ xiềng xích trong lòng mọi người. Muốn đánh bại hắn hoàn toàn, ngươi sẽ làm nhiều hơn là chỉ giết hắn. Cơ thể sẽ bị hủy diệt, suy nghĩ không bao giờ biến mất. Những gì anh nên làm là cho mọi người biết cách chiến đấu, không phải trong nơi trú ẩn của bạn. Vui vẻ trong thời gian ngắn. Tôi có thể nói với anh, tất cả những gì anh làm bây giờ, thực ra tất cả đều nằm dưới sự giám sát của Constantine. Hắn biết anh đang bán tự do, nhưng anh ta cứ nhắm mắt làm ngơ với anh. Còn biết tại sao không? Bởi vì khinh thường tôi. Bởi vì anh ta cần anh, và anh là một trong những đồng phạm của hắn. Tôi, đồng phạm? Cô đang nói cái gì thế? Đơn giản vì họ cần, và anh giảm áp lực cho những công dân cấp thấp. Trong một thế giới bị kìm nén như vậy, cuộc sống công dân cấp thấp vốn rất khổ cực, giống như một quả bóng bay sắp nổ bất cứ lúc nào. Còn anh giống như một lỗ thông hơi. Anh đang giúp những công dân thấp kém nản lòng, để chúng không bị nổ tung vì quá áp bức. Hãy để họ trong niềm vui ngắn ngủi và nhanh chóng quên đi áp lực của cuộc sống. Họ biết, ở chỗ bạn có thể nhận được hạnh phúc giá rẻ. Vì vậy, họ sẽ từ bỏ và chống lại. Anh lại nuông chiều họ. Vậy là tôi đã sai khi để họ tự do. Cô đây là cái nói cái gì đây? Đúng vậy, anh đã mắc sai lầm.
Bởi vì bạn chỉ dựa vào một niềm đam mê, hành động với ý nghĩ trả thù. Anh muốn dùng sức mạnh cá nhân để trả thù họ. Anh sẽ chỉ có một mình, không bao giờ lợi dụng sức mạnh của nhân dân. Sự khác biệt giữa anh và những công dân cấp cao đó là gì? Họ đối xử với những công dân thấp kém như những con ngựa và những cỗ máy. Còn anh coi những công dân thấp kém là gánh nặng. Như một gánh nặng. Anh chưa từng nghĩ tới chuyện đó. Họ là đồng đội của anh. Bởi vì công dân cấp thấp là ngu ngốc. Họ đều là đám ông hợp. Mê mơ. Nhân dân là đám ông hợp. Câu nói này chắc là trường trung học cơ sở Nha Phinh Hoa dạy cho anh phải không? Anh dùng những gì họ dạy anh? Lấy vũ khí họ đưa cho anh? Muốn đánh bại họ sao? Sự khác biệt giữa anh và những công dân cấp cao đó là gì? Họ kiêu ngạo. Anh cũng kiêu ngạo như vậy. Tôi tưởng anh là một người đàn ông khác. Nhưng bây giờ tôi nghĩ anh cũng chỉ như vậy thôi. Nói vớ vẩn. Tôi còn thấy thật kinh tởm. Chết trong tay anh là một sự sỉ nhục đối với tôi. Tôi tưởng anh sẽ là một nhà cách mạng giỏi, đứng cứu thế của nhân dân. Không ngờ anh thực ra chỉ là một kẻ báo thù tự tư tự lợi thôi. Số phận thất bại của anh đã được định sẵn từ lâu rồi. Đạt cực đúng rồi, Kenan trong lòng thầm hài lòng. Chính mình ở trước mặt nhị cầu là không có bất kỳ cơ hội thắng lợi nào. Mình sống hay chết, hoàn toàn chỉ ở dưới ý niệm của nhị cầu. Khi hai nhị cầu vào ngực mình, Kenan sớm đã như tro tàn, dù sao cũng chết. Kenan chỉ có thể dùng chiêu cuối cùng là nhảy lầu. Dựa trên quan sát của chính mình và những câu chuyện có chủ ý, Kenan không khó nhìn thấy hai con chó là một người kiêu ngạo. Anh ta là một trong những người giỏi nhất từ khi bắt đầu học. Sau khi anh ấy rời trường, nhưng lại phát hiện trên đầu mình còn có một thần trí không thể chịu nổi đối với người kiêu ngạo. Hai con chó muốn lật đổ nhà Constantine, không phải để giải phóng công dân cấp thấp, mà là vì ham muốn của bản thân. Hắn chỉ đơn giản là không muốn khuất phục trước người khác, chỉ muốn trả thù thôi. Mức độ ngạo mạn, nhị cầu không thua bất kỳ một công dân cao cấp nào, vì vậy không muốn chết trong tay hắn. Hành xó này chắc chắn sẽ kích động trái tim tốt của anh ta. Đừng giả vờ nữa, đều là người từng trải. Đừng có chơi trò ngu ngốc này nữa. Chính xác thì ý cô là gì? Tại sao tôi không thể thành công? Kenan như cười không cười nhìn nhị cầu. Biểu cảm đó khiến nhị cầu không yên tâm. Hắn lấy thuốc ra khỏi túi, không nói nên lời mà nhét vào miệng Hoa Âm. Anh cho tôi ăn cái gì? Tại sao hương vị ban đầu lại nặng như vậy? Đây là mảnh vỡ của giấc mơ tôi tạo ra. Nó có thể cứu mạng anh. Nhanh chóng gọi điện thoại kêu cứu bạn đi. Ông chủ đến cứu tôi. Có chuyện gì vậy? Nhị cầu đến ám sát tôi. Tôi đã giả chết để lừa hắn, bây giờ bị thương nặng. Đừng vội, tôi sẽ đến ngay. Lời nói của bạn có ảnh hưởng đến nhị cầu. Hành xáo của bạn có thể thay đổi hướng đi của toàn bộ kịch bản. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại tỷ lệ khám phá cốt truyện là 39%. Bạn thoát chết. Kỹ năng của bạn được tăng cường. Bạn có thể chọn một trong. Phần thưởng sau, bạn có thể một mình trốn trong không gian tổ ong. Thời gian bên ngoài vẫn trôi với tốc độ bình thường. Làm mát kỹ năng không chiếm giữ suy nghĩ tổ côn trùng. Mỗi phút tiêu hao 10 điểm tinh thần lực. 2. Bạn có thể tạo ra các lỗ sâu có thể di chuyển qua lại. Khoảng cách lỗ sâu không quá 100 mét. Tạo ra lỗ sâu cần 20 điểm tinh thần. Duy trì lỗ sâu tiêu tốn 30 điểm tinh thần mỗi giây. Không có thời gian làm mát. 3. Giới hạn sức mạnh tinh thần của bạn tăng 50. Số lần sử dụng tư duy tổ ong tăng lên 1 lần. Cả 3 lựa chọn đều rất hấp dẫn. Lựa chọn đầu tiên tương đương với việc để lại một nơi trú ẩn độc lập trong trường hợp khẩn cấp. Có thể trốn trong không gian tổ côn trùng, nhưng nhược điểm là kẻ thù có thể chờ đợi. Một khi kẻ thù biết đặc tính kỹ năng của mình, việc tăng cường kỹ năng này trở nên vô nghĩa. Lựa chọn thứ hai cũng là một kỹ năng chạy trốn mạnh mẽ. Chi tiết từ đã không đạt được bất kỳ tăng cường sức mạnh tinh thần nào. Thực ra tinh thần lực chỉ có 50 điểm, tương đương với việc sử dụng hết một lần xung lực. Tinh thần đã cạn kiệt. Lựa chọn thứ ba không còn mạnh nữa. Khả năng thu thập thông tin tình báo và khả năng hỗ trợ. Nhưng thật đáng tiếc, đồng đội trong thế giới song song không thể du hành thời gian để tự giúp mình. Như tình huống hôm nay, Kenan không có khả năng chống lại khi bị đe dọa. Tăng cường năng lực thì có ích gì? Vì vậy, Kenan phải chọn một trong các tùy chọn 1 và 2. Nghĩ nửa ngày, Hoa Âm cuối cùng đã chọn phương án 2. Với khả năng hiện tại của cô ấy, mỗi lần chỉ có thể sử dụng một lần thôi thúc, dùng hết một lần phải ngủ để khôi phục sức mạnh tinh thần đã mất. Nhưng đây vẫn là lá bài cứu mạng mạnh mẽ của Kenan. Miễn là không phải dạng như nhị cầu có khả năng xuyên không gian biến thái như vậy, Kenan đều có thể có khả năng tự bảo vệ. Ở lại núi xanh không lo không có củi đốt. Hai người bị sao vậy? Sao lại thành bệnh nhân rồi? Một lời khó nói hết. Tôi đưa người của đồn cảnh sát làm hỏng sòng bạc của hai con chó. Sau này, robot giao dịch của nhị cầu cải trang thành cảnh sát cấp trên, đến nhà tù. May mà tôi thông minh.
tìm thấy lỗ hổng và đã bắt được tất cả. Lúc đầu tưởng giám đốc nên tăng lương cho tôi, không ngờ lại để tôi bồi thường những thiệt hại. Trong quá trình bắt giữ, đồng nghiệp của tôi cũng chế giễu tôi. Tôi suýt nữa thì toi đời rồi, cảm ơn anh Cố. Nếu không tôi sẽ không có cơ hội gặp tất cả các người. Tôi đã dùng lý do anh thuyết phục Nhị Cầu để thuyết phục hắn. Và kỹ năng của tôi cũng được nâng cấp. Cô như vậy rất nguy hiểm. Cô muốn làm gián điệp hai mang. Tôi đã bị ở thế khó. Để giữ địa vị, tôi phải bán thông tin của Nhị Cầu. Để giữ mạng sống, tôi lại phải báo tin cho Nhị Cầu. Đại Lạc Sơn có thể quyết định bản án của tôi bất cứ lúc nào. Còn Nhị Cầu có thể quyết định sự sống chết của tôi bất cứ lúc nào. Hai người này tôi không thể đắc tội ai cả. Kenan lúng túng gãi đầu. Loại chuyện đặt chân lên hai chiếc thuyền này, cô ấy làm rất nhiều trong thế giới thực. Nhưng trong thế giới thực, mọi người sẽ tuân thủ luật chơi, sẽ không dễ dàng làm chuyện gì giết người phóng hỏa. Nhưng Nhị Cầu là giết người không chớp mắt. Chỉ cần có chút không vừa ý, hắn sẽ hạ dao. Điều đáng sợ hơn là gã này tới không có hình, đi không có cách nào để ngăn chặn và trốn tránh. Tôi xin lỗi vì đã khiến các người gặp nguy hiểm. Xin lỗi, sao anh lại xin lỗi? Có lỗi với chúng ta là thế giới kỳ lạ, là ác thần đằng sau thế giới đó, là một kẻ cùng tín gây rối ở khắp mọi nơi trong thế giới thực. Anh chưa từng phải có lỗi với ai. Các bạn yên tâm, tôi sẽ đưa mọi người ra khỏi đây. Chúng tôi tin anh. Đúng rồi, chuyện 20 năm trước. Tôi lại thu thập được có một số thông tin. Đây là những gì Đại Lạc Sơn và Constantine nói với tôi. Kenan kể lại những lời của Constantine khi nghe thấy Trần Trạch Vũ muốn dẫn đến thủy triều nuốt chửng một nửa đất nước. Cố Nghị lập tức hiểu ra cái gì đó. Điều này chẳng lẽ là tôi làm? Là anh làm? Nghe nói, sau khi tôi học trường trung học cơ sở Nhà Ngói, mở khóa cái gọi là tài năng đôi. Các người chỉ cần biết rằng với khả năng của miễn tôi, là điều kiện cho phép, tôi có thể mang thủy triều của hư không vào thế giới phó bản. Thứ này cực kỳ sát thương, có thể giết chết Đại Lạc Sơn ngay lập tức. Ngay cả người dẫn chương trình cũng sợ sức mạnh của anh ta. Trần Trạch Vô có thể đi trong hư không, nhưng hắn 8 phần không thể thoát bằng sức mạnh của chính mình, kéo vào hư không. Người gần như đã hủy diệt Nhà Ngói 20 năm trước. Có thể là tôi. Đây là lần đầu tiên chúng ta gặp phải các cốt truyện phó bản liên quan đến nhau. Chúng ta không tổng kết được. Theo kinh nghiệm trước đây, sẽ không có ảnh hưởng giữa các phó bản. Một khi mạo hiểm giả rời khỏi thế giới phó bản này sẽ biến mất khỏi thế giới, hoặc biến mất khỏi thế giới song song của chúng ta. Nếu như 20 năm trước, tôi là người gần như đã hủy diệt Nhà Ngói, đó là cách chúng ta vượt qua, không phải vật lý xuyên qua, mà là linh hồn xuyên qua nhân vật nào đó trên thế giới phó bản này. Và nhân vật này sẽ giữ lại kỹ năng của chúng ta, tiếp tục đi theo quán tính của nhân vật. Cố Nghị đột nhiên đóng băng, hắn nhớ tới câu nói của Nhị Cầu. Nhân vật có sức mạnh riêng, một ngày nào đó nó sẽ đối đầu với kẻ cầm bút. Còn một điều nữa, hệ thống đưa ra gợi ý khác với tôi. Hành động của tôi có thể thay đổi hướng đi của cốt truyện. Tôi cũng nhận được loại gợi ý này rồi. Cái đó, sao tôi không nhận được? Bởi vì tôi quá đẹp trai sao? Tôi đoán, nếu anh cứu được một nhân vật đáng lẽ nên phải chết trong cốt truyện, hoặc là giết chết nhân vật không nên chết trước thời hạn, hoặc thúc đẩy sự phát triển của cốt truyện, sẽ xuất hiện gợi ý này trong dòng thế giới của bạn. Nhị Cầu nhận ra sức mạnh của đám đông có thể cần thêm nhiều phép màu nữa, nhưng anh đã sao chép câu chuyện của tôi. Hãy để quá trình này tiến lên. Dựa vào thông tin của anh, tôi đã bắt và giết chết thập tứ. Điều này đã đẩy nhanh tiến độ tạo phản của Nhị Cầu. Đó là lý do tại sao tôi nhận được lời nhắc hệ thống này. Denisi, anh có ý kiến gì không? Tôi nghĩ robot của Nhị Cầu quá thông minh, vẫn còn trong tù. Các bạn nói có thể không? Thiết kế robot thông minh là Trần Trạch Vũ. Sao lại nói vậy? Tôi phát hiện những người từng có quan hệ thân thiết với Trần Trạch Vũ, nhiều người trong số họ đã từng là nhà phát triển công nghệ. Những người này chưa bao giờ xuất hiện trong sách lịch sử. Lịch sử ghi nhận tất cả những tiến bộ công nghệ. Tất cả đều ở trên người của Constantine. Có lẽ, đây là nguyên nhân trực tiếp khiến Trần Trạch Vũ lựa chọn phản kháng. Rất có thể, tôi sẽ tìm cách xác minh. Vậy tôi sẽ làm gì tiếp theo? Bạn vẫn làm theo kế hoạch ban đầu, luôn giữ vững lập trường. Nhiệm vụ của cậu là chống lại Nhị Cầu, ngăn hắn tìm cách trốn thoát lần nữa. Lá bài của anh ta chắc chắn không chỉ có hai robot này. Tôi đã ở bên anh ta lâu như vậy, tôi không dám nói rằng tôi biết 100% về anh ta. Biết rồi, đúng rồi, anh Cố, anh có biết Nhị Cầu định làm gì không? Điều duy nhất chắc chắn là Nhị Cầu là một chuyện vô cùng lớn trong ngày bầu cử tổng thống. Đến ngày hôm đó, hắn có thể sẽ làm gì đó bất ngờ, chuyện kinh thiên động đất rồi. Tối mai, tôi sẽ phân tích cụ thể hướng đi của chiến lược với mọi người. Tôi chưa thu thập đủ thông tin. Hiện tại các người vẫn làm hết sức mình. Tiếp tục cố gắng thúc đẩy tiến độ khám phá cốt truyện đi. Ha ha ha, bây giờ tôi có thể nói cho cậu biết. Kế hoạch của tôi là ngày bầu cử tổng thống, phá hủy hoàn toàn tất cả các cấp lãnh đạo. Tôi không biết có bao nhiêu con mắt xung quanh.
cho nên vẫn chưa nói với cậu những chuyện này. Bây giờ tôi có thể chắc chắn không còn gián điệp nào nữa. Vấn đề này không nói trước. Tôi muốn hỏi anh một câu. Trên thực tế, tất cả nhân viên của anh đều là robot sinh học, phải không? Sao cậu biết được? Để tôi đoán lại. Thực ra, bạn cũng là người sáng lập ra robot thông minh. Ngươi có truyền thừa của nhập liễm sư. Vì vậy, bạn có thể thiết kế robot xuyên thời đại. Nhưng đáng tiếc là Constantine cướp đi thành của anh. Tên của bạn không chỉ không để lại một chữ nào trên thế giới, thậm chí còn trở thành tội phạm. Anh cũng hoàn toàn mất quyền sở hữu tên của mình. Ồ, đoán hay đấy. Nhưng anh đã bao giờ nghĩ về vấn đề này chưa? Robot thông minh xuất hiện cách đây 60 năm. Vị thần của Constantine đã được truyền đến đời thứ 3. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Haha. Nói thật với cậu, nhà thiết kế robot thông minh đầu tiên có liên quan đến tôi. Ông tôi phát triển thế hệ robot thông minh đầu tiên. Nhưng Constantine đệ nhất hoàn toàn xóa bỏ công lao của ông nội và đội của ông, thành lập một đất nước biến thái như nhà ngói. Người dân cỏ nhà ngói bắt đầu từ đó dần dần quên đi danh dự của mình, quên sứ mệnh của mình, quên lịch sử của chính mình, trở thành nô lệ. Tôi không biết cậu có hiểu tôi nói gì không? Tôi hiểu ý của anh. Suy giảm nhận thức bắt đầu xuất hiện trong lời nói của nhị Naku. Nhưng điều đó nói lên một điều. Điều mà nhị cầu đang nói về cái hộp là sự thật. 3 thế hệ trước, nhà ngói vẫn là một nhóm chiến binh chống lại thế giới kỳ lạ. Nhưng trong khoảnh khắc của Constantine, nhà ngói hoàn toàn biến thành phó bản của thế giới quỷ dị. Người nhà ngói biến thành rán trong hộp. Có thể là tôi có tuổi rồi, luôn thích nhìn lại những câu chuyện của 20 năm trước. Lúc đó cậu và tôi vẫn là bạn cùng phòng. Đồng phục học sinh cậu tặng tôi vẫn còn đó. Có thật không? Rất vui vì cậu vẫn giữ nó. Tôi vẫn còn mang theo bên người, luôn giấu trong vali của tôi. Cố Nghị không nghĩ tới bản thân 20 năm trước lại coi trọng Trần Trạch Vũ như vậy, thậm chí luôn để lại đồ lưu niệm bên cạnh. Khi Cố Nghị mới đến thế giới này, không có gì ngoài quần áo bẩn, chỉ có đồng phục học sinh có chữ ký của Trần Trạch Vũ treo gọn gàng trên tường, đặt điểm theo thế giới quan trong phó bản. Cái tên Trần Trạch Vũ đã chết hoàn toàn khỏi thế giới. Đồng phục đó có thể là bằng chứng duy nhất mà Trần Trạch Vũ từng tồn tại. Cậu suýt chết ở trường, cậu biết không? Sao tôi không biết? Cậu đã đến khu vực cấm, rồi ngất xỉu. Nơi đó có những con quái vật rất mạnh. Xâm nhập vào đó cậu không sống nổi 10 phút. Tôi đã đọc thuộc lòng cậu rồi. Thư viện đó quá phức tạp. Nhưng may là cậu có la bàn. Nếu không hai chúng ta sẽ phải ở trong đó cả đời. Cố Nghị nghe vậy, đầu óc trống rỗng. Ngay sau đó những mảnh vỡ biến mất, bắt đầu hợp nhất lại. Lúc đó, tự mình tìm thấy của cầu đen ở cự ly gần trong thư viện. Nhưng trong khoảnh khắc nhận được của bóng đen, tự mình mất ý thức. Đợi đến khi tỉnh lại, mình đã xuất hiện trong ký túc xá rồi. Và cô ấy luôn nghĩ tất cả đều là bóng đen. Nhưng sự thật đã chứng minh của bóng đen không có khả năng xuyên qua không gian. Giờ nghĩ lại thì chính mình trong lúc mơ hồ thật sự là có người cõng mình rời khỏi khu vực cấm. Người cõng mình ra khỏi khu vực cấm đó, đó là Trần Trạch Vũ. Sao anh có thể? Đừng hiểu lầm, tôi không phải là kẻ theo dõi. Tôi chỉ tò mò không biết cậu thường đọc sách gì. Đó là lý do tại sao tôi luôn theo sau mông của bạn. Cậu đọc sách gì, tôi đọc sách đó. Ai biết được, cậu không chỉ hiểu được ngôn ngữ liên hành tinh. Phải vào khu vực cấm của thư viện. Tôi cứ tưởng điểm của cậu tốt như vậy. Bởi vì hiểu ngôn ngữ giữa các vì sao, nên tôi đã tự học ngôn ngữ liên hành tinh. Thứ này khó quá. Tôi đã mất 4 đến 5 năm để học được một chút. Tôi không biết anh đã mất bao lâu để học. Sau khi rời trường, tất cả sách trong thư viện đó đã biến mất. Tôi đã mất rất nhiều công sức để tìm thấy những cuốn sách này. Tất cả đều là sách cấm. Bởi vì chúng đều là sách lịch sử. Khi tôi đọc những cuốn sách này, tôi hoàn toàn hiểu. Chúng ta chỉ là những con gián trong hộp. Cuối cùng tôi cũng hiểu cậu là người như thế nào. Cậu đang đóng vai trò gì? Rời trường 20 năm trước, tôi và cậu cùng nhau mang đến thủy triều hư không, gây ra một thảm họa lớn. Không ngờ cậu lại sống lại trở lại thế giới này. Thật tuyệt vời. Đúng vậy, nó thật tuyệt vời. Khi nào anh sẽ thực hiện đại sự đây? Ngay bây giờ. Tôi còn phải đến mò để bấm thẻ.
Ngày mai chúng ta sẽ hủy diệt triệt để thế giới này. Cậu có đến không? Ha ha, tôi rất vinh dự được tham gia. Ha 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 ha. Thấy những người cầm súng không? Chúng đều là robot sinh học. Họ không mệt mỏi, nay càng bảo vệ xung quanh thần điện. Em rằng thế hệ thứ 3 là thần tử thích ra ngoài đi dạo nhất. Tối nay là lúc hắn về phòng ngủ. Chúng ta phải trước đây đặt những mảnh vỡ giấc mơ xung quanh ngôi đền. Thứ này phối hợp với bí thuật của chúng ta có thể dẫn đến hư không. Chúng ta có thể tiêu diệt Constantine. Cố Nghị không có nói chuyện, nhắm mắt lại và suy diễn theo sự sắp xếp của hai chủ chó. Họ đã thành công trốn ở một địa điểm quan trọng. Rồi, mảnh vỡ giấc mơ. Mọi chuyện diễn ra quá tốt đẹp, thuận lợi làm bạn cảm thấy tội lỗi. Bạn nghĩ ngày mai chắc chắn sẽ xảy ra chuyện. Có mai phục, đừng đi. Tại sao không thể đi? Tôi có một kênh thông tin đặc biệt. Sau khi đi, anh có thể chết thê thảm. Không phải là cậu không tin tưởng tôi chứ? Tôi biết sức mạnh của anh rất mạnh. Nhưng đừng nghĩ đơn giản về kẻ thù. Tôi luôn cảm thấy hơi bất an. Tại sao? Phương pháp anh sử dụng lần trước so với phương pháp này có tiến bộ gì không? Lần trước là dùng bí thuật của cậu, lần này là tôi dùng bí thuật của tôi. Nguyên lý khác nhau. Tôi có thể thu hút thủy triều hư không trên quy mô lớn hơn. Họ không có thời gian để phản ứng. Đây là sự tiến bộ của tôi. Nhưng dù sao thì anh cũng dùng sức mạnh của hư không, đúng không? Điều này có vẻ không ổn. Tôi nghĩ chúng ta nên làm từ kế hoạch lâu dài. Từ hai tuyến đường tấn công khác, sức mạnh chiến đấu của công dân cao cấp chắc chắn không thấp như vậy. Một người không có vũ khí như Đại Lạc Sơn, bạn có thể dễ dàng chế ngự vũ khí đặc biệt của nhị cầu. Bây giờ, họ dễ dàng để nhị cầu lèn vào cung điện. Nhị cầu suy nghĩ một lát, đứng bên cạnh quảng trường lặng lẽ suy nghĩ. Cố Nghị tiếp tục nói, tôi sẽ kể cho anh một câu chuyện. Câu chuyện, anh là một anh hùng. Anh đã gặp một nhóm nô lệ. Họ bị chủ nhân đánh đập và chửi bới, sống cuộc sống không bằng súc sinh. Anh bị bọn chủ nô bắt. Anh muốn thoát khỏi số phận trở thành nô lệ. Anh sẽ làm gì? Thiêu chết chủ nhân, giải phóng nô lệ. Bọn nô lệ thấy anh giết người, thay vào đó giúp chủ nhân của mình chống lại anh. Cắt thì đơn giản là không giết nữa. Tôi sẽ chạy. Anh bị mắc kẹt trong khu nhà của nhóm nô lệ, không có cách nào rời đi. Ngay cả khi anh rời đi, chủ nô cũng sẽ phải nô lệ của mình đi bắt anh. Tôi sẽ cố gắng tập luyện cho đến một ngày tôi đánh bại chủ nô. Ngay cả khi hàng tá nô lệ bắt được tôi, họ cũng không thể bắt được. Sau đó, anh sẽ gặp những chủ nô mạnh mẽ hơn. Anh vẫn sẽ bị nhốt. Cậu rốt muốn nói gì? Anh đến bây giờ vẫn chưa buông bỏ thành kiến. Bạn luôn nghĩ rằng mọi người là một đám đông ông hợp. Ngay cả vào thời điểm quan trọng này, anh vẫn chuẩn bị chiến đấu với chủ nghĩa anh hùng cá nhân. Anh biết tôi sẽ làm gì không? Nói đi. Tôi sẽ nói với nô lệ, tự do là tự mình giành được. Không bao giờ có vị cứu tinh, cũng không có thần tiên hay hoàng đế. Người duy nhất có thể cứu chúng ta là chính chúng ta. Những gì chúng ta nên giết là chế độ nô lệ tồi tệ đó, không phải chủ nô lệ. Giết chết một chủ nô, sẽ có 10.000 chủ nô được sinh ra. Anh có thể giết từng người, nhưng anh sẽ không bao giờ giết được một niềm tin, một ý nghĩ. Chỉ có niềm tin theo đuổi tự do vĩnh viễn không thể giết chết. Cậu quá ngây thơ. Cuốn sách của cậu và Tiểu Tuyết, mặc dù nó lan truyền trong đám đông, nhưng ngoài việc trở nên tê liệt hơn, không có tác dụng gì. Một cuốn tiểu thuyết, nó có thể có bao nhiêu sức mạnh? Anh nên tin tôi. Đi với tôi đến mỏ, để tôi nói cho anh biết sức mạnh của nhân dân mạnh đến mức nào. Câu chuyện của Tiểu Tuyết kia cậu nghe chưa? Tiểu Tuyết là ai? Đó chính là tác giả vừa mới nổi tiếng gần đây. Cuốn sách cô ấy viết rất thú vị. Tôi cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Tôi đã không đọc tiểu thuyết trong nhiều năm. Thật là nhàm chán. Tốt hơn là uống rượu và chơi bài. Cậu nên xem cuốn tiểu thuyết đó. Tôi thực sự đọc cuốn tiểu thuyết này, tôi cảm nhận được sức mạnh của lời nói.
Các thợ mỏ tranh luận sôi nổi. Nhị Cẩu thần kinh nhạy cảm bị kích động. Hắn phát hiện ra một cảm xúc gọi là hy vọng lây lan giữa các thợ mỏ. Mấy ngày nay Cố Nghị không biết Nhị Cẩu đang làm gì, nhưng Nhị Cẩu cũng không biết Cố Nghị làm gì mỗi ngày. Hắn chỉ biết Cố Nghị mỗi ngày đều phải đi vòng quanh mỏ một vòng. Họ có vẻ khác với những người ngoài kia. Tôi chỉ đốt cháy ngọn lửa trong trái tim họ. Khát khao tự do, dù sao cũng không thể tắt được. Cô nói một cách nhẹ nhàng. Thực ra lúc đầu, Cố Nghị cũng cảm thấy rất tuyệt vọng, bởi vì những thợ mỏ này đã bị bắt làm nô lệ quá lâu. Đối với các thợ mỏ rất khó có tác dụng, chỉ có dựa vào tiểu thuyết và kỹ năng, Cố Nghị mới có thể thay suy nghĩ của những người này một chút. Khi kỹ năng của Cố Nghị phát triển, những hạt giống này được chôn trong trái tim của những người thợ mỏ. Điều này làm cho Cố Nghị cảm thấy nỗ lực của mình cuối cùng cũng không uổng phí. Tuyệt vời, cậu đã làm mới nhận thức của tôi. Có lẽ phương pháp của cậu thực sự hiệu quả. Không phải là có lẽ, mà là chắc chắn. Loại bỏ quan niệm phá hủy nhà ngói của Nhị Cẩu. Cốt truyện phát triển theo hướng không rõ. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện nay tiến độ việc thăm dò là... Một lần nữa, Cố Nghị nhiên cảm thấy tay phải nóng lên. Lần trước là ở trường trung học cơ sở nhà ngói. Hệ thống cũng xuất hiện biểu tượng tiến trình này. Rõ ràng công nghệ của nhập liễm sư lại một lần nữa bắt đầu phát huy tác dụng. Sau khi xuất viện, Hoa Âm đến địa chỉ Đại Lạc Sơn. Tiểu Tuyết đang bồn chồn trên ghế sofa. Cô ấy di chuyển từng chút một, giữ khoảng cách với Kenan. Lần trước Tiểu Tuyết như vậy là do Nhị Cẩu ẩn nấp xung quanh. Kenan nghi ngờ hai con chó đang sử dụng một cách đặc biệt, ẩn nấp bên cạnh bản thân. Kenan, cô có sao không? Nhờ phúc của ngài nên không còn là vấn đề lớn nữa. Tối qua tình huống thế nào? Tôi đã bị ám sát, là Nhị Cẩu. Làm sao cô có thể sống sót? Hướng tay của Nhị Cẩu không đâm vào yếu điểm của tôi. Sau khi tôi bị thương, anh ta cũng không có đâm thêm nữa. Tôi sống sót bằng cách giả chết. Cô có mệnh lớn thật đây. Cô có biết anh ta đến đây để làm gì không? Trước khi hắn giết tôi, nói hắn hận nhất chính là kẻ hai mặt. Tôi sẽ xuống địa ngục. Tôi đoán anh ta lo lắng tôi sẽ tiết lộ thông tin của anh ta. Vậy tại sao Tiểu Tuyết không bị hắn làm hại? Không phải, cô ấy bị đánh ngất. Hơi lạ. Nếu hắn thực sự muốn ngăn chặn tin tức bị rò rỉ, tại sao chỉ giết người, mà chỉ là đánh ngất Tiểu Tuyết? Tôi cũng không hiểu. Có lẽ anh ta nghĩ Tiểu Tuyết chỉ là đố theo đuôi tôi. Không cần phải giết. Ngài biết mà, Nhị Cẩu này có một loại chủ nghĩa anh hùng cá nhân kiêu ngạo. Anh hùng, hắn là anh hùng cái nỗi gì? Ra tay với một người phụ nữ không có sức trói gà, đây cũng là anh hùng sao? Tôi đã nghe. Hắn thường ngồi xổm trước cửa câu lạc bộ đêm. Vừa gặp được Tiểu Tuyết sẽ xông lên nói chuyện. Nhưng Tiểu Tuyết vẫn thích trả lời, không để ý. Bên trong có cái gì không? Thật sự có chuyện như vậy. Tiểu Tuyết cũng nói với Nhị Cẩu là một kẻ theo dõi biến thái. Tôi cũng không biết giữa họ chuyện gì đã xảy ra. Hóa ra là như vậy sao? Tôi chỉ muốn hỏi. Cô nói Nhị Cẩu không muốn ra tay với Tiểu Tuyết, có phải vì hắn thích Tiểu Tuyết không? Tôi cũng không hiểu. Ngài nên hỏi Tiểu Tuyết. Cô nghĩ sao? Ông chủ dù có nói gì, Tiểu Tuyết đều là em gái của tôi sẽ không bao giờ đồng ý. Ôi đừng kích động. Tôi chỉ đùa thôi. Đùa thôi. Không thể nói về Tiểu Tuyết nữa. Mau mở chủ đề khác. Ông chủ, tôi hơi sợ Nhị Cẩu sẽ lại đến cửa. Vì vậy, ngài có thể cho tôi một căn phòng an toàn hơn không? Không sao, cô cứ chuyển đến gần trang viên của tôi đi. Vậy thì tôi yên tâm rồi. Nhân tiện, tôi cũng đã điều tra một số việc. Cô nói Nhị Cẩu giấu Quy ngơ ngơ ở phía sau sòng bạc phải không? Vâng, nhưng tôi vẫn chưa tìm thấy. Đây rốt cuộc là chuyện gì? Vậy thì tôi không hiểu. Buồn cười, nếu tôi nói ra, tôi sợ không đến tối sẽ chết trên đường phố rồi. Không thể để Đại Lạc Sơn nắm bắt nhịp điệu cuộc trò chuyện nữa. Nhất định phải tìm cách kéo chủ đề đi. Đúng rồi, ông chủ, bạn đã nghĩ đến bài phát biểu của mình chưa? Và hướng đi chính trị chưa? Này, đây chỉ là đi qua quảng trường mà thôi. Không có nhiều ý nghĩa. Cô cũng hiểu. Tôi không có hứng thú với chính quyền. Tôi chỉ muốn con trai tôi lên chức. Nếu tôi không có quyền, con trai tôi có thể sẽ bị bắt nạt. Cô biết mà, cha mẹ sẵn sàng hy sinh mọi thứ vì con cái. Vậy theo như ngài nói thì không còn gì băn khoăn nữa.
Cũng không. Hiện tại vấn đề vẫn là xuất hiện trên người của thần tử. Đó là điều tôi muốn cô giúp. Xin hãy nói, tôi nhân danh tôi. Đưa ra một số ý tưởng cho thần tử. Bao gồm cả việc hủy bỏ chế độ làm việc 8 giờ. Lệnh cấm, thần tử không đồng ý. Hắn nói không thể làm người ta nghẹn quá mạnh. Như vậy sẽ phản ngược lại. Xem ra thần tử mặc dù biến thái, nhưng không ngu ngốc, hắn ta cũng hiểu nguyên tắc của lò xo. Càng dồn ép người dân ở phía dưới, thì lực trả lại càng mạnh. Giải trí giá rẻ và dễ tiếp cận sẽ làm cho những người ở dưới cùng tê liệt hơn. Vậy thì đừng đưa ra yêu cầu như vậy. Nhưng nếu làm thế, tôi không thể nói với con trai tôi. Vậy anh đã thuyết phục con trai ngài đừng làm thế. Xin lỗi, tôi không biết phải nói gì với con trai tôi. Thậm chí ở một mức độ nào đó, tôi nghĩ đề xuất của nó rất hiệu quả. Tôi thực sự nghĩ 8 giờ làm việc chỉ là một quy tắc rất ngu ngốc. Tôi chỉ cần thuê 2 công nhân làm việc từ sáng đến tối cho 8 giờ làm việc. Tôi có thể phải thuê 3 công nhân. Vượt quá thị trường còn phải trả lương làm thêm giờ. Khó quá. Ngoài ra, lần cuối cùng cô nói chuyện với con trai tôi, sau khi nói về vấn đề người vô gia cư, hắn lại bắt đầu sinh ra vài ý tưởng trống rỗng. Thằng bé chuẩn bị đề xuất một đạo luật cấm người vô gia cư, quy định công việc. Ngay cả tôi cũng cảm thấy không đáng tin cậy. Vậy, tôi không ngại nói chuyện này với thần tử. Ông chủ, ngài thật sự cảm thấy vấn đề này không dễ giải quyết? Không dễ giải quyết. Thực ra một câu là đủ rồi. Những nhân viên đó đều tự nguyện làm thêm giờ. Tự nguyện tăng ca. Tự nguyện tăng ca, chế độ làm việc linh hoạt. Khi chính sách này được đưa ra, không chỉ những người dưới đáy tốt hơn, tôi sợ thần tử cũng sẽ vỗ tay cho ngài. Công việc linh hoạt. Công việc linh hoạt là gì? Chế độ làm việc linh hoạt là không bắt buộc quy định thời gian. Tự do đi làm. Nếu hư thế này, vậy ai sẽ đi làm? Chờ đã, tôi chưa nói xong. Tôi sẽ đưa ra một ví dụ. Đơn vị chúng tôi là giờ làm việc linh hoạt. Mỗi sáng mọi người đều 8 giờ đi làm. Nhưng mỗi lần 9 giờ bạn mới đi làm. Đoán xem mọi người sẽ nói gì? Cậu là một kẻ lười biếng. Rất tốt, cũng là giờ làm việc linh hoạt. Hàng đêm chúng tôi không tan làm cho đến 10 giờ tối. Ngài sẽ đi lúc 6 giờ. Đoán xem mọi người sẽ nói gì? Đây không phải là lừa dối sao? Và chúng tôi vẫn phải trả tiền làm thêm giờ. Ông chủ, chúng tôi không lừa dối. Chúng tôi nói rồi, nó được gọi là làm việc linh hoạt. Bạn muốn làm nhiều hơn, đó là sự chăm chỉ của bạn. Bạn làm thêm giờ là tự nguyện. Nhưng tôi không bảo anh làm thế. Chỉ là mọi người đều muốn vì lý tưởng chung. Cho đi nhiều thôi, đồng thời, cơ cấu lương của chúng tôi cũng phải thay đổi tương ứng. Lấy lương cơ bản thấp, cấu trúc hiệu suất cao. Hiệu suất tiền lương cơ bản. Những từ này là gì? Chưa từng nghe. Giống như ngài làm việc ở đây. Mỗi ngày chỉ giảm án cho ngài 1 năm. Nhưng nếu bạn có thể khai thác hơn 20 mỗi giờ, vậy anh có thể giảm án 5 năm. Hơn 30 giảm án 15 năm. Hơn 200 giảm án 500 năm. Cho dù là để robot và thợ mỏ hợp tác, không thể đào 200 mỏ trong 1 giờ được. Những số mỏ đó rất khó đào. Điều này đơn giản là không thể làm được. Có thể đạt được hay không là một chuyện, nhưng ngài không đạt được mục tiêu này là một chuyện. Ngài có biết cách làm cho con lừa tự mài không? Bạn chỉ cần treo một củ cà rốt trước mắt nó sẽ đi theo vòng tròn, tiếp tục lè lưỡi để liếm cà rốt. Nhưng nó sẽ không bao giờ liếm được củ cà rốt. Đó là kỹ năng mục tiêu ngài đặt ra cho nhân viên. Kenan, ý tưởng của bạn quá ngây thơ. Lâu lắm rồi, kể cả con lừa, tôi cũng biết cà rốt không thể liếm được. Đúng vậy, bạn nói đây là mã thông báo của bài học 2. Con lừa thấy cà rốt không liếm được, cuối cùng nó sẽ hoàn toàn từ bỏ. Cho dù bạn có cầm cà rốt trước mặt nó như thế nào, nó sẽ không cố gắng nữa. Vậy thì sao? Cho hắn ăn 1-2 lần. Hoặc ăn cho những con lừa khác mà bạn nhìn đẹp mắt hơn. Cho ăn 2 lần và ngài có thể nói với con lừa, miễn là nó có thể cố gắng như những con khác, một ngày nào đó,
nó cũng có thể có nhiều cà rốt. Thế là mọi người làm việc chăm chỉ hơn. Bởi vì mọi người đều không can tâm, cảm thấy chính mình có thể là con lừa ăn cà rốt. Nghĩ mình chạy đủ nhanh, chắc chắn sẽ liếm được củ cà rốt đó. Nhưng cuối cùng sẽ có người phát hiện ra trò lừa đảo cà rốt. Cuối cùng mọi người sẽ không làm việc nữa. Vậy thì sao? Ngài không làm, có người phải làm. Nếu không làm thì ngài phải chết, ngài có làm hay không? Thành thật mà nói, tôi luôn nghĩ chỉ có biện pháp cưỡng chế dựa vào sức mạnh của quy tắc để khiến mọi người đầu hàng. Nhưng so với ngài, quy tắc của chúng tôi giống như trẻ em chơi nhà. Ngài từ đầu đến cuối không bao giờ sử dụng một chút vũ lực. Nhưng ngài còn đáng sợ hơn cả vũ lực. Sao ngài làm sao làm được vậy? Kenan cười khổ, ông ta không làm gì cả. Bởi vì cô ấy chỉ nói những gì xảy ra trong thực tế. Chỉ nói một lần thôi. Đáng sợ hơn quy tắc là quy tắc ngầm. Đó chính là lòng tham. Đại Lạc Sơn cảm thấy khó chịu. Hắn đột nhiên phát hiện đề nghị của Kenan rất khả thi. Chỉ cần giữ cô ấy bên cạnh bạn, vậy tương đương với việc sở hữu một ngọn núi vàng, có thể mở rộng hơn nữa ngành công nghiệp của mình. Những gì cô nói thật tuyệt vời. Tôi sẽ gọi con trai tôi đến đây. Cha tìm con. Đây là giáo viên mới cha thuê cho con. Sau này con phải tôn trọng cô ấy như tôn trọng cha. Tôn trọng cô giáo Kenan. Cô ta chỉ là công dân hạng 2. Sắc mặt Đại Lạc Sơn trầm xuống. Thường cho Tiểu Lạc Sơn một cái bạt tai. Tiểu Lạc Sơn che đầu vội vàng cúi đầu thừa nhận sai lầm. Chào cô Kenan. Xin chào. Quý cô Kenan. Cô yên tâm đi. Hệ thống phân cấp công dân chỉ là một phương tiện để hạn chế thủ đoạn lợi dụng người khác. Nó không có ý nghĩa gì với những người như cô. Tôi có thể cho cô đủ thời gian giảm án. Ngay bây giờ, cô có thể đáp ứng yêu cầu thăng lên công dân cấp cao. Cảm ơn. Cô giáo, em có một câu hỏi. Em nói đi, thực ra em vẫn không hiểu. Sao mọi người không đi mua nhà? Một thời gian trước, bố em đưa em đi ra phố xem một vòng. Em phát hiện ra có rất nhiều kẻ lười biếng ngủ trong thùng cát tông. Đặc biệt là ở bên phố tối. Em mới hiểu, sao lần trước cô lại nhìn em như vậy? Tại sao? Bởi vì không có tiền. Vậy tại sao không chọn vay tiền? Họ lấy gì làm thế chấp? Nhiều người đã chịu án tù gần 10 triệu năm. Họ không đủ điều kiện vay tiền. Trong trường hợp này, chỉ có sòng bạc mới có thể cho vay. Thì ra là như vậy. Cô giáo, em nghĩ ra một cái biện pháp có thể trúng 3 mục tiêu. Điều này có thể cùng lúc giải quyết vấn đề vay nợ, vấn đề mua nhà, vấn đề dân số. Bạn nói bạn kiểm tra. Bây giờ không phải chúng ta có tỷ lệ sinh rất thấp sao? Bất kể là công dân cấp cao hay cấp thấp, không muốn có con. Mọi người thà ngủ trong thùng cát tông, cũng muốn vay tiền mua nhà. Em có một ý tưởng vô cùng tuyệt vời. Đó là người không sinh con không thể vay tiền. Sinh con mới có thể vay tiền và cung cấp ưu đãi tuyệt vời. Vậy thì tôi không thể, không muốn vay thì sao? Vậy thì đơn giản hơn. Người cha, người con trả nợ. Như vậy mọi người ai cũng muốn vay. Dù sao cũng không cần phải tự trả, miễn là không ngừng sinh con là được rồi. Càng có nhiều con, đứa con càng ít áp lực phải trả nợ. Như vậy có thể đồng thời giải quyết vấn đề không ai mua nhà, không ai vay, không ai sinh con. Hoàn hảo biết bao. Trời đất, dọa tôi ra mồ hôi lạnh. Đứa trẻ này là một nhà tư bản bẩm sinh. Ha ha, Tiểu Lạc Sơn thiếu gia của Nhiên là một thiên tài. Bố, nhìn kìa, cô giáo khen con là thiên tài. Đó là một ý tưởng thiên tài. Ha ha, tôi thực sự có người kế nhiệm rồi. Các vị, tôi có vài điều muốn nói với các vị. Con biết ngày mai là ngày gì không? Tôi biết ngày mai là ngày tranh cử tổng thống. Tranh cử tổng thống? Đó là cái gì? Anh có phải là không biết chứ? Tổng thống mà anh không biết nó là gì? Mọi người bàn tán xôn xao. Nhị cầu thấy vậy, cảm giác kỳ vọng mà trước đây vất vả tích lũy được lại một lần nữa rơi xuống. Thông tin được tạo bởi quy tắc rất khó để phá vỡ. Một số người sống 30 năm, ngay cả cuộc bầu cử tổng thống cũng không biết nó có nghĩa là gì. Như lần đầu tiên nghe thấy, họ lớn lên gần khu mỏ từ nhỏ.
Sống một mình, ngủ một mình, làm việc một mình. Cơ hội duy nhất để họ tiếp xúc với thế giới bên ngoài là đi làm. Vì họ không có cách nào để giao tiếp với công dân cấp cao, không có quyền sử dụng công cụ liên lạc. Ngay cả nghe thấy công dân cấp cao nói 2 câu đều có thể xáo phạm. Vậy làm sao có thể biết được thế giới bên ngoài như thế nào? Thỉnh thoảng một số thợ mỏ có thể nói 1 hoặc 2 câu. Đó cũng là bởi vì họ từng ở nhà hàng sang trọng, làm việc ở những nơi như thư viện. Khi nghe các cuộc trò chuyện công dân cao cấp, đã học được một số kiến thức, nhưng những người này rất hiếm, thậm chí không chiếm được hơn một nửa. Các người không biết tổng thống là ai, cũng không biết bầu cử nghĩa là gì, đúng không? Các người có biết Constantine là ai không? Là thần, là người tạo ra toàn bộ thế giới, là người tạo ra hệ thống phân cấp công dân. Hắn là độc nhất. Mọi người một đều nói về cuộc công lao của Constantine, nhưng vẫn còn một nửa số người không nói gì. Nhị cầu quan tâm chú ý những người không nói chuyện. Một người do dự, chính là những người đã đọc tác phẩm của Tiểu Tuyết. Cố Nghị nắm đấm tiếp tục nói, Constantine không phải là thần, cũng không phải lãnh đạo. Hắn là một con quỷ giam cầm linh hồn của mọi người. Hắn như một ma cà rồng tham lam, lấy máu thịt của chúng ta làm thức ăn. Sự thèm ăn tham lam của hắn giống như một cái hố không đáy, không bao giờ có thể lấp đầy. Cậu nói không đúng. Hệ thống phân cấp công dân là nền tảng của quốc gia. Đó là hệ thống công bằng và hoàn hảo nhất. Ngươi đang xáo phạm pháp luật, ngươi đang nghi ngờ thần. Bạn nghĩ tôi sai sao? Cậu căn bản chính là đang tìm lý do cho sự lười biếng của mình. Nếu cậu làm việc chăm chỉ mỗi ngày, một ngày nào đó ngươi sẽ leo lên đó. Gia tộc của Constantine nhưng đã tích lũy tài nguyên của nhiều thế hệ. Điểm xuất phát của anh ta cao hơn tất cả chúng ta. Anh ta có thể tận hưởng nhiều tài nguyên hơn. Nếu ngươi cảm thấy không phục, bạn có thể tự mình leo lên. Ngươi dựa vào cái gì mà nghĩ bản thân mình chưa đầy 10 năm nỗ lực có thể đánh bại 3-4 đời tích lũy và phấn đấu của hắn? Anh nói đúng. Chúng ta thực sự nên cố gắng. Điểm khởi đầu của mỗi người là khác nhau. Đó cũng là sự thật. Trên thế giới không có sự công bằng tuyệt đối. Chúng ta phải chấp nhận điều đó. Một số người sống trong tầng hầm, một số người sinh ở tầng 1, một số người ở tầng 3. Nhưng những người sinh ra trên tầng 3, tại sao phải khóa tất cả thang máy lên lầu, thậm chí không để lại một cái thang? Tình huống như vậy, nỗ lực của bạn có thể mang lại cho bạn tiến bộ không? Đây có phải là những gì bạn nói về sự hoàn hảo, một hệ thống công bằng? Bạn có thể chịu đựng được không? Họ độc quyền mọi nguồn lực, chặn tất cả các kênh khuyến mãi, nhưng vẫn có thể chất vấn bạn từ trên cao, đổ lỗi cho bạn và dạy cho bạn tại sao bạn không cố gắng. Nói cho tôi biết bạn có thể chịu đựng được không? Có thể chịu được không? Có thể chịu được không? Cô nhân trầm mặc một lát, anh ta che má lại không biết phải làm gì. Mọi người đều biết, người thợ mỏ này cũng chỉ là người trẻ mới bắt đầu làm việc. Anh ta căn bản không biết thế giới này như thế nào. Chỉ có những người đã làm một thời gian hiểu. Tất cả những gì Cố Nghị nói đều là sự thật. Cố Nghị quay đầu lại tiếp tục bài phát biểu của mình. Các bạn cũng thấy rồi, đây là tình trạng của nhà ngói. Tất cả chúng ta chỉ là đang sống trong giấc mơ được theo dệt bởi Constantine. Trong số đó, chúng ta chỉ là con trâu, con ngựa, chỉ là gạch, chỉ là củi. Họ đã lấy đi thành của lao động của chúng ta, nhưng chỉ cho chúng tôi một phần thưởng nhỏ. Xây lên những ngôi nhà đẹp, chưa bao giờ là những công dân cao cấp. Nhưng chúng tôi đã trả từng xu từ lao động vất vả. Phát minh ra kỹ thuật máy móc thông minh xuyên thời đại không bao giờ là một nhà đầu tư nào cả, mà là trả giá thông minh trí tuệ và mồ hôi chăm chỉ của mỗi nhà phát triển, nhà thiết kế và công nhân dây chuyền lắp ráp. Họ ngồi trong những tòa nhà cao tầng và tận hưởng nhìn công nhân bằng mũi. Họ cảm thấy thoải mái. Cướp đoạt trí tuệ của nhân dân, đặt tất cả công lao vào một người. Họ chỉ nhấn mạnh giá trị cá nhân, không bao giờ nhắc đến sự cống hiến của quần chúng. Bọn họ ngồi tận hưởng trên sự vất vả lao động của chúng ta, nhưng vẫn có thể mắng chúng ta là một đám sói mắt trắng không biết cống hiến, là nơi ở của một lũ côn trùng lười biếng. Họ là một lũ trộm cắp, một đám cướp, một đám người như vậy. Dựa vào đâu được chúng ta gọi là thần, được gọi là lãnh đạo? Các bạn nói cho tôi biết, dựa vào cái gì? Tại sao cô ấy dùng sức vung nắm tay? Mỗi câu nói như một cái búa sắc đập vào trái tim của mỗi công nhân, cố tình gieo hạt giống trong lòng họ, dường như đang thôi động linh hồn sâu bên trong họ. Nhị cầu bất giác cảm thấy nóng lên. Hắn quay đầu nhìn công nhân xung quanh, những người đó từng người một mắt đỏ hoe, vui mừng như Cố Nghị, tức giận buồn bã, đau khổ nghi ngờ. Nhị cầu từ trên khuôn mặt của mọi người nhìn thấy đủ loại biểu cảm. Anh ta đã sống trong nhà ngói nhiều năm, chưa bao giờ trên khuôn mặt của một công dân cấp thấp nhìn thấy rất nhiều biểu cảm phức tạp. Hầu hết thời gian, trên mặt những công dân thấp kém chỉ có một biểu hiện tê liệt. Phải, tại sao? Chúng ta mới là chủ nhân của chính mình. Sao hôm nay đến sớm thế? Ôi trời ơi! Kẻ địch, kẻ địch! Này này này! Kỹ năng này của cậu thật là biến thái. Cho họ vào đi. Thay quần áo cảnh sát. Ngoài ra, giám sát cũng cần bạn xử lý một chút. Làm thế nào để làm điều đó? Anh Cố,
Chúng tôi có thể mặc đồng phục của họ không? Các anh em, thời thế đã thay đổi. Đừng nghĩ về những công dân cấp thấp nữa, công dân cao cấp. Từ hôm nay trở đi, anh và tôi sẽ là chủ nhân của chính mình, dũng cảm cầm vũ khí. Thắng bại là dựa vào ngày mai. Không tự do thả chết đi. Các công nhân cuối cùng đã vượt qua được nỗi sợ hãi trong lòng. Theo kế hoạch ban đầu, cởi quần áo của cảnh sát. Ngày mai lính canh được chọn có mặt tại hiện trường. Không còn là tay sai của thần, mà là chiến sĩ đấu tranh cho tự do. Lại đến thời gian không gian tổ ông. Ngay khi Denisy bước vào, bắt đầu mô tả những gì tôi đã thấy và nghe hôm nay. Họ có một cuộc diễn tập an ninh nội bộ, nhưng toàn bộ hệ thống an ninh để lỗ hổng. Denisy đưa ra câu hỏi nhưng bị gạt ra ngoài. Kenan cũng miêu tả cho mọi người về Tiểu Lạc Sơn, giải pháp cho vấn đề sinh sản. Nghe xong mọi người thở dài không thôi. Hai vị bây giờ đến thảo luận phương hướng chiến lược đi. Ngày mai là bước ngoặt quan trọng của phó bản. Cuộc bầu cử tổng thống bắt đầu vào ngày mai. Cho dù nhị cầu có ở đây hay không, anh ta sẽ phá hoại cuộc bầu cử này bằng mọi cách. Bởi vì chúng ta đều bằng nhiều cách khác nhau tham gia vào cốt truyện này. Vì vậy, tất cả chúng ta phải ở trong sự kiện lớn này, đóng vai trò quan trọng của mỗi người. Đầu tiên, những gì chúng ta cần xem xét là tại sao các biện pháp an ninh lại lỏng lẻo như vậy? Tôi nghĩ đó là sự ngạo mạn. Theo tôi, tính cách của nhân vật Đại Lạc Sơn và nhân vật của Constantine. Họ không quan tâm đến việc đề phòng, bởi vì họ có lực lượng cực kỳ mạnh mẽ để bảo vệ. Sức chiến đấu của họ cũng không thể đánh giá thấp, cho nên họ không quan tâm. Thật vậy. Nhưng tôi không nghĩ đó là sự ngạo mạn. Nhưng họ có một số là bài mà chúng ta không biết. Hôm nay tôi đi vào tẩm cung. Tôi đã thấy rất nhiều ở đâu đồ kỳ lạ. Bên trong đều là một số đồ thủ công mỹ nghệ của trai lọ và lon. Nhưng trên đồ thủ công đều có 5 giác quan của con người. Trông rất kỳ lạ. Khi tôi đến cung điện đó, tôi rất lo lắng. Tài năng của tôi khiến cho tôi đối với sự ô nhiễm tinh thần rất thấp. Tôi nghi ngờ những đồ thủ công đó tất cả đều có tác dụng lây nhiễm tinh thần. Hàng thủ công có khuôn mặt. Đúng vậy, có gì không đúng sao? Không, tôi đã nghĩ ra rồi. Những đồ tạo tác đó là đồ của tiến sĩ W. Cậu có thấy tiến sĩ W ở đâu không? Ông ấy cao thế này. Không, không có người nào khác trong phòng. Cậu có thể sử dụng sức mạnh kỳ lạ trong phòng không? Tôi không có kỹ năng chủ động. Tôi không biết. Nhưng nó cho tôi một cảm giác kỳ lạ. Bây giờ chúng ta có 90% chắc chắn người dẫn chương trình của thế giới này đang ở trong phòng ngủ. Thực ra tôi luôn muốn kiểm tra một vấn đề. Nếu chúng ta có thể gặp người dẫn chương trình cùng một lúc, chuyện gì sẽ xảy ra? Câu hỏi này có ý nghĩa gì không? Chúng ta đang ở 3 sự kiện khác nhau, giống như 3 đường song song. Nhưng chúng ta có thể ở trong tổ ong của Kenan, gặp nhau trong không gian, và người dẫn chương trình. Bạn cũng có thể đi qua nhiều thế giới song song cùng một lúc. Đây rốt cuộc là bởi vì người dẫn chương trình có vô số phó bản, hay là bởi vì hắn có thể giống như Kenan, có thể để 3 đường song song giao nhau? Vấn đề này hình như không cần thảo luận gì. Không, câu hỏi này rất cần thiết. Bởi vì với khả năng của Kenan, rất có thể là một trong những khả năng của người dẫn chương trình. Bạn có thể cụ thể hơn một chút không? Tôi không hiểu anh đang nói gì. Suy nghĩ của tôi quá nhảy vọt. Tôi sẽ từ từ giải thích cho các bạn nghe. Điều đầu tiên chúng ta có thể chắc chắn là người dẫn chương trình đều là cựu mạo hiểm giả. Vì vậy, họ phải mang theo một phiên bản nâng cao của các kỹ năng. Các người hiểu không? Ngoài ra, trong trải nghiệm thông quan hải quan cuối cùng của tôi đã nghĩ đến vấn đề này. Người dẫn chương trình thế giới kỳ lạ, mỗi cái là duy nhất. Bởi vì anh ta chỉ gặp mạo hiểm giả một lần, mà đội chiến lược trước đó đoán anh ta có vô số. Rốt cuộc bọn họ đã làm như thế nào? Tôi có 2 giả thuyết. Loại thứ nhất, họ có một kỹ năng tương tự như tài năng của Kenan, có thể kết nối vô số thế giới song song với nhau, làm cho ông ấy có thể dễ dàng xuyên qua vô số thế giới song song. Loại thứ hai, mỗi thế giới song song là một cái hộp. Người dẫn chương trình là người giữ tất cả các hộp. Khi mở hộp này, thời gian của hộp kia sẽ đứng yên. Nhưng tôi nghĩ khả năng thứ hai không quá lớn, bởi vì sự kiểm soát của người dẫn chương trình đối với thế giới kỳ lạ không phải 100%, hắn cũng cần tuân thủ quy tắc nhất định mới được. Vì vậy, tôi đã nghĩ chúng ta có thể vào không gian của người dẫn chương trình cùng một lúc không? Để phán đoán khả năng của người dẫn chương trình là loại thứ nhất hay là loại thứ hai. Làm sao anh biết được? Lưu độ thế giới song song luôn là một. Cho dù là một dòng sông, lưu độ ở các lưu vực khác nhau cũng khác nhau. Chúng ta đều có thể mỗi ngày lúc 10 giờ tối vào không gian tổ ong của Kenan. Điều đó cho thấy khả năng của ông ta có thể khiến lưu độ của 3 thế giới chúng ta hợp nhất lại. Nếu có thể. Kenan, giả dụ cô nhận được yêu cầu vào phòng ngủ, đừng vội vào. Nhất định phải sử dụng kỹ năng trước khi vào phòng ngủ. Hãy vào không gian tổ ong cùng một lúc. Hành 6 này, đem thời gian của 3 người, làm chúng ta cơ hội cùng nhau vào phòng ngủ. Đối mặt với người dẫn chương trình. Chào buổi sáng. Tôi là Đại Lạc Sơn, sắp tranh cử chức vụ tổng thống mới. Tôi sẽ dẫn mọi người đến một thế giới mới.
xây dựng trật tự mới. Hãy để đưa nhà ngói hướng tới sự hòa hợp và thịnh vượng. Người anh em, cậu đã từng dùng điện bắt cá trong ao chưa? Chưa, vậy thì bạn phải xem kỹ. Còn đứng ngay ra xem cái gì? Không thấy tổng thống của ngươi bị điện sao? Đi cứu người đi. Hey hi hi. Hey hi hi. Đại nhân, ngài không sao chứ? Ông chết rồi thì tôi vẫn sẽ không chết đâu. Chán thật, ta còn nghĩ Trân Trạch Vũ có thể nghĩ ra những thủ thuật mới nào. Chỉ có như này. Đại nhân, ngài nên trốn vào phòng ngủ đi. Lần này có quá nhiều người. Chúng tôi đã gọi quân đội rồi. Ngươi nói gì quân đội? Nếu ta muốn, một mình ta là quân đội. Này, sao anh ta còn chém gió? Không phải là não bị đánh hỏng rồi chứ? Đột nhiên Constantine cảm thấy nổi da gà khắp người, một gợn sóng nước xuất hiện trước mắt hắn. Nhị cẩu lao ra từ hư không, trong tay cầm một con dao găm nhiễm máu. Constantine toàn thân căng thẳng, con dao đó là thứ vũ khí duy nhất có thể giết hắn. Ngươi chính là Trân Trạch Vũ. Ta gần như không nhận ra ngươi. 20 năm rồi, ngươi không tiến bộ gì cả. Muốn giết ta bằng một đám ông hợp này sao? Muốn giết hậu thế của Than Sâu? Sức chiến đấu không tốt lắm, kỹ năng chạy trốn là tuyệt nhất. Giết! Giết! Thần tử đại nhân, phải làm gì đây? Ha ha, làm sao bây giờ? Một đám ông hợp cũng có thể làm các ngươi sợ tè ra quần sao? Thách thức ta sao? Người phàm, ta ở đây. Xin lỗi vì đã không hoàn thành nhiệm vụ. Ha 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 ha. Chỉ là kiến thôi. Dám phản thần. Constantine lơ lửng trong không khí. Thì ra đây mới là nguyên nhân kích thích không thể suy diễn. Đó là lý do tại sao Constantine không sợ hãi. Hai con chó dùng hư không ám sát kế hoạch của Constantine. Đơn giản là sai. Constantine đã là bậc thầy điều khiển năng lượng hư không. Đại Lạc Sơn, ra đây cho ta. Ha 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 ha. Một con quái vật hư không khổng lồ trèo ra khỏi thủy triều. Hắn bị bắn tung tóe thì cơ thể cứ vặn vẹo. Chỉ cần nhìn một cái là làm cho răng người ta run lên. Hắn chính là Đại Lạc Sơn bị năng lượng hư không tăng cường qua. Lô dân đen kia. Kẻ cầm đầu vụ này là ai? Nếu ta không đoán sai, đó là Trân Trạch Vũ. Đúng không? Ta có thể đảm bảo. Chỉ cần các người giao hắn ra. Nếu không ta sẽ giết tất cả các người. Mau đưa nhị cẩu thúc đi tìm một chỗ nghỉ ngơi đi. Ở đây có chúng tôi. Miễn là hai người còn ở đây, chúng ta sẽ thắng được hắn. Các đồng đội xung quanh vây quanh Cố Nghị, muốn bảo vệ hai người bọn họ rút lui. Cố Nghị im lặng một lát, lại thấy nhị cẩu đột nhiên mở mắt, nắm lấy cổ tay Cố Nghị, giao tôi ra đi. Ở lại núi xanh không lo không có củi đốt. Ít nhất lần này chúng ta đã biết khả năng của hắn. Anh đang nói cái gì vậy? Chẳng lẽ anh lại đi có tin lời thề của người chim này? Chỉ cần người giao ta cho hắn, tôi sẽ có đủ tự tin để bẫy anh ta và đưa các cậu đi. Không phải bạn có cục cấu đen do nhập liễm sư để lại sao? Có cái đó, tôi có thể gửi anh đến chỗ Ám Nguyệt. Ít nhất anh còn sống. Không, nghe này. Nghe đây. Tôi nhớ hết rồi. Tôi nhớ mọi thứ về thế giới kỳ lạ. Hắn quá mạnh. Chúng ta đang ở thế giới này luân hồi vô số lần rồi, chưa một lần nào chúng tôi đánh bại được hắn. Cố Nghị, ngay cả cậu cũng không được. Tham gia rạp xiếc Ám Nguyệt đi. Quá lâu trôi qua. Thế giới của cậu có thể đã sụp đổ từ lâu rồi. Cho dù bây giờ cậu về cũng không kịp rồi. Ta cho các người một cơ hội nữa. Giao Trân Trạch Vũ ra. Hắn đâu? Mọi người không chịu nổi áp lực tinh thần của Constantine, quỳ trên mặt đất. Chỉ có Cố Nghị vẫn đứng thẳng. Constantine quét một vòng, cuối cùng cũng chú ý đến ý định của đàn gà nổi bật đó. Cái tên Trân Trạch Vũ tôi rất thích. Tôi sẽ dùng cái tên đó. Cậu muốn làm gì?
Cố Nghị từ trong không gian bóng đen lấy ra đồng phục học sinh Trần Tử Vũ tặng cho cậu ấy, đặt nó lên người mình, mắt nó đỏ hoe. Một tiếng hét từ giọng nói khàn khàn: "Đứng lên có quỳ." Trên thế giới này, không ai có thể bắt các ngươi quỳ xuống, cho dù là thần linh cũng không được. Cố Nghị dùng ý chí của mình để chống áp lực tinh thần của Constantine, máu mũi chảy ra như nước máy. Những chiến binh dũng cảm ngẩng cao đầu. Constantine kinh ngạc trợn mắt, tăng cường sức mạnh, nhưng người dân đen kia nó giống như một tấm thép ở khúc qua chân, dù sao cũng không thể uốn cong được. Tôi là Trần Trạch Vũ. Không phải ngươi muốn giết ta sao? Đến giết ta đi. Constantine hướng Cố Nghị móc tay lên. Cố Nghị chân rời khỏi mặt đất, lập tức chảy qua người, bẻ khóa. Cố Nghị thân thể không ngừng run rẩy, da của cả hai chân đã bị cháy xém. Hắn mở to mắt, nhìn chằm chằm vào con trai của thần trước mặt. Chỉ dựa vào ngươi, thực lực của ngươi ngay cả chưa tới một nửa của Trần Trạch Vũ. Ha ha, Trần Trạch Vũ, ngươi thấy ngươi rồi. Muốn giết Trần Trạch Vũ, vượt qua tôi trước. Và tôi vui tính. Thành phố Los Angeles, đi đi, cho họ đi. Ha ha ha. Trước cơ thể khổng lồ của anh ấy, các chiến binh nhỏ bé như những con bọ, tiếng la hét liên tục. Tiếng hét đe dọa trong cổ họng của Đại Lạc Sơn. Hắn lao về phía Cố Nghị, đâm đầu của mình vào. Chỉ có con dao này mới có thể giết hắn. Cố Nghị nhìn Trần Trạch Vũ. Hắn không nghe rõ đối phương đang nói gì. Trần Trạch Vũ không biết lấy sức ở đâu ra, một chân đá về phía Cố Nghị. Sau đó anh ta hét lên, vội vã hướng về phía Đại Lạc Sơn đã thức tỉnh. Giọng Trần Trạch Vũ khàn khàn. Ông Đại Lạc Sơn đi thẳng vào hư không, máu chảy trong thủy triều của hư không, sau đó biến thành một khối vết máu trôi lên không trung, rắc lên mặt của Cố Nghị, rải lên mỗi dũng sĩ khác, rải trên từng tấc đất. Cố Nghị cầm con dao lên, bên tai truyền đến âm báo của hệ thống. Bạn có một kênh cốt truyện đặc biệt, không bao giờ thỏa hiệp, mức độ khám phá cốt truyện của bạn tăng lên. Hiện tại tiến độ thăm dò là... Cố Tình cầm dao găm trong tay, hắn rốt cục hiểu được những lời nói trước khi chết của Trần Trạch Vũ. Con sâu làm rung chuyển cây, tay không đỡ xe. Ngươi có cảm động trước sự hy sinh nhàm chán này không? Con người không bao giờ có thể giết chết thần chết. Ta chơi đủ rồi. Hủy diệt đi, Constantine chỉ Cố Nghị. Thủy triều của hư không đang đến, các chiến binh đứng trước mặt cố ý dùng xác thịt để chống lại sự tấn công của thủy triều hư không. Anh Nghị, chúng tôi nhớ hết rồi. Vinh quang của nhà ngói không để người khác làm ông uế. Anh Cố, mau lên đi. Chỉ có anh mới có thể giết hắn, nhưng tôi không thể đuổi kịp anh ta. Tôi sẽ bị trừng phạt ngay khi tôi rời khỏi mặt đất. Không sao đâu. Chúng tôi sẽ làm bậc thang của bạn. Boom, boom, người nhà ngói nắm tay nhau, không ngần ngại lao vào thủy triều của hư không. Thân thể của họ bị hư không biến dạng, biến thành một cục máu thịt không nhìn rõ. Chúng xếp từng lớp một, tạo thành một bậc thang bằng xương bằng thịt. Cố Tình cắn chặt răng, bước lên bậc thang. Cậu ấy cầm dao găm trên vai của người nhà ngói, từng bước chạy về phía Constantine. Constantine nhìn sự điên cuồng trước khi chết của người nhà ngói, bối rối giơ cánh tay phải lên. Constantine tiếp tục đẩy thủy triều hư không bên phía người dân nhà ngói, dùng thân thể chống lại thủy triều. Một số người nhà ngói đã leo lên bậc thang máu thịt, trở thành bước đệm cho Cố Nghị. Mắt thấy Cố Nghị cách mình càng lúc càng gần, Constantine dùng một lục nhảy muốn bay cao hơn. Tuy nhiên, một số người khác đã cố gắng nhảy nằm lấy chân Constantine. Các người muốn chết sao? Constantine cúi đầu, nhìn chăm chăm vào người nhà ngói dưới chân. Họ cười, cho dù máu chảy khắp người cũng không muốn buông tay. Constantine vô cùng lo lắng. Hắn nghe thấy tiếng động xung quanh, nhưng khi anh ta lắng nghe cẩn thận, lúc này mới phát hiện đó là nhịp tim của người nhà ngói. Lúc này, trái tim của tất cả những người bên cạnh cộng hưởng như tiếng trống vang rền. Tất cả những người nhà ngói ở xa đều ra khỏi nhà, che trái tim đang đập, nhìn về phía quảng trường ngói ở trung tâm thành phố. Thủy triều hư không nuốt chửng một nửa bầu trời. Mặc dù mọi người không biết chuyện gì đang xảy ra phía trước, nhưng bọn họ vẫn bất giác giữ tay thật chặt. Tiểu Tuyết làm gãy cây bút nước, nhìn lên phía chân trời. Hắn chạy về phía quảng trường nhà ngói. Chú Cố và bố, hai người đang làm gì vậy? Cố Nghị che ngực mình, cảm thấy mình đã vào tất cả. Trái tim của người nhà ngói được kết nối với nhau. Cậu bước lên thang người do người nhà ngói dựng lên. Cánh tay Cố Nghị xuyên qua vết máu, nắm lấy chân phải của Constantine. Con dao găm trong tay phát ra ánh sáng đỏ thẫm. Đây là máu của tất cả những chiến binh đã chết. Sức mạnh tối cao. Constantine mất kiểm soát và rơi xuống thang người. Cho dù đó là những người đã chết hay những chiến binh còn sống, tất cả đều vươn tay ra nắm chắc Constantine. Cố Nghị đi tới, một con dao đâm vào ngực Constantine. Đây không phải thế giới của ngươi, đây là thế giới của chúng tôi. Cố Nghị chỉ có thể nghe thấy nhịp tim của mình. Constantine biến thành vô số mảnh vụn màu trắng tiêu tan trong không khí.
Thủy triều của hư không biến mất ngay lập tức. Cố Nghị nhìn xuống, thi thể của những người nhà ngói chất thành cầu thang cao 10 mét, họ đã ở dưới tác dụng của hư không rồi. Sắc mặt cũng biết thành màu của đá, đã hoàn toàn không nhìn ra bộ mặt thật của mình. Còn ai còn sống không? Giọng nói Cố Nghị đã trở nên rất khàn. Cậu ấy kéo cơ thể mệt mỏi của mình rơi khỏi xác núi và biển máu. Quần áo trên người trở nên rất nặng. Tùy tiện vung tay áo là một dòng máu, dậm chân một cái thì để lại một vòng vết máu. Tất cả đều là máu của người nhà ngói. Cố Nghị nhắm mắt lại, cậu không còn nước mắt để khóc nữa. Dành cho các bạn sự tôn kính, tôi sẽ đem theo di nguyện của các bạn và tiếp tục chiến đấu cho đến giọt máu cuối cùng. Trận chiến này, không ai sợ hãi, không ai lùi lại, không ai chạy trốn. Người nhà ngói cuối cùng dùng máu của mình lấy lại vinh quang của bản thân. Cung điện phía xa đứng thẳng, Cố Tình cầm dao găm về phía trước cung điện. Hắn đưa tay về phía cung điện, đột nhiên nghe thấy tiếng động bên tai. Bên các người như thế nào? Anh Cố, mức độ khám phá cốt truyện hiện tại của tôi biến thành lộn xộn rồi. Có phải tình huống của bạn giống nhau không? Tôi cũng vậy. Một giây trước khi tôi bước vào cổng cửa tẩm cung, tôi nghe thấy tiếng dòng điện. Mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình đang ở trong không gian tổ ong. Bây giờ lý luận của chúng ta đã được thiết lập. Dùng khả năng của Kenan, nó thực sự có thể ảnh hưởng đến tất cả các thế giới song song. Nếu khả năng này có thể được phát triển hơn nữa, vậy thì tất cả những mạo hiểm giả của chúng ta sẽ không chiến đấu một mình. 3 người chỉ có thể ở trong không gian 5 phút. Vì thế mỗi người, tôi đã giới thiệu ngắn gọn về tình hình gần đây của mình. Cố Nghị sờ sờ cằm mình. Hắn cảm giác mình có thể giết không phải Constantine trong thế giới phó bản. Tôi nghĩ người tôi vừa giết không hẳn là trong phó bản này. Không thể nói. Khi tôi nhìn thấy đôi mắt của người đàn ông đó, tôi nghĩ tôi đã thấy một người quen. Ý anh là tiến sĩ W? Đúng vậy, đúng như tôi đoán. Tiến sĩ W là một đoạn dây đi qua các đường song song, và Kenan là một đoạn thẳng đứng với các đường song song. Vai trò của nó đó là sửa dòng thời gian của 3 dòng thế giới, làm cho nó ở cùng một vị trí. Khoan, hình như có vấn đề. Tiến độ thế giới của chúng ta hoàn toàn khác nhau. Nhưng điều đó không ảnh hưởng, bởi vì nơi trú ẩn của người dẫn chương trình, một không gian độc lập. Bất kể tiến độ của cậu và tôi như thế nào, chỉ cần vào không gian của hắn, vậy thì sự khác biệt về tiến độ cũng không quan trọng. Hóa ra là như vậy sao? Được rồi, các anh chị em. Sau khi chúng ta rời khỏi không gian tổ ong, chúng ta cùng vào tẩm cung, đi xem suy đoán của chúng ta có đúng không? Và trong cung điện, dưới chân là một cái thảm đỏ len chạy thẳng về phía trước, cuối thảm đỏ là bóng tối. Đúng như dự đoán, không có lực lượng kỳ lạ nào có thể phát động ở đây, chỉ có không gian bóng đen mới có thể sử dụng. Hắn nhắm mắt lại đi vào không gian của cầu đen, lấy bài tarot ra. Cho tôi một lá bài tốt đi. Cố Tình hít một hơi thật sâu, lấy một lá bài ra khỏi bộ bài. Lời nhắc của hệ thống lại đến, bạn đang ở BBB. Dùng BBB. BBB của bạn, xin vui lòng không có BBB. Sử dụng BBB, sức mạnh tinh thần của bạn giảm 1/2 trong cuộc phiêu lưu này. Cố Tình cảm thấy chóng mặt, không gian của cầu đen chặn một phần sức mạnh của thế giới kỳ lạ, nhưng máu thịt của chính mình vẫn không thể gánh chịu hình phạt như sấm sét. Cố Tình hít một hơi thật sâu, lật lá bài tarot rút ra mặt trước. Nữ hoàng ngồi thanh lịch trên ghế thoải mái, xung quanh là một khu rừng rậm rạp, dưới chân là lương thực thu hoạch tốt. Ngay bên dưới mặt thẻ viết một dòng chữ tiếng Anh thêm Possession. Nữ hoàng. Cố Nghị giữ lá bài tạm thời rời khỏi không gian của cầu đen. Cậu ấy đưa tay vào túi, nhẹ nhàng cầm lá bài, thảm rất mềm. Cô ấy dẫm lên không phát ra một chút âm thanh. Cậu ta đi được 10 phút mà không có kết thúc. Dần dần, cậu ấy nghe thấy một số giọng nói. Quay đầu lại nhìn, bên cạnh mình lại có thêm 2 cái bóng hình. Cố Nghị tăng tốc độ. Bên cạnh 2 cái kia bóng hình rõ ràng cũng cảm nhận được chính mình. 3 người họ cùng nhau chạy trên thảm đỏ. Cậu giỏi quá. Chúng ta thực sự đến cùng một lúc. Đây là một khám phá vĩ đại có thể đi vào lịch sử. Chưa bao giờ từ một trong phó bản sẽ có nhiều mạo hiểm giả xuất hiện cùng một lúc. Nói đúng ra, đây không phải là thế giới phó bản, đây là không gian riêng tư của người dẫn chương trình, giống như bàn điều khiển của trò chơi. Ở đây, tất cả thông tin liên lạc của chúng ta sẽ không được biết đến với thế giới bên ngoài. Các người cũng hoàn toàn không thể sử dụng sức mạnh kỳ lạ. Vậy chúng ta còn đối phó với người dẫn chương trình như thế nào? Đừng lo, tôi ở đây. Đây là bảo tàng của tiến sĩ W. Tất cả các loại kho báu trong bảo tàng trở nên rách, như thể nó sẽ bị vỡ bất cứ lúc nào. 3 người nhìn lên. Bác sĩ W dựa vào lưng ghế, có một vết dao trên ngực đang chảy ra ngoài, máu chảy như dầu. Sao các người lại vào cùng nhau? Ta cắm chết rõ ràng là Constantine. Tại sao người bị thương là ông? Vừa rồi là ông sau lưng bí mật kiểm soát Constantine, đúng không? Được rồi, tiến sĩ W không nói gì. Ông ta dùng tay che vết thương, nhìn chằm chằm vào 3 người, đôi mắt đen ngòm với sự tức giận vô bờ bến. Tác động tinh thần mạnh mẽ trực tiếp đến não của 3 người. Cố Tình cắn đầu lưỡi, giữ mình tỉnh táo với nỗi đau. Trong thế giới thực, anh ấy đã có một cuộc đối đầu với tiến sĩ W. Biết cách đối phó. Nhưng Dennis và Kenan là lần đầu tiên đối phó, rõ ràng là chưa sẵn sàng. Ý chí của Kenan tương đối mạnh, tạm thời còn có thể giữ được lý trí. Sức đề kháng tinh thần của Dennis không đủ. Trong giây nhìn chằm chằm vào tiến sĩ W trở nên điên cuồng. Dennis hét lên, quay người nắm lấy cổ họng của Kenan. Đồng tử của Cố Nghị chuyển động, một bàn tay làm ngất Dennis. Cố Nghị, ngươi phá hủy nhà của ta, ngươi đã phá hủy vương quốc của ta, ta nhất định phải giết ngươi.
Tiến sĩ W biến thành quái vật đen khổng lồ. Cố Nghị chạy tới, Cố Nghị lập tức lấy thẻ nữ hoàng ra khỏi túi, nhẹ nhàng nghiền nát, sức mạnh vô tận nổ vào cơ thể Cố Ý. Hắn giống như Đại Lạc Sơn đã chết, biến thành quái vật hư không. Bang bang bang, hai người đấm bốc vào đối phương. Kenan mặt trắng bệch, kéo Denisi bất tỉnh, trốn trong góc. Tinh tinh, tăng tăng, cố tình đánh vào cơ thể tiến sĩ W bằng mỗi cú đấm. Nghệ thuật xung quanh sẽ bị tổn hại, phát ra những tiếng vô cùng chói tai. Tiến sĩ W bị đè xuống đất, trở lại hình người, mũi và mặt sưng tấy, một mặt mệt mỏi. Người sẽ hối hận. Người nhất định, bớt nói nhảm. Cố, anh cuối cùng cũng giết được. Người dẫn chương trình, Cố Nghị vẫn đứng tại chỗ. Âm báo động của hệ thống cuối cùng cũng vang lên. Chúc mừng mạo hiểm giả, thành công đạt được điều kiện hoàn hảo và thông quan hải quan. Mức độ khám phá cốt truyện của bạn là BBB%. Tất cả các sự kiện kỳ lạ liên quan đến nhà ngói ngày nay không còn xuất hiện trong thế giới thực mà bạn đang sống. Giới hạn trên của sức mạnh tinh thần của bạn tăng lên, hiện tại là 180. Tới đây, Cố Nghị hoàn hảo thông quan hải quan phó bản thành phố nhà.